Quyển 10 Huyền ký của Đức Phật truyền theo dòng Thiền Tông. Tác giả Nguyễn Nhân. Nhà xuất bản Hồng Đức, năm 2016. Giới thiệu về tập huyền ký. Kính thưa độc giả, những người tìm hiểu hay tu theo đạo Phật, ít có người nghe đến hai danh từ huyền ký của Đức Phật dạy. Vì sao vậy? Vì tập huyền ký này, Đức Phật dạy vào một năm sau cùng trước khi Đức Phật nhập Niết Bàn. Đức Phật chỉ dạy riêng cho 15 đệ tử của Ngài là những vị đã giác ngộ yếu chỉ thanh tịnh thiền trở lên. Sau cùng, Đức Phật trao tập huyền ký này cho ông Ma Ha Ca Diếp, là vị tổ Thiền Tông đời thứ nhất. Nhờ vị tổ này truyền riêng cho dòng Thiền Tông. Vì vậy, các kinh điển phổ thông chúng ta không thấy tập huyền ký này là vậy. Vì sao Đức Phật không truyền theo các kinh điển phổ thông? Chúng tôi xin trích một phần nhỏ nguyên nhân mà Đức Phật dạy trong tập huyền ký của Ngài như sau. Ngày xưa, tín ngưỡng của dân nước Ấn Độ chia ra làm hai phần. Thành phần thứ nhất, những người bình dân họ tin rằng trái đất này là do Thượng Đế sinh ra. Con người và vạn vật cũng do Thượng Đế làm ra. Hai bên vai giáp của mỗi con người có hai vị thần chấm điểm việc làm thiện hay ác của con người. Khi con người chết đi thì được các vị phán quan xem việc làm thiện và ác của họ ở mức độ nào mà trình với vua Diêm Vương. Nếu họ làm thiện nhiều thì được vua Diêm Vương trình lên Thượng Đế cho lên thiên đàng ở, hưởng sung sướng đời đời. Còn làm ác nhiều thì vua Diêm Vương tự Ngài sai ngu đầu Mã Diện đem giam vào các tầng địa ngục để trị tội. Thành phần thứ hai, những người tu hành họ tin rằng trái đất này là do đấng tạo hóa sanh ra. Loài người và vạn vật cũng do đấng tạo hóa làm nên. Họ cũng tin tưởng loài người sống nơi trái đất này có hai con đường đi sau khi chết. Một, làm thiện thì được lên cõi trời hưởng phước. Hai, làm ác phải bị đày vào địa ngục để thọ lãnh quả xấu do họ tự tạo ra nơi thế giới này. Do vậy, dạng người tu hành thứ nhất, họ chủ trương làm hai việc như sau. Một, mỗi ngày phải sám hối những việc làm sai trái của họ. Hai, cầu xin đấng tạo hóa rước họ về nước trời ở để không còn bị khổ ở thế gian này nữa. Dạng người tu hành thứ hai, họ tin tưởng rằng muốn hết tội lỗi do mình làm ra, duy nhất chỉ xuống sông Hằng xuống tắm cho sạch thì mới hết tội lỗi được, và nhiều tín ngưỡng khác nữa. Trên đây là người xưa của nước Ấn Độ tin và làm như vậy. Cũng xin nói rõ, ngày xưa ở nước Ấn Độ, mỗi vùng có một vị vua cai quản. Ở nước Ca Tỳ La Vệ, có vị vua tên là Tịnh Phạn và vợ tên là Ma Gia. Danh gọi vợ vua là Hoàng hậu. Hoàng hậu Ma Gia sanh ra được đứa con tên là Tất Đạt Đa và phong là Thái tử, để sau này tiếp nối ngôi vua nước Ca Tỳ La Vệ này. Khi Thái tử Tất Đạt Đa trưởng thành, Thái tử cũng có vợ như bao nhiêu người khác, nhưng Ngài không tin những việc làm của nhân dân cũng như những vị tu sĩ dạy. Riêng Thái tử Tất Đạt Đa có 4 cái thắc mắc như sau. Một, con người từ đâu đến với thế giới này? Hai, đến với thế giới này
để rồi bị sanh, già, bệnh, chết. 3. Khi còn sống, tranh giành, hơn thua, chém giết với nhau, sau cùng rồi cũng phải lìa bỏ tất cả. 4. Sau khi chết rồi, sẽ đi về đâu? 4 cái thắc mắc nói trên, những người có học vấn cao trong hoàng triều, cũng như những người ở ngoài nhân dân, kể cả các vị tu sĩ có danh tiếng, cũng không ai giải thích cho Ngài thỏa mãn được. Thái tử là một con người có lòng cương quyết, tìm cho ra 4 cái thắc mắc của mình. Vì lòng cương quyết đó, sau cùng Thái tử cũng đã biết được. Thái tử Tất Đạt Đa biết được bằng cách nào? Thái tử tu thanh tịnh thiền, chứng được tam minh lục thông và ngũ nhãn như sau. Tam minh tức là 3 cái sáng. Cái sáng thứ nhất là thiên nhãn minh, tức thấy được khắp trong một tam giới mà chúng ta gọi là một thái dương hệ. 2. Túc mạng minh, biết được đầy đủ con người và vạn vật trong một tam giới. 3. Lậu tận minh, tức biết được tận cùng vật chất và tinh thần của một con người ở trái đất hay trong một tam giới này. Còn ngũ nhãn, tức là 5 con mắt của Ngài nhìn thấy được. 1. Nhục nhãn, mắt thịt bình thường của Ngài. 2. Thiên nhãn là mắt trời của Ngài, nhìn thấy và biết được các cõi trời trong một tam giới như sau. Thấy và biết có 33 cõi trời. Thấy và biết có 6 nước tịnh độ. Thấy và biết có 5 hành tinh nữa cũng giống như trái đất này. Thấy và biết có hằng hà sa số các hành tinh vật tư cấu tạo bằng kim, mộc, thủy, hỏa, thổ, không khí và điện từ âm dương. 3. Huệ nhãn, mắt huệ của Ngài nhìn thấy và biết các cõi vô hình cấu tạo bằng điện từ âm dương, nhiều màu sắc và không màu sắc. 4. Pháp nhãn, tức là mắt pháp của Ngài, nhìn thấy và biết sinh hay diệt từng sát na của hạt bụi, cũng như sinh và diệt từng hành tinh một trong một tam giới này. Chữ sát na hiện giờ chúng ta gọi là 1/10 giây. 5. Phật nhãn, mắt trùm khắp của Ngài nhìn thấy và biết được trùm khắp trong càn khôn vũ trụ này như vật nhỏ nhất là vi trần mà chúng ta gọi là nguyên tử, còn nhỏ hơn nữa là điện tử. Vật lớn nhất là hành tinh. Ngài sử dụng Phật nhãn nhìn thấy và biết được như sau. Một hệ thái dương được Ngài gọi là một tam giới. 1000 tam giới Ngài gọi là một tiểu thiên thế giới. 1 triệu tam giới Ngài gọi là một trung thiên thế giới. 1 tỷ tam giới Ngài gọi là một đại thiên thế giới. Ngài dạy đem đại thiên thế giới nhân cho 3 lần ngàn nữa. Số ra này là 1 tỷ tỷ tam giới. Ngài gọi số ra này là một tam thiên đại thiên thế giới. Mà Phật nhãn của Ngài nhìn thấy khắp trong càn khôn vũ trụ này có hằng hà sa số tam thiên đại thiên thế giới như vậy. Đức Phật muốn đem sự thấy và hiểu biết của Ngài nói lại cho nhân dân nước Ngài biết. Nhưng khi Ngài nói ra thì nhân dân Ngài nói Ngài là người bị điên. Vì sao nhân dân Ngài nói Ngài như vậy? Đức Phật trình bày rõ ràng như sau. Vì nhân dân nước Ngài tin rằng trái đất này là do ông Thượng Đế làm ra, loài người cũng vậy. Giàu cũng là do ông Thượng Đế ban phước. Nói tóm lại, trái đất này và sự sống trên trái đất này đều do ông Thượng Đế quyết định cả. Khi Thái tử Tất Đạt Đa tu thanh tịnh thiền, chứng được tam minh lục thông và có ngũ nhãn, nên Ngài thấy và biết như nói ở trên, nhưng không cách nào nói cho nhân dân của Ngài chấp nhận. Khi Đức Phật trở về hoàng cung thăm vua cha và có ý độ những người trong hoàng cung, nhưng khi Đức Phật nói ra,
không ai chấp nhận. Trong hoàng cung, có hoàng thúc của ngài tên là Tịnh Thanh, gay gắt hỏi như sau. Con nói, con xuất hoàng cung tu hành nay được thành đạo. Vậy con lấy gì làm bằng chứng? Đức Phật lễ phép trình thưa với hoàng thúc rằng: Kính thưa hoàng thúc, con xuất hoàng cung tu thanh tịnh thiền, chứng được tâm minh lục thông và ngũ nhãn. Hoàng thúc Tịnh Thanh hỏi: Vậy con hãy chứng minh cho hoàng thúc và những người trong hoàng cung những gì mà con biết. Đức Phật trình với hoàng thúc Tịnh Thanh: Con xin trình bày cái thấy và biết của Phật nhãn con như sau. 1. Trên trái đất này không vật gì thoát ra ngoài quy luật thành trụ hoại diệt. 2. Tất cả động vật và thực vật sinh sản ra phải qua công thức vật lý âm dương. 3. Không vật gì đứng yên một chỗ, mà nói phải luân chuyển thì mới tồn tại được. Còn hoàng thúc cũng như những người trong hoàng triều và nhân dân nước Ca Tỳ La Vệ tin rằng trái đất, loài người, vạn vật là do ông Thượng Đế sinh và làm ra. Con xin trình cho hoàng thúc biết, trong mỗi một tam giới có một ông Thượng Đế cai quản nước trời Thượng Đế, mà trong càn khôn vũ trụ này có hàng hà sa số ông Thượng Đế. Con sử dụng Phật nhãn của con quan sát thấy ông Thượng Đế chỉ là một ông trời, làm chúa ở cõi trời Thượng Đế. Ông cũng bị luân hồi như bao nhiêu người trời khác, giống như phụ vương con vậy. Tuy phụ vương con vua của nước Ca Tỳ La Vệ này, nhưng phụ vương con cũng bị sinh lão bệnh tử như người dân thường vậy, chứ đâu có nằm ngoài quy luật này được. Hoàng thúc Tịnh Thanh nghe Thái tử Tất Đạt Đa trình bày một cách hết sức thuận lý, nên ông tâm phục khẩu phục và khen: Thật con có sự hiểu biết hơn người. Con được xứng đáng là một con người đại giác ngộ. Vậy hoàng thúc tặng con mấy chữ. Tất Đạt Đa hiểu biết hơn người, hoàng thúc khẩu phục có lời khen con. Tâm thúc đã rõ không còn, tin tưởng thần thánh nhờ con trình bày. Thần thánh hoàng thúc hiểu sai, nay con khai thị hiểu ngay thế trần. Hoàng thúc đại diện người thân, cảm ơn con dạy, thúc lần hiểu ra. Nay con là Phật Thích Ca, dạy cho hoàng thúc hiểu ra rõ ràng. Trần gian là chỗ buộc ràng, luân hồi vật lý vô vàn khổ đau. Thúc nay không biết nói sao, cảm ơn con dạy đường vào vô sanh. Hoàng thúc nói lại rõ rành, Đạt Đa thành Phật rõ rành không sai. Hoàng thúc Tịnh Thanh đọc tặng Thái tử Tất Đạt Đa 16 câu kệ, nói lên ông đã hiểu Thái tử Tất Đạt Đa nay đã thành Phật. Đức Phật liền tặng lại Hoàng thúc Tịnh Thanh 12 câu kệ như sau. Lần đầu khai thị hoàng cung, hoàng thúc nhận được con mừng và vui. Con người vì bởi cái tôi, vì tôi là ngã, ngàn đời u mê. Mừng thay hoàng cung con về, hoàng thúc hiểu được đường về quê xưa. Con chúc hoàng thúc sớm trưa, sống trong Phật tánh không ưa luân hồi. Con tặng hoàng thúc chữ thôi, thôi đi tất cả luân hồi không theo. Thiền thanh thanh tịnh khó theo, mong thúc thôi được hiểm nghèo trầm luân. Hoàng thúc Tịnh Thanh vừa nghe cháu mình tặng 12 câu kệ, xác nhận mình đã hiểu đạo thanh tịnh thiền. Tự nhiên ông rơi nước mắt và nói với cháu: Thúc hết sức cảm ơn con. Thúc cố gắng thực hiện lời con dạy. Ông nói trong lời nghẹn ngào, làm những người trong hoàng cung ai cũng muốn khóc theo.
Trong cuộc đối đáp này, có ông quan nghi lễ Thiện An, có trình thưa hỏi Thái tử Tất Đạt Đa như sau. Kính thưa Đấng Ratoma, tức Đấng Đại Thông Đại Giác, chúng con nghe lời trình bày của Ngài hết sức là phải. Vậy, Ngài quyết định phổ biến pháp môn thanh tịnh thiền này như thế nào? Đức Phật trả lời. Hầu hết nhân dân ai cũng cầu khẩn Thượng Đế ban phước, xin làm con của Thượng Đế, xin về nước Thượng Đế ở, vân vân. Còn một số nhân dân nữa suốt ngày cứ cầu khẩn thần linh, lại ông thần này bà thánh nọ để xin lộc. Thậm chí những con thú như trâu, bò, cọp mà cũng lập miếu thờ những con thú này nữa. Thật là ngu khờ. Thì làm sao tôi nói cái chân thật này cho họ biết được? Ông quan nghi lễ Thiện An nói. Thật là khó. Đức Phật tiếp lời. Vì quá khó nên tôi sẽ phổ biến bằng hai cách. Một là tôi dạy cho loài người biết 5 pháp môn dụng công tu hành có thành tựu trong vật lý để họ ham mà đến tu học. 5 pháp ấy như sau. 1. Thiền quán tưởng cầu mong vật nhỏ ra lớn hoặc ít ra nhiều. 2. Lý luận để hơn mọi người. 3. Thiền nghi tìm hay kiếm hữu dụng vật chất nhỏ nhất hay lớn nhất. 4. Niệm Phật để nhìn thấy hình bóng ảo của một vị Phật. 5. Niệm chú để thấy sự chuyển biến của vật chất để người xung quanh cho là linh thiêng. Tôi quan sát trong số đông người này, có người nào muốn biết sự thật và vượt ra ngoài luân hồi sinh tử, thì tôi sẽ tìm cách dạy riêng họ trở về Phật giới. Nhờ 5 pháp môn tu hành có thành tựu trong vật lý mà đạo của tôi mới lưu truyền đến đời mạt Pháp được. Ông quan nghi lễ Thiện An lại hỏi. Kính thưa Đấng Ratoma, vì sao Ngài phải đợi đến đời mạt Pháp mới cho loài người biết? Đức Phật dạy. Vì là ốc loài người ở vào đời mạt Pháp, họ rất thông minh. Đặc biệt họ có 9 phần thông minh như sau. 1. Họ chế ra phương tiện quan sát, thấy rõ ràng gần hết một tam giới, mà tôi sử dụng thiên nhãn để thấy. Họ nhìn thấy hằng hà sa số các hành tinh, ngũ hành trong tam giới này nữa. Họ chế tạo ra khí cụ giết người hàng loạt. Họ chế tạo ra phương tiện di chuyển trên không, nhanh hơn chim và chuyên chở được rất nhiều người. Họ chế tạo ra phương tiện di chuyển trên mặt nước rất nhanh, chuyên chở hàng ngàn người, vượt đại dương một cách dễ dàng. Họ còn chế ra phương tiện di chuyển dưới mặt nước nữa. Trên đường bộ, họ chế tạo ra xe chạy rất nhanh, gấp 100 lần những con thú chạy nhanh nhất trên mặt đất hiện giờ. Tiếng nói người đứng góc trái đất này nói cho người đứng ở góc trái đất bên kia nghe như hai người đứng gần nhau vậy. Dụng cụ để cứu người thì họ chế tạo ra dụng cụ rất tinh vi, có thể thay thế từng bộ phận trong con người khi bộ phận con người nào đó bị hư hoại. Thuốc cứu người thì họ chế ra thuốc men cứu người bệnh nặng rất dễ. Họ chế ra bom đạn hủy diệt trái đất này, dễ như phá một cái đồi nhỏ vậy. Vì khi con người đã văn minh lên cao như vậy rồi, thì tập quyền ký này sẽ có người công bố ra. Nhờ vậy trong số người văn minh này mới có người chấp nhận và tu tập theo lời dạy của tôi. Tôi cũng nói cho các ông rõ, khi lớn tuổi tôi sẽ nói kinh diệu pháp Liên Hoa, dạy đầy đủ những gì mà tôi sử dụng ngũ nhãn, thấy và biết. Trong bộ kinh này tôi có dạy một long nữ thành Phật, tức một người nữ tại đất Rồng, nhận được tập quyền ký của tôi, truyền bá công thức giải thoát. Nhờ công thức giải thoát này
mới cứu vớt một phần lớn loài người trở về Phật giới, để không còn sanh lão bệnh tử nữa, không còn luân hồi trong tam giới nữa, không còn làm trung ống thân để chịu cảnh đói khát nữa. Tôi cũng nói về tập huyền ký này. Khi tập huyền ký này đã công bố ra thì có rất nhiều người ngăn cản. Vì sao vậy? Vì trong tánh của một con người có đến 16 thứ, trong đó có cái tưởng là mạnh nhất. Vì cái tưởng này mà con người tưởng tượng ra đủ chuyện trên đời. Mục đích chánh là tiền và danh, chứ không ngoài gì khác. Vì con người bị dính cứng vào hai thứ này, nên nghe nói đến giải thoát không ai chịu nghe, cho nói chi là tu. Chính cái ham muốn của con người nó là ma dương đó. Đến đời mạt Pháp, tập huyền ký này được công bố ra, nó phá đi tất cả những ham muốn của con người. Vì vậy, những người tu hành mà ham muốn nhiều, thấy tập huyền ký này là họ xé bỏ ngay. Ham muốn vừa, thấy tập huyền ký này là tìm cách ngăn cản, không cho lưu hành ra. Ham muốn ít, thấy tập huyền ký này là họ chửi liền. Trên đây là căn bản của người tu hành khi nhìn thấy tập huyền ký. Lời soạn giả: riêng phần chúng tôi phổ biến tập huyền ký này ra chỉ nêu 60% thôi, không dám nêu đầy đủ. Vì sao vậy? Vì nếu ghi đầy đủ thì bị đảo ngược nhiều thứ mà con người làm từ trước đến nay. Nguyện ước của chúng tôi viết ra tập huyền ký này có 3 mục đích chính như sau. 1. Muốn giúp cho người tu theo đạo Phật biết giác ngộ là gì. 2. Giúp cho người tu theo đạo Phật biết giải thoát để đi về đâu. 3. Giúp cho người tu theo đạo Phật biết công thức trở về Phật giới. Sau cùng, chúng tôi có lời đề nghị với độc giả 3 phần. 1. Tập huyền ký này Đức Phật dạy cách đây gần 2.600 năm, trải qua rất nhiều nhà dịch, không biết có đúng với bản gốc hay không. 2. Độc giả đọc tập huyền ký này, xin hãy đọc bằng tâm thanh tịnh và sáng suốt của chính mình. 3. Đừng tin liền mà phải suy xét cho thật kỹ. Tập huyền ký này có 12 chương, mỗi chương dạy một đề tài. Một số căn bản về nhân sinh và vũ trụ. Một số câu của Đức Phật trả lời cho các môn đồ của Đức Phật thắc mắc. Vậy, kính mời độc giả vào đọc các chương trong tập huyền ký mà Đức Phật truyền theo dòng Thiền Tông. Người sưu tầm thiền học Phật giáo, soạn giả Nguyễn Nhân. Chương 1. Dẫn nhập vào tập huyền ký. Giải thích càn khôn vũ trụ. Không gian bao la trùm khắp, không biên giới, trong đó chứa 2 phần. 1 là Phật giới, 2 là tam giới. Cấu trúc Phật giới. Nơi Phật giới có 2 sự sống, 1 là tánh Phật, 2 là chư Phật. Trong Phật giới, không gian của Phật giới nó trùm khắp theo càn khôn vũ trụ nhưng rất thanh tịnh, nên Như Lai gọi cái mênh mông này là Phật thanh tịnh. Trong Phật thanh tịnh này nó rộng như là biển, nên Như Lai gọi là bệ tánh thanh tịnh. Trong bệ tánh thanh tịnh tự nhiên có
Điện từ quang có tự nhiên trùm khắp. Tự nhiên có hằng hà sa số cái ý. Trong mỗi cái ý tự nhiên có 4 thứ. Thứ nhất, có cái tự nhiên thấy, gọi là hằng thấy. Thứ hai, có cái tự nhiên nghe, gọi là hằng nghe. Thứ ba, có cái tự nhiên rung động, muốn phát ra tiếng thì có tiếng, gọi là hằng pháp. Thứ tư, có cái tự nhiên biết, gọi là hằng tri. 4 thứ thấy, nghe, nói, biết được là nhờ điện từ quang chuyên chở đi xa hoặc thu gần lại. 4 thứ này được điện từ quang bao lại thành một cái vỏ bọc rất nhỏ, nên Như Lai gọi là tánh. Mà cái vỏ bọc tánh này nó có đầy khắp trong bệ tánh thanh tịnh, nên Như Lai gọi chung là Phật tánh, tức tánh trong Phật. Sở dĩ Như Lai sử dụng chữ hằng hà sa số để nói số lượng Phật tánh này là vì số lượng Phật tánh này không thể nào sử dụng toán số duyên hợp vật lý của loài người mà đếm hết được, nên Như Lai phải sử dụng đơn vị là hạt cát của sông Hằng đem ra ví dụ như vậy. Lý do gì Phật tánh vào nơi thế giới loài người? Đầu tiên, Phật tánh thắc mắc, tại sao trong bệ tánh thanh tịnh lại có quá nhiều tánh Phật và có quá nhiều những vị Phật như vậy? Có vài vị Phật hóa thân nhỏ lại nói với Phật tánh rằng, nếu tánh Phật nào muốn trở thành là một vị Phật thì tánh Phật đó phải làm như sau. Một, phải tìm đường vào nơi thế giới loài người để luân hồi nơi thế giới đó và luân hồi hết trong một tam giới. Khi nào Phật tánh chán sống nơi thế giới loài người và trong tam giới, mong trở lại bệ tánh thanh tịnh, thì sẽ có một vị Phật ở trong bệ tánh thanh tịnh phân thân hoặc ứng thân vào thế giới loài người, chỉ dạy công thức trở về Phật giới. Còn Phật tánh cứ ở mãi trong bệ tánh thanh tịnh thì muôn đời ngàn kiếp cũng vẫn là Phật tánh thôi. Thế là có nhiều Phật tánh tìm đường vào thế giới loài người để được luân hồi trong tam giới này. Đây là nguyên nhân Phật tánh vào thế giới loài người để chịu quy luật luân hồi nơi trái đất này và trong tam giới. Cấu trúc một tam giới, tức hệ mặt trời. Vùng 1 có 6 hành tinh cấu tạo bằng kim, mộc, thủy, hỏa, thổ và điện từ âm dương. Vùng 2 có 11 hành tinh trời dục giới, cấu tạo bằng điện từ âm dương, 5 màu sắc rất đậm. Vùng 3A có 11 hành tinh trời hữu sắc, cấu tạo bằng điện từ âm dương, 12 màu sắc rực rỡ và vui tươi. Vùng 3B có 6 hành tinh tịnh độ, cấu tạo bằng điện từ âm dương, 12 màu sắc rực rỡ nhưng thanh tịnh. Vùng 4 có 11 hành tinh trời vô sắc, cấu tạo bằng điện từ âm dương, không màu sắc rất thanh tịnh. Vùng đặc biệt để bảo vệ một tam giới mà trong càn khôn vũ trụ này có hằng hà sa số tam giới. Vòng màu đen, điện từ âm, hút các hành tinh không cho văng ra khỏi tam giới. Vòng màu đỏ, điện từ dương, đẩy các hành tinh không cho va chạm với các hành tinh từ các tam giới khác. Danh hiệu 6 địa cầu trong một tam giới gồm Đông Thắng Thần Châu, Tây Ngưu Hóa Châu, Bắc Cô Lôi Châu, Nam Thiện Bội Châu, tức Nam Diêm Phù Đề, hay còn gọi là trái đất. Thượng Tu Di Châu, Hạ Diệm Quang Châu. Danh hiệu 6 nước tịnh độ: hướng đông của Đức A Sơ Bệ Phật, hướng tây của Đức A Di Đà Phật, hướng nam của Đức Nguyệt Đăng Phật, hướng bắc của Đức Diệm Kiên Phật, hướng trên của Đức Phạm Âm Phật, hướng dưới của Đức Sư Tử Phật. Chú thích: trong một tam giới có một mặt trời sưởi ấm cho 45 hành tinh có sự sống và hằng hà sa số hành tinh vật tư.
Trong đó nổi bật là 5 hành tinh kim, mộc, thủy, hỏa, thổ. Mỗi một hành tinh được duy trì hoạt động và được bảo vệ do điện từ âm dương. Chương 2. Các hành tinh có sự sống bao quanh mặt trời có 4 vòng. Vòng 1. Có 6 hành tinh cấu tạo bằng đất, nước, không khí, hơi ấm, điện từ âm dương, là nơi 5 loài chung sống như thần, người, ngạ quỷ, súc sanh và địa ngục. Tuy 5 loài sống chung, nhưng mỗi loài có tổng nghiệp riêng của loài đó. Mỗi loài đều có tần số điện từ âm dương riêng. 6 hành tinh danh hiệu như sau. 1. Đông Thắng Thần Châu nằm phía đông mặt trời. 2. Tây Ngưu Hóa Châu nằm phía tây mặt trời. 3. Bắc Cô Lôi Châu nằm phía bắc mặt trời. 4. Nam Thiện Bội Châu nằm phía nam mặt trời, cũng gọi là Nam Diêm Phù Đề, tức địa cầu này. 5. Thượng Tu Di Châu nằm phía trên mặt trời. 6. Hạ Diệm Quan Châu nằm phía dưới mặt trời. Ngoài 6 hành tinh giống địa cầu, trong một tam giới này có hàng hà sa số hành tinh vật tư cấu tạo bằng ngũ hành kim, mộc, thủy, hỏa, thổ và điện từ âm dương. Vòng 2 có 11 hành tinh cấu tạo bằng 5 màu sắc điện từ âm dương rất đậm, gọi là cõi trời dục giới, gồm 1. Tứ Thiên Vương. 2. Thượng Đế, cũng gọi là Ngọc Hoàng. 3. Đế Thiên. 4. Đế Thích. 5. Đao Lợi. 6. Tu Diệm Ma. 7. Đầu Xuất Đà. 8. Hóa Lạc. 9. Tha Hóa Tự Tại. 10. Phạm Chúng. 11. Phạm Phụ. Vòng 3 có 17 hành tinh cấu tạo bằng 12 màu sắc điện từ âm dương, có ánh sáng rực rỡ, gọi là cõi trời hữu sắc và nước Tịnh Độ. 11 hành tinh cõi trời hữu sắc gồm: 1. Trời Đại Phạm. 2. Trời Thiểu Quang. 3. Trời Vô Lượng Quang. 4. Trời Quan Âm. 5. Trời Thiểu Tịnh. 6. Trời Vô Lượng Tịnh. 7. Trời Biến Tịnh. 8. Trời Phước Sanh. 9. Trời Phước Ái. 10. Trời Quảng Quả. 11. Trời Nghiêm Sức. 6 hành tinh gọi là nước Tịnh Độ gồm: 1. Nước Tịnh Độ của Đức A Sơ Bệ Phật ở hướng đông mặt trời. 2. Nước Tịnh Độ của Đức Phật A Di Đà ở hướng tây mặt trời. 3. Nước Tịnh Độ của Đức Nguyệt Đăng Phật ở hướng nam mặt trời. 4. Nước Tịnh Độ của Đức Phật Diệm Kiên Phật ở hướng bắc mặt trời. 5. Nước Tịnh Độ của Đức Phạm Âm Phật ở hướng trên mặt trời. 6. Nước Tịnh Độ của Đức Sư Tử Phật ở hướng dưới mặt trời. Vòng 4 có 11 hành tinh cấu tạo bằng điện từ âm dương, không màu sắc, gọi là cõi trời vô sắc, gồm: 1. Trời Vô Lượng Nghiêm Sức. 2. Trời Nghiêm Sức Quả Thiệt. 3. Trời Vô Tưởng. 4. Trời Vô Phiền. 5. Trời Vô Nhiệt. 6. Trời Thiện Kiến. 7. Trời Thiện Hiện. 8.
trời sắt cứu cánh. 9. Trời ma hê thủ la. 10. Trời phi phi tưởng. 11. Trời phi phi tưởng xứ. Chương 3. Quy luật luân hồi của trái đất. Trái đất này là nơi luân chuyển theo chu kỳ thành, trụ, hoại, diệt, gọi là nhân quả luân hồi, theo sự cuốn hút của điện từ âm dương. Do đó, loài người, động vật và thực vật sinh sống nơi trái đất này đều phải luân chuyển theo quy luật của trái đất. Vì vậy, không một cá thể nào thoát ra ngoài quy luật này được, mà loài người đóng vai trò là trung tâm luân hồi đi trong tam giới này. Ở trái đất này, ai muốn hưởng phước dương thì tu hành như dưới đây. 1. Muốn đến cõi trời vô sắc hưởng nghiệp phước thanh tịnh thì ở trái đất này hằng ngày phải làm 2 việc như sau. Thứ nhất, thường xuyên làm phước thiện thật nhiều để tạo nghiệp phước dương. Thứ hai, ngày nào cũng dụng công ngồi thiền, ép cho thân và tâm mình được thanh tịnh, để tạo lực giảng sanh đến cõi trời thanh tịnh ở, để lưu vào tàn thức mình cảnh thanh tịnh, tức tự mình tạo ra làn sóng điện từ dương cực mạnh làm lực đẩy. Khi hết duyên sống nơi thế giới loài người, 2 nghiệp lực nói trên đưa trung ấm thân của mình đến một trong 11 hành tinh cõi trời vô sắc, sinh ra và sống ở đây. Cảnh và thân của những vị trời ở cõi trời vô sắc này cấu tạo bằng điện từ âm dương không màu sắc. Ở cõi trời vô sắc này, không làm việc, chỉ hưởng phước nghiệp thanh tịnh do mình tự tạo ra khi còn ở nơi thế giới loài người. Ăn uống, trái cây, hoa, lá, nước cấu tạo bằng điện từ âm dương không màu sắc, có đầy khắp trong hành tinh này. Muốn ăn uống thì có sẵn. Quan hệ trời nam và trời nữ, thích là tự do, không lệ thuộc dòng tộc hay lễ nghi. Để tiếp nhận trung ấm thân từ loài người vãng sanh đến, khi trời nữ mang thai được 280.000 ngày thì sanh ra trời con. Trời con khi được sinh ra tự lớn lên, muốn đi chu du đâu cũng được. Tuổi thọ cao nhất ở cõi trời vô sắc này là 100.000 năm so với địa cầu này. Nếu nghiệp phước đức được vô lượng thì sống đủ 100.000 năm, còn thiếu thì chỉ sống bằng với số nghiệp phước đức của mình tự tạo ra mà thôi. Khi hết tuổi thọ, phải quay trở lại thế giới loài người, sống tiếp, tạo nghiệp mới, luân hồi đi nơi khác. 2. Ai muốn đến cõi trời hữu sắc, hưởng phước vui tươi rực rỡ thì ở trái đất này, hằng ngày phải làm 2 việc như sau. Thứ nhất, thường xuyên làm phước thiện thật nhiều để tạo nghiệp phước dương. Thứ hai, ngày nào cũng cầu xin và lại lục, mong được đến cảnh vui tươi và rực rỡ sinh sống. Để lưu vào tàn thức của mình cảnh này, tức tự mình tạo ra làn sóng điện từ dương cực mạnh làm lực đẩy. Khi hết duyên sống nơi thế giới loài người, 2 nghiệp lực nói trên đưa trung ấm thân của mình đến một trong 11 hành tinh
cõi trời hữu sắc sinh ra và sống ở đây. Cảnh và thân của những vị trời ở cõi trời hữu sắc này cấu tạo bằng điện từ âm dương, có 12 màu sắc rực rỡ. Ở cõi trời hữu sắc này không làm việc, mà chỉ hưởng phước nghiệp dương do mình tự tạo ra khi còn ở nơi thế giới loài người. Ăn uống, trái cây, hoa, lá, nước, cấu tạo bằng điện từ âm dương có 12 màu sắc rực rỡ. Có đầy khắp trong hành tinh này, muốn ăn uống thì có sẵn. Quan hệ trời nam và trời nữ. Thích là tự do, không lệ thuộc dòng tộc hay lễ nghi. Để tiếp nhận trung ấm thân từ loài người vãng sanh đến. Khi trời nữ mang thai được 28.000 ngày, thì trời con được sinh ra và tự lớn lên. Muốn đi chu du đâu cũng được. Tuổi thọ cao nhất ở cõi trời hữu sắc này là 10.000 năm so với địa cầu. Nếu nghiệp phước đức dương vô lượng thì sống đủ 10.000 năm. Còn thiếu chỉ sống đủ bằng với số nghiệp phước đức dương của mình tự tạo ra thôi. Khi hết tuổi thọ, phải quay trở lại thế giới loài người sống tiếp, tạo nghiệp mới, luân hồi đi nơi khác. 3. Muốn đến nước tịnh độ hưởng phước vui tươi mà thanh tịnh thì ở trái đất này hằng ngày phải làm 2 việc như sau. Thứ nhất, thường xuyên làm phước thiện thật nhiều để tạo nghiệp phước dương. Thứ hai, ngày nào cũng cầu xin và lại lục Đức Phật A Di Đà, mong Ngài rước về nước tịnh độ của Ngài ở. Muốn cho chắc chắn, liên tục niệm Nam Mô A Di Đà Phật. Niệm khi nào tiếng mình không còn niệm nữa, mà tiếng niệm vẫn trôi chảy là thành công. Đồng nghĩa, trong tàng thức của mình đã lưu được dòng chảy do làn sóng điện từ dương đã được thiết lập kiên cố. Khi hết duyên sống nơi trái đất này, tự làn sóng điện từ dương này kéo mình giảng sanh đến nước của Đức Phật A Di Đà sinh ra và sống ở đây. Khi hết duyên sống nơi thế giới loài người, 2 nghiệp lực nói trên đưa trung ấm thân của mình đến nước tịnh độ của Đức Phật A Di Đà sinh ra và sống ở đây. Cảnh vật và sự sống ở nước tịnh độ như sau. Cảnh vật và thân tiên nam, tiên nữ cấu tạo bằng 12 màu sắc điện từ âm dương rực rỡ. Ăn uống, thức ăn và nước uống là trái cây, hoa lá, nước cấu tạo bằng 12 màu sắc điện từ âm dương rực rỡ, có khắp trong hành tinh này. Muốn ăn uống thì có sẵn. Quan hệ tiên nam tiên nữ, tùy thích, không ràng buộc dòng tộc hay lễ nghi. Để tiếp nhận trung ấm thân từ loài người vãng sanh đến. Khi tiên nữ có thai, bay đến ao sen, đẻ trong hoa sen một noãn tiên, lưu giữ trong đó, để đúng ngày tháng mới sanh ra. Một tiên con được sinh ra, tùy theo noãn tiên đó ở trong hoa sen nào, của củ phẩm liên hoa như dưới đây. 1. Thượng phẩm thượng sanh, 1 năm được sanh ra. 2. Thượng phẩm trung sanh, 2 năm được sanh ra. 3. Thượng phẩm hạ sanh, 3 năm được sanh ra. 4. Trung phẩm thượng sanh, 4 năm được sanh ra. 5. Trung phẩm trung sanh, 5 năm được sanh ra. 6. Trung phẩm hạ sanh, 6 năm được sanh ra. 7. Hạ phẩm thượng sanh, 7 năm được sanh ra. 8. Hạ phẩm trung sanh, 8 năm được sanh ra. 9. Hạ phẩm hạ sanh, 9 năm được sanh ra. Nơi 9 phẩm nói trên, một vị tiên con được sanh ra tự lớn lên.
Nếu nghiệp phước đức đủ thì tuổi thọ là 10.000 năm. Còn nghiệp phước đức có bao nhiêu thì sống đủ với nghiệp phước của vị tiên đó mà thôi. Đời sống ở nước Tịnh Độ này như sau. 1. Sáng ngày nào cũng đi cúng các nơi thờ Phật quá khứ. 2. Khi làm xong công việc, muốn đi chu du đâu cũng được. 3. Mỗi tháng có một ngày học công thức giải thoát. 4. Sinh hoạt tiên nam tiên nữ, tùy thích, không ràng buộc dòng tộc hay lễ nghi. 5. Để tiếp nhận trung ấm thân từ loài người vãng sanh đến. 6. Ăn uống thì có trái, hoa, lá, nước, có đầy khắp trong nước Tịnh Độ này. 7. Khi hết tuổi thọ, phải quay trở lại thế giới loài người, tạo nghiệp mới để luân hồi đi nơi khác. 8. Đặc biệt ở nước Tịnh Độ này, khi vị tiên hết tuổi thọ, trước khi quay trở lại thế giới loài người, được Đức Phật A-di-đà dẫn ra ao sen. Ngài nhổ một cành hoa sen đưa cho một vị tiên ấy xem. Nếu vị tiên giác ngộ tánh Phật thanh tịnh của chính mình, thì Đức Phật A-di-đà xác nhận cho vị tiên ấy bằng câu: hoa khai kiến Phật ngộ vô sanh. Được Đức Phật A-di-đà dẫn vị tiên này đến gần nơi phổ biến pháp môn Thiền Tông, cho nhập thai ở vùng này. Khi người này lớn lên, vừa nghe 2 tiếng Thiền Tông là tìm đến học ngay, hiểu được công thức giải thoát và biết tạo ra công đức để trở về Phật giới. Còn vị tiên nào không giác ngộ, tự mình trở lại thế giới loài người tạo nghiệp mới, luân hồi đi nơi khác. Đặc biệt, người tu theo pháp môn Tịnh Độ, Như Lai có mở con đường trở về Phật giới. Người nào muốn trở về Phật giới thì phải có 5 phần như sau. 1 là phải có đầu óc thực tế, không mê tín. 2 là không tin những chuyện linh thiêng quyền bí. 3 là không cầu khẩn hay lại ai. 4 là không sử dụng thân tâm tu hành. 5 là lúc nào cũng ham muốn giải thoát. Người nào có đủ 5 đức tính nói trên thì người này sẽ được một vị Phật trong Phật giới sử dụng ánh sáng điện từ quang trong Phật nhãn điều khiển cho người này đến nơi phổ biến pháp môn giải thoát. Sau một thời gian, người này sẽ rõ thông tất cả những gì mà Như Lai dạy giải thoát ở pháp môn Tịnh Độ này. Danh hiệu lục quốc Tịnh Độ ở trong tam giới này như sau. 1. Nước Tịnh Độ của Đức A Sơ Bệ Phật ở hướng đông mặt trời. 2. Nước Tịnh Độ của Đức Phật A Di Đà ở hướng tây mặt trời. 3. Nước Tịnh Độ của Đức Nguyệt Đăng Phật ở hướng nam mặt trời. 4. Nước Tịnh Độ của Đức Phật Diện Kim Phật ở hướng bắc mặt trời. 5. Nước Tịnh Độ của Đức Phạm Âm Phật ở hướng trên mặt trời. 6. Nước Tịnh Độ của Đức Sư Tử Phật ở hướng dưới mặt trời. 4. Ai muốn đến cõi trời Tứ Thiên Vương hưởng phước và làm việc thì ở trái đất này hằng ngày phải làm 2 việc như sau. Thứ nhất, 1. Thường xuyên làm phước thiện thật nhiều để tạo nghiệp phước dương. 2. Lúc nào cũng ham muốn điều hành các hành tinh trong tam giới. Khi hết duyên sống nơi thế giới loài người, 2 nghiệp lực nói trên đưa trung ấm thân của người này đến cõi trời Tứ Thiên Vương sinh ra và sống ở đây. Cảnh và thân của trời Tứ Thiên Dương cấu tạo bằng 5 màu sắc điện từ âm dương rất đậm. Ở cõi trời Tứ Thiên Vương này luôn lúc nào cũng làm việc như sau. Canh chừng xem có hành tinh nào quay lệch tâm thì điều hành cho đúng quỹ đạo lại. Có hành tinh nào bị tan rã do bị loài người rút lấy hết tài nguyên thì điều hành bụi không gian chui qua lỗ đen vũ trụ để tạo thành hành tinh khác. Hoặc
loài người đánh nhau, làm hành tinh bị phá vỡ thành bụi không gian, thì trời Tứ Thiên Vương cũng phải gom bụi không gian lại, cho chui qua lỗ đen vũ trụ để hình thành hành tinh mới. Mỗi hành tinh được hình thành hoàn chỉnh thì phải mất 1.000 năm, còn hành tinh ổn định nhiệt độ là 1.000 năm nữa. Sau đó, loài người ở hành tinh khác cũng ở trong tam giới này, sử dụng phi thuyền chuyên chở người, động vật và thực vật đến sinh sống. Đây chính là thủy tổ loài người và vạn vật. Như Lai dạy ngắn gọn về hành tinh và sự sống nơi trái đất này như sau. 1. Chu kỳ sống của trái đất này cứ 10 tỷ năm bị tan rã một lần. Vì sao? Vì loài người rút hết tài nguyên và đánh nhau nên bị tan rã. 2. Khi hành tinh này bị tan rã thì ban bề trời Tứ Thiên Vương làm những việc như sau để cho một hành tinh mới thế chỗ này. 1. Đầu tiên điều khiển điện từ âm dương chui qua lỗ đen vũ trụ vào trung tâm sản xuất hành tinh, tạo ra vòng quay gọi là sức hút điện từ âm dương. Khi vòng quay này đạt chuẩn, kế tiếp ban bề trời Tứ Thiên Vương. 2. Điều khiển hành tinh lửa chui qua lỗ đen vũ trụ vào trung tâm sản xuất hành tinh, quay thành một hành tinh lửa. Khi hành tinh lửa quay đạt chuẩn, ban bề trời Tứ Thiên Vương. 3. Điều khiển hành tinh đất chịu nhiệt chui qua lỗ đen vũ trụ, bao trùm hành tinh lửa này lại, tạo thành một hành tinh đất chịu nhiệt, bên trong là một khối lửa khổng lồ. Khi hành tinh đất chịu nhiệt này bao trọn vẹn được khối lửa khổng lồ và quay đạt chuẩn rồi, ban bề trời Tứ Thiên Vương. 4. Điều khiển hành tinh đất và cát chui qua lỗ đen vũ trụ, phủ đầy trên lớp đất chịu nhiệt này để làm lớp đất cho muôn loài sinh sống. Khi hành tinh đất hút dính vào lớp đất chịu nhiệt và đạt chuẩn, ban bề trời Tứ Thiên Vương. 5. Điều khiển hành tinh đá chui qua lỗ đen vũ trụ và rải nhiều nơi trên mặt đất này để tạo thành núi. Khi lớp đá được rải đúng theo ý muốn của trời Tứ Thiên Vương và đạt chuẩn, phân bổ, ban bề trời Tứ Thiên Vương. 6. Điều khiển hành tinh nước và muối chui qua lỗ đen vũ trụ để phủ đầy hành tinh đất, đá này. 7. Tiếp theo, ban bề trời Tứ Thiên Vương điều khiển hành tinh không chỉ chịu qua lỗ đen vũ trụ, cho bao phủ hành tinh lửa đất đá này. Khi đạt chuẩn, hình thành ra là một hành tinh tứ đại. 8. Kế tiếp, ban bề trời Tứ Thiên Vương kiểm hành tinh tứ đại này, xem coi có đạt chuẩn hút vật lý chưa. Nếu đã đạt chuẩn rồi thì 9. Ban bề trời Tứ Thiên Vương điều khiển hành tinh này ra ngoài trung tâm sản xuất hành tinh và điều khiển vào vòng quay hoàng đạo 1 của hệ mặt trời, thế chỗ mà trước kia có một hành tinh tứ đại và điện từ âm dương do loài người phá bỏ. 10. Khi hành tinh tứ đại và điện từ âm dương được đưa vào vòng hoàng đạo 1 của hệ mặt trời, khi nào hành tinh này ổn định được nhiệt độ, thời tiết, sức hút điện từ âm dương và mưa vật lý được hoàn hảo, thì ban bề trời Tứ Thiên Vương. 11. Quan sát trong bụi không gian có những mảnh bụi nào còn thực vật sống trên đó, liền cho điện từ âm hút mảnh bụi còn thực vật sống trên đó, đem đến hành tinh này và rải đều lên mặt đất để tạo sự sống thực vật. 12. Sau cùng, ban bề trời Tứ Thiên Vương xem các hành tinh lân cận, xem hành tinh nào bị loài người sắp phá bỏ và có người muốn đến hành tinh này sinh sống. Ban bề trời Tứ Thiên Vương liền điều khiển điện từ âm
phụ giúp những phi thuyền có chở người đến hành tinh này sống để làm thủy tổ loài người. Tuần tự 12 phần như vậy, trải qua cả tỷ năm, nhưng tuổi thọ của mỗi hành tinh tồn tại có 10 tỷ năm, rồi bị loài người phá bỏ nữa. Nói về sự sống của loài người. Ban đầu, loài người sống vui tươi và hòa nhã với nhau, dần dần sinh sản ra nhiều, tranh giành đất đai và quyền lợi, rồi lặp lại quy luật mạnh được, yếu thua, sau cùng phá bỏ hành tinh này. Cứ mỗi lần loài người sống trên hành tinh này đánh nhau chí tử là hành tinh này bị bệnh. Sau 7.000 năm được ổn định trở lại, mới có một vị Phật ra đời, dạy công thức vượt ra ngoài dòng luân chuyển của trái đất và một tam giới. Khi một vị Phật ra đời dạy giáo pháp giải thoát, tồn tại có 3.000 năm. Sau đó, loài người đánh nhau chí tử nữa, trái đất này lại bị bệnh nữa. Cứ chu kỳ trái đất bị bệnh là 10.000 năm. Khi trái đất bị bệnh đúng 1 triệu lần, thì trái đất hoàn toàn bị tan rã thành bụi không gian. Như Lai cũng nói cho các ông rõ, trước khi Như Lai dạy đạo giải thoát, ở trái đất này, từ Đông sang Tây, loài người không ai biết được sự sống chân thật nơi trái đất này. Vì vậy, người khôn lường gạt người ngu, còn người ngu lại tin tuyệt đối vào người khôn, nên gieo nhân quả với nhau không ngày cùng. Bổn phận của mỗi vị Phật là dạy sự thật cho loài người biết. Nhưng khi Như Lai nói sự thật ra, thì hai loại người khôn và ngu này chửi. Vì vậy, Như Lai dạy các ông và các người đời sau, muốn phổ biến pháp môn giải thoát này phải tuân thủ 2 điều. 1. Không phổ biến chỗ đông người. 2. Người nào thật tình muốn giải thoát thì mới dạy họ, nhưng phải đợi họ năn nỉ hết lời. Nếu người nào không vâng lời Như Lai, thì thân mạng của người đó xem như bỏ đi vậy. Như Lai dạy thêm, ở trái đất loài người thích nhất 3 việc như sau. 1 là thích cầu xin và lại lục người khác. 2 là thích người khác ban phước cho mình. 3 là thích làm con hay tôi tớ cho người khác. Giáo pháp giải thoát này phải đợi khi nào loài người văn minh lên cao, họ mới chấp nhận. Khi có nhiều người chấp nhận rồi, cũng là đến lúc trái đất này sẽ bị bệnh nữa. Lúc đó, ở trái đất này, loài người không còn được bao nhiêu. Vì sao vậy? Vì có người sử dụng cái tưởng, tham và sợ của tánh người. Nên, 1. Thích cầu xin lại lục người hứa ảo. 2. Thích nghe những người lường gạt. 3. Thích người có sắc diện đẹp. 4. Sợ những lời hù dọa của người khôn. 5. Sợ linh thiêng quyền bí. 6. Sợ thần thánh ma quỷ. Con người có 3 cái không. 1. Không chịu tìm hiểu sự thật. 2. Không chịu tự mình làm chủ đời mình. 3. Không chịu từ bỏ danh lợi. Con người có 3 cái dạy. 1. Ai nói gì cũng nghe. 2. Ai bài gì cũng làm. 3. Ai bảo chết cũng chết. Như Lai dạy rõ về đạo giải thoát có 4 thời kỳ. Thời kỳ 1 gọi là thời kỳ thượng pháp, từ khởi đầu đến 500 năm. Thời kỳ 2 gọi là thời kỳ trung pháp, từ 500 đến 1.000 năm. Thời kỳ 3 gọi là thời kỳ hạ pháp, từ 1.000 đến 2.000 năm. Thời kỳ 4 gọi là thời kỳ mạt pháp, từ 2.000 đến 2.500 năm. Thời kỳ mạt pháp chia ra làm 5 giai đoạn. Giai đoạn 1 là thời kỳ mạt thượng pháp, từ 2.500 đến 2.600 năm. Giai đoạn 2 là thời kỳ mạt trung pháp, từ 2.600 đến 2.700 năm.
Giai đoạn 3 là thời kỳ mạt Hạ Pháp, từ 2007 đến 2800 năm. Giai đoạn thứ tư là thời kỳ mạt Mạt Pháp, từ 2008 đến 2900 năm. Giai đoạn thứ năm là thời kỳ Hạ Màn Pháp, từ 2009 đến 3000 năm, là đúng chu kỳ của trái đất bị bệnh nặng nữa. Trái đất này bị bệnh đúng 1 triệu lần như vậy, rồi mới bị tan rã hoàn toàn thành bụi không gian, tức tuổi thọ của trái đất là 10 tỷ năm. Năm, ai muốn đến cõi trời Ngọc Hoàng Thượng Đế để hưởng phước trong khuôn khổ trang nghiêm thì ở trái đất này hằng ngày phải làm 2 việc như sau. Thứ nhất, phải làm phước thiện thật nhiều để tạo nghiệp phước dương. Thứ hai, ngày nào cũng tha thiết: 1. Ham muốn làm con của Thượng Đế. 2. Tự nguyện Ngài sai bảo gì cũng làm. 3. Thệ nguyện tuyệt đối vâng lời Thượng Đế. Ở trái đất này, ai có 3 phần làm và ham muốn như nói trên, khi hết duyên sống nơi thế giới này, chắc chắn được giảng sanh đến cõi trời Thượng Đế sinh ra và sống ở đây. Cõi trời Thượng Đế được xem là chuẩn mực và trang nghiêm nhất trong tam giới này. Vì sao được danh hiệu như vậy? Vì cõi trời Thượng Đế này thi hành kỷ luật một cách triệt để, khen thưởng rất công minh. Do vậy, loài người sống ở trái đất này, từ cao nhất là vua, xuống quan và dân, ai ai cũng thích sinh sống ở cõi trời Thượng Đế này để hưởng 2 phần. 1. Được làm con của Chúa Trời Thượng Đế. 2. Được ở bên cạnh hầu hạ Chúa Trời Thượng Đế. Vì có 2 danh dự quá lớn như vậy, nên ở địa cầu này, ai ai cũng ham muốn giảng sanh đến cõi trời Thượng Đế này sinh sống. Muốn chắc 100% thì phải tin tuyệt đối Thượng Đế là đấng tối cao, có quyền năng tuyệt đỉnh, không phản bội Ngài. Phải giúp đỡ người nghèo khó và dâng lời những vị đại diện Thượng Đế. Ngày đêm ít nhất 6 lần cầu xin lên ở với Ngài. Vị nào ở trái đất này mà thực hiện đúng các phần nói trên, khi hết tuổi thọ sống nơi thế giới này, chắc chắn được giảng sanh lên cõi trời Thượng Đế, sinh ra và sống ở đây. Thượng Đế có dạy 4 phần như sau. 1. Cõi trời Thượng Đế là nơi sống đời đời. 2. Không đau khổ. 3. Với điều kiện là đừng vi phạm luật trời ở đây. 4. Thượng Đế có dạy rất rõ, cõi trời Thượng Đế nằm ngoài quy luật nhân quả luân hồi trong tam giới này. Ăn uống thì có trái cây, hoa, lá, nước có sẵn khắp trong hành tinh cõi trời Thượng Đế. Chu du nơi nào cũng được. Quan hệ trời nam và trời nữ, do những vị trong ban điều hành cõi trời Thượng Đế sắp xếp ở trong khuôn phép và lễ nghi rất chuẩn mực. Để tiếp nhận trung ấm thân từ loài người giảng sanh đến, trời con được sanh ra tự lớn lên, không cần trời cha mẹ trợ giúp. 6. Ai muốn đến cõi trời dục giới sinh sống hưởng phước dương thật mạnh thì ở trái đất này hằng ngày phải làm 2 việc như sau. Thứ nhất, phải làm phước thiện thật nhiều để tạo nghiệp phước dương. Thứ hai, khi làm phước,
chỉ một lòng ham muốn sinh sống vui chơi, đủ thứ có cảm giác thật mạnh. Làm phước càng nhiều càng tốt. Khi hết tuổi thọ nơi trái đất này thì chắc chắn được giảng sanh đến cõi trời dục giới sinh ra và sống ở đây. Hưởng phước ở cõi trời dục giới này là tự do, muốn hưởng gì cũng có. Tuổi thọ ở các cõi trời dục giới là 1000 năm. Khi hết tuổi thọ phải quay trở lại thế giới loài người sống tiếp, tạo nghiệp mới luân hồi đi nơi khác. 7. Trái đất 5 loài sống chung gồm: 1. Loài thần. Ai muốn luân hồi vào cõi thần hưởng phước âm thì phải làm 2 việc như sau. 1. Tạo nghiệp phước thật nhiều. 2. Khi làm phước phải là người đứng đầu nhóm để tạo bản lĩnh là người lãnh đạo. Để tạo nghiệp phước âm, tạo lực cuốn hút, khi hết duyên sống nơi thế giới này, chắc chắn được luân hồi vào cõi thần sinh ra và sống ở đây. Loài thần có 4 cấp như sau. 1 là thần chủ thế giới. 2 là thần trưởng của mọi quốc gia. 3 là thần dùng mọi quốc gia. 4 là thần bình thường ở mọi quốc gia. Uy lực thần chủ thế giới. Vị thần này khi còn là một con người, giàu nhất thế giới, bố thí nhiều nhất thế giới, quyền quy lớn nhất thế giới, dưới trướng có đệ tử nhiều nhất thế giới. Nhờ phước nghiệp cái gì cũng nhất thế giới, nên khi được sanh làm thần, vị thần này sử dụng phước nghiệp và quyền quy cái gì cũng nhất của mình, nên muốn làm gì cũng được. Như muốn mượn xác những người ở thế giới này mà có lòng ham linh thiêng, huyền bí, thì vị thần này mượn rất dễ dàng. Khi mượn xác được rồi thì vị thần tự tuyên bố 5 điều như sau. 1. Ta là thần tạo ra càn khôn vũ trụ này. 2. Ta là thần tạo ra loài người và vạn vật. 3. Ta là thần có quyền năng và uy quyền nhất. 4. Ta cho phước bất cứ ai đến cầu xin và lại ta. 5. Theo ta rồi không phản bội lại ta. Vì sao vị thần chủ thế giới nói được như vậy? Vì vị thần này phước đức vô lượng, muốn nói gì cũng được. Giống như người ở trên trái đất này giàu có nhất, nói gì người khác cũng nghe. Bởi vậy thế gian có câu: người mang túi bạc kè kè, nói liếu nói láo, người nghe rầm rầm. Vì vậy, người có đầu óc tổ chức, họ lợi dụng người nói không thật này, tổ chức và bài chuyện này chuyện kia, dụ những người ngu khờ đến lại họ và cầu xin họ. Quyền quy vị thần trưởng ở mọi quốc gia. Vị thần này khi còn ở thế giới loài người là người giàu nhất nơi quốc gia mình sinh sống. Nhờ giàu nhất này đem của bố thí để hưởng phước đời sau. Trong lúc bố thí, họ cho mình là người đại bố thí, không ai bằng mình. Do ngã chấp lớn như vậy, nên khi hết duyên sống nơi thế giới loài người, được sanh làm thần. Nhờ phước đức vô lượng này, khi làm thần, muốn nói gì cũng được. Quyền hạn của vị thần này chỉ nằm trong phạm vi quốc gia của thần đó mà thôi. Mỗi quốc gia có một vị thần trưởng. Trên trái đất này có bao nhiêu quốc gia thì có bao nhiêu thần trưởng. Quy lực của thần trưởng: 1. Mượn xác ai cũng được, với điều kiện người này thích mê tín dị đoan. 2. Muốn lập ra cái chi và nói gì cũng được. 3. Muốn cúng gì cũng có nhiều người tin và làm theo. 4. Muốn cầu gì cũng có người đến nhờ. Uy lực thần dùng mọi quốc gia. Vị thần này có ít phước hơn vị thần trưởng, nên vị thần này tầm hoạt động ở trong phạm vi của vùng mình thôi, cũng giống như vị thần trưởng vậy. Thần bình thường không thực hiện lớn lao như những vị thần trưởng và thần dùng, mà chỉ làm những hiện tượng lạ để câu những người mê tín dị đoan đến cầu xin và lại lục và cúng phẩm vật.
2. Loài người. Muốn đời sau làm người giàu sang thì đời này: 1. Làm phước thiện thật nhiều. 2. Mong đời sau giàu sang. Khi hết tuổi thọ chắc chắn sinh ra được thuận duyên làm người giàu sang. Muốn ở mãi trong dòng tộc thì: 1. Không tạo phước. 2. Không tạo ác. 3. Mong ở mãi trong dòng tộc. Khi hết tuổi thọ thì cứ lẫn quẩn ở trong dòng tộc để trả nhân quả nhẹ với nhau. Muốn làm ngạ quỷ thì: 1. Giành vật của người khác. 2. Lường gạt người khác. Hết tuổi thọ được làm loài ngạ quỷ ngay. Muốn làm loài súc sanh. Muốn làm loài nào thì sát hại loài đó. Muốn làm loài địa ngục, gây trọng tội. Muốn giác ngộ, tìm vị thiện tri thức học hỏi. Muốn giải thoát, tìm vị thiện tri thức học hỏi công thức. Muốn làm Phật, tạo công đức. Muốn làm Bồ Tát, tu một trong 6 căn phải được thành tựu. Muốn làm A-la-hán, phải dụng công tu hành đạt được 4 quả thanh văn. Bảng phân loại tần số âm dương các cõi như sau. Đối với cõi trời vô sắc, người nam tỷ lệ điện từ dương là 95%, tỷ lệ điện từ âm là 5%. Đối với người nữ, tỷ lệ điện từ dương là 90%, tỷ lệ điện từ âm là 10%. Trong cõi trời hữu sắc, đối với người nam, tỷ lệ điện từ dương chiếm 85%, tỷ lệ điện từ âm chiếm 15%. Còn đối với người nữ, tỷ lệ điện từ dương chiếm 80%, còn điện từ âm là 20%. Trong cõi trời dục giới, đối với người nam, tỷ lệ điện từ dương chiếm 75%, tỷ lệ điện từ âm chiếm 25%. Còn đối với người nữ thì tỷ lệ điện từ dương chiếm 70%, tỷ lệ điện từ âm chiếm 30%. Tại cõi thần, tỷ lệ điện từ dương ở người nam là 65%, tỷ lệ điện từ âm là 35%. Đối với nữ thì tỷ lệ điện từ dương chiếm 60%, tỷ lệ điện từ âm là 40%. Ở cõi người, người nam tỷ lệ điện từ dương chiếm 55%, tỷ lệ điện từ âm là 45%. Còn đối với người nữ thì tỷ lệ dương và âm là bằng nhau 50%. Ở cõi ngạ quỷ, tại người nam, tỷ lệ điện từ dương chiếm 45%, âm 55%. Còn nữ, dương chiếm 40%, âm chiếm 60%. Cõi súc sanh, giống đực chiếm 35% điện từ dương, 65% điện từ âm, giống cái chiếm 30% điện từ dương và 70% điện từ âm. Tại cõi địa ngục, ở cõi này được chia thành 18 tầng khác nhau, tương ứng với tỷ lệ phần trăm dương và âm khác nhau dành cho người nam và người nữ. Tại tầng địa ngục thứ nhất thì tỷ lệ điện từ dương của người nam chiếm 22,5%, âm chiếm 77,5%. Còn người nữ, tỷ lệ dương chiếm 22% và tỷ lệ âm chiếm 78%. Tại tầng địa ngục thứ hai, người nam tỷ lệ điện từ dương chiếm 21,5%,
người nữ chiếm 21%, còn tỷ lệ điện từ âm của người nam là 78,5%. Đối với người nữ, tỷ lệ điện từ âm là 79%. Tại tầng địa ngục thứ 3, tỷ lệ điện từ dương tại người nam chiếm 20,5%, âm chiếm 79,5%. Còn đối với người nữ, tỷ lệ điện từ dương chiếm 20%, còn âm thì chiếm đến 80%. Tại tầng địa ngục thứ 4, tỷ lệ điện từ dương của người nam chiếm 19,5%, tỷ lệ điện từ âm chiếm 80,5%. Đối với người nữ, tỷ lệ điện từ dương chiếm 19% và tỷ lệ điện từ âm chiếm 81%. Tại tầng địa ngục thứ 5, tỷ lệ điện từ dương của người nam chiếm 18,5%, âm chiếm 81,5%. Đối với người nữ, tỷ lệ điện từ dương chiếm 18%, âm chiếm 82%. Tại tầng địa ngục thứ 6, tỷ lệ điện từ dương của người nam chiếm 17,5%, âm 82,5%. Đối với nữ thì tỷ lệ điện từ dương chiếm 17%, tỷ lệ điện từ âm chiếm 83%. Tại tầng địa ngục thứ 7, tỷ lệ điện từ dương của người nam chiếm 16,5%, tỷ lệ điện từ âm chiếm 83,5%. Đối với nữ, tỷ lệ điện từ dương chiếm 16% và tỷ lệ điện từ âm chiếm 84%. Tại tầng địa ngục thứ 8, tỷ lệ điện từ dương của người nam chiếm 15,5% và tỷ lệ điện từ âm là 84,5%. Đối với nữ, tỷ lệ điện từ dương chiếm 15%, tỷ lệ điện từ âm chiếm 85%. Tại tầng địa ngục thứ 9, tỷ lệ điện từ dương của người nam chiếm 14,5%, tỷ lệ điện từ âm chiếm 85,5%. Đối với nữ, tỷ lệ điện từ dương là 14 và âm là 86%. Tại tầng địa ngục thứ 10, tỷ lệ điện từ dương của nam là 13,5%, còn âm là 86,5%. Đối với nữ, tỷ lệ điện từ dương là 13% và tỷ lệ điện từ âm là 87%. Tầng thứ 11, tỷ lệ điện từ dương của nam là 12,5%, âm là 87,5%. Tỷ lệ điện từ dương của người nữ ở tầng này chiếm 12%, còn âm là 88%. Tại tầng địa ngục thứ 12, tỷ lệ điện từ dương của người nam là 11,5%, âm là 88,5%, còn dương của người nữ chiếm 11%, âm chiếm đến 89%. Tại tầng địa ngục thứ 13, tỷ lệ điện từ dương của người nam chiếm 10,5%, âm chiếm 89,5%, nữ dương 10%, âm 90%. Tại tầng thứ 14, tỷ lệ điện từ dương của người nam chiếm 9,5%, âm 90,5%, nữ dương 9%, âm 91%. Tại tầng địa ngục thứ 15, đối với người nam, điện từ dương chiếm 8,5%, âm chiếm đến 91,5%, còn người nữ, điện từ dương là 8% và âm chiếm đến 92%. Tại tầng thứ 16, điện từ dương của người nam chiếm 7,5% và điện từ âm chiếm 92,5%. Đối với nữ thì điện từ dương chiếm 7% và điện từ âm chiếm đến 93%. Tầng 17, tỷ lệ điện từ dương của người nam chiếm 6,5%, âm chiếm đến 93,5%. Còn đối với người nữ, tỷ lệ điện từ dương ở tầng này chỉ chiếm có 6% và âm lên đến 94%. Tại tầng 18 là tầng thấp nhất của cõi địa ngục. Tỷ lệ điện từ dương ở tầng này cũng ở mức thấp nhất đối với người nam là chỉ chiếm 5,5%, còn âm lên đến 94,5%. Đối với người nữ thì tỷ lệ điện từ dương chỉ chiếm 5%, còn âm chiếm lên đến 95%.
Có thể thấy rằng ở cõi địa ngục, từ tầng thứ 1 đến tầng thứ 18, khi xuống mỗi một tầng thì tỷ lệ điện từ dương cũng sẽ giảm dần, tương ứng với lại tỷ lệ điện từ âm sẽ tăng dần. Ví dụ, khi điện từ dương ở tầng thứ nhất chiếm đến 22,5% đối với người nam, thì đến tầng thứ 18 chỉ còn chiếm vỏn vẹn 5,5%. Và điện từ âm thì tăng từ 77,5% lên đến 94,5%, tức số điện từ dương của một người giảm đi bao nhiêu thì cũng tương ứng tăng số điện từ âm của người đó bấy nhiêu ở tùy từng tầng địa ngục khác nhau. Chương 4. Hình thành một trung ấm thân. Đức Phật dạy, cái vỏ bọc của tánh người là cái vỏ bọc lớn có 16 thứ: thọ, tưởng, hành, thức, tài, sắc, danh, thực, thùy, tham, sân, si, mạng, nghi, ác, kiến. 16 thứ này, mỗi cái có cái vỏ bọc nhỏ riêng, không có sự sống trong đó, mà chỉ là cái vỏ bọc trống không vậy thôi. Nguyên thủy, cái vỏ bọc tánh người này chỉ tiếp nhận tánh Phật từ trong bể tánh thanh tịnh Phật giới vào thế giới loài người để làm sự sống. Tánh Phật đầu tiên bị hút qua cửa hải triều âm của tam giới và đưa vào cửa hải triều âm của thế giới loài người. Sau đó, tánh Phật bị hút vào tử cung của người nữ và ngủ trong đó suốt 9 tháng 10 ngày. Tử cung của người nữ có 3 công dụng. 1. Là nơi ngủ của tánh Phật. 2. Là để tánh Phật quên hết những gì mà tánh Phật thấy, nghe, nói và biết. 3. Là nơi nuôi dưỡng tinh nam và noãn nữ thành là một thai nhi để sau này thành là một con người. Khi tánh Phật vào tử cung của người nữ ngủ, tánh Phật được ẩn vào trong trung tâm não bộ của thai nhi và hòa lẫn vào da thịt của thai nhi để làm sự sống. Khi thai nhi đúng 9 tháng 10 ngày, theo quy luật luân hồi là nó phải ra ngoài tử cung của người nữ để thành là một đứa trẻ. Đứa trẻ này khi qua cửa hẹp của người phụ nữ, nó bị ép lại, làm chấn động tánh Phật. Tức khắc, tánh Phật tự động la lên, làm thấy, nghe, biết cũng thức dậy luôn. Khi tánh Phật thức dậy, không thấy được, không nghe được, không nói được, không biết được. Tánh Phật mới nhìn xung quanh thấy có 5 cửa. 1. 2 cửa con mắt. 2. 1 cửa miệng. 3. 2 cửa tai. Tánh Phật liền nhìn qua 2 cửa con mắt, thấy bên ngoài có rất nhiều hình ảnh, nhưng lại không biết gì. Tiếng động bên ngoài thì chui vào 2 lỗ tai, tánh Phật nghe, nhưng nghe không biết gì. Tánh Phật liền phát ra tiếng nói, mà nói không rõ lời. Sau đó, tánh Phật sẽ tập thấy, tập nghe, tập nói và tập biết. Trước kia, tánh Phật tự hằng thấy, hằng nghe, hằng rung động để phát ra tiếng nói và hằng biết. Nay lại quên hết, nên phải tập thấy, nghe, nói và biết lại. Vì cái tập thấy, nghe, nói và biết này, nếu tánh Phật không lặp đi lặp lại nhiều lần thì tánh Phật sẽ quên. Tại sao tánh Phật bị quên như vậy? Vì tánh Phật bị cái vỏ bọc tánh người bao bọc lại, nên tánh Phật phải bị quên. Cái vỏ bọc tánh người cấu tạo bằng điện từ âm dương. Điện từ âm dương là một loại điện từ luôn luôn chuyển đi rất nhanh.
Nên tánh Phật vừa thấy, nghe, nói và biết tức khắc bị quét đi nên là quên hết. Vì chỗ quên này nên trong vỏ bọc tánh người có một cái kho thật lớn gọi là tổng kho. Trong cái tổng kho này có nhiều cái kho nhỏ gọi là biệt kho. Biệt kho này chứa từng phần của tánh Phật thấy, nghe, nói và biết đem vào. Chính vì tánh Phật đem vào biệt kho này thì phải có người canh giữ. Người canh giữ cái kho này là ai? Là hành và tri của tánh người. Hai phần này gộp lại gọi là người nhập xuất truyền tống thức. Hai người này có bổn phận như sau. Một là tánh Phật thấy, nghe, nói và biết cái gì thì hành này có bổn phận đem vào. Hai là khi tánh Phật cần nhớ thì hành này sẽ đem ra. Còn cái tri có bổn phận luôn luôn nhớ những thứ mà hành đem vào kho. Chính cái kho này gọi là kho tổng nghiệp của một con người. Cũng chính cái kho tổng nghiệp này nó dẫn đi 6 nơi và một nẻo. 6 nơi gồm các cõi trời hoặc nước tịnh độ, cõi thần tức là Atula, cõi người, ngạ quỷ, súc sanh và cõi địa ngục. Và một nẻo, đó chính là vào loài thực vật. Trùng ấm thân hình thành như sau. Khi con người chết đi là điện từ âm dương không còn bảo quản thân tứ đại được nữa, nên cái vỏ bọc tánh người cũng phải tan rã theo. Tánh Phật được thoát ra ngoài thân tứ đại và vỏ bọc của tánh người. Thoát ra ngoài vỏ bọc tánh người là cái tổng kho nghiệp do tánh Phật sử dụng 16 thứ của tánh người tạo ra. Tức tánh Phật tự làm ra cái kho tổng nghiệp này. Nó kéo đi luân hồi theo sự ham muốn của tánh Phật. Chính cái tổng kho này nó là trung ấm thân đó. Vì sao gọi là trung ấm thân? Vì cái tổng kho nghiệp này nó chứa lành hay dữ và nó được điện từ âm dương cuốn hút đưa vào một thân khác, nên gọi là trung ấm thân. Đây là quy luật luân hồi nơi trái đất này. Đức Phật sử dụng ngũ nhãn của Ngài nên thấy và biết rõ nguyên nhân sinh tử luân hồi, cũng như thoát ra ngoài quy luật sức hút của điện từ âm dương. Nên Đức Phật dạy pháp môn Như Lai Thanh Tịnh Thiền để giúp cho những người muốn thoát ra ngoài sức hút nhân quả luân hồi. Nhưng khi Đức Phật vừa dạy pháp môn này, ai cũng cho rằng Đức Phật đang dạy đạo tà. Đức Phật có bài kệ tựa đề là Anh Khờ để cho các đệ tử của Ngài cũng như loài người hậu thế nghe. Có một anh khờ dùng dây trói buộc mình vào dây, siết cứng mình lại. Anh ta than khổ, cầu người đến mở, gỡ trói cho anh. Người ngoài thấy vậy, nói với anh ta, anh bỏ tay ra, dây trói bung ra, không bị trói nữa. Người ngoài nói vậy, anh chửi người nói, tôi nhờ mở trói, anh nói tào lao. Tưởng pháp chi hay, niệm câu thần chú, dụng công ngồi thiền, chư Phật cứu giúp. Bồ Tát hiển linh, cứu tôi mở trói, anh nói tầm bậy, để tôi ngồi thiền, chắc chắn thoát được. Ông là người điên, đi khuất bắt tôi làm gì mặc kệ. Như Lai dạy rõ, loài người là thế, chỉ rõ đường ra mà không chịu nghe, cho mình là đúng, ngày đêm sáng tối, lạy lục cầu xin để giúp mình giải thoát. Không chịu học hỏi, người trí huệ chân, mà học bùa chú, niệm này niệm kia. Anh ta quá khờ, ai cũng sanh tử, tự cứu không được thì cứu ai bây giờ? Như Lai chỉ dạy, chỉ cần dừng dứt, dây trói bung ngay, tự nhiên giải thoát.
Chương 5. Bài kệ sám hối, dành riêng cho người lỡ khinh chê hay phá pháp môn thiền tông. Tập quyền ký này có cường lực dương rất mạnh, phá đi tất cả mê tín dị đoan nơi thế giới vật lý âm dương này. Người sống nơi thế giới vật lý âm dương này khó mà thoát ra quy luật cuốn hút của vật lý âm dương được. Do đó, pháp môn thiền tông học này vừa công bố ra là có rất nhiều khinh chê và phá bỏ, nên bị lực đánh trả của vị thần Kim Cang nên sanh bệnh. Để cứu giúp những người khinh chê hay phá này, nên Đức Phật có kèm bài kệ sám hối dưới đây để giúp cho những ai thành tâm sám hối. Còn không thành tâm sám hối thì phải chịu theo nhân quả của chính mình làm. Bài kinh sám hối như sau: Nam mô Giáo chủ Ta Bà Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Kính bạch Đức Thế Tôn, con tên là, tuổi, cư ngụ tại nhà số, đường. Con đang sống nơi thế giới nhân quả và luân chuyển của vật lý âm dương này. Con bị dính cứng vào trong đó, nên nó cứ kéo con đi mãi trong lục đạo luân hồi không ngày cùng. Vì vậy, con vừa nghe pháp môn giải thoát của Đức Thế Tôn dạy, Ma Dương xúi bảo con phải khinh chê và phá bỏ pháp môn Như Lai thanh tịnh thiền này. Vì con bị lực đánh trả của vị thần Kim Cang nên con bị bệnh. Nhờ duyên lành rất lớn của con đọc hết tập quyền ký của Như Lai, trong đó có bài kinh sám hối này, nên hôm nay con thành tâm sám hối và ăn năn những lời ngu dại của con. Đức Thế Tôn có dạy, ai lỡ khinh chê hay phá pháp môn thiền tông mà bị bệnh thì phải sám hối trong vòng 30 ngày, nếu để trễ thì không được. Vì vậy, hôm nay con xin thành tâm sám hối, kính xin Đức Thế Tôn và mười phương chư Phật chứng minh. Nam mô Giáo chủ Ta Bà Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Trước khi đọc bài kinh sám hối, con xin dâng hương. Khói hương bay khắp bầu trời xanh, rốt ráo tâm con bổn nguyện lành. Trên khói hương này xin Phật ngự, chứng con sám hối với tấm lòng thành. Lễ Phật. Kính lại Phật từ bi cứu thế, đem thiện thanh để cứu chúng con. Chúng con không biết mà còn, không chịu tu tập mà còn khinh chê. Khinh chê đã quay trở về, làm thân con bệnh nặng nề Phật ơi. Hôm nay con biết thiền rồi, thiền thanh giải thoát cứu đời của con. Con xin sám hối không còn khinh bỉ lời son Phật truyền. Con nay kính nguyện thệ nguyện, tu theo thiền học Phật truyền cho con. Từ nay con quyết lòng con, tu theo thiền học không còn trầm luân. Kính xin Đức Phật chứng minh, chứng lòng con biết pháp dừng thật hay. Con nay kính lại Phật Ngài, bủa thiền thanh tịnh vào ngay thân này, phá đi âm lực của chài, để con hết bệnh ơn này con mang. Thiền tông con nguyện một đàn, để tâm thanh tịnh dứt đàn trầm luân. Nghe Phật con tu chữ dừng, con dừng tất cả luân hồi dừng theo. Thành tâm con nguyện tu theo, pháp thiền thanh tịnh không theo luân hồi. Nghe Phật con tu chữ thôi, thôi đi tất cả luân hồi lìa con. Từ nay con nguyện không còn khinh chê thiền học để con tu thiền. Con xin kính lại Phật Thiên, chứng lòng con nguyện tu thiền từ đây. Mong sao giác ngộ lời này, nhận ra Phật tánh con đây yên lòng. Dù cho cực khổ long đong, con xin một lòng tu thiền Thích Ca. Thiền tông Phật đã chỉ ra, con đường giác ngộ thấy ra đường về. Thiền tông Phật dạy lối về, về nơi bệ tánh là về quê hương.
Như Lai nhìn thấy cảm thương, thương cho nhân loại tìm đường thoát ra. Tánh người vì chấp cái ta, cho là khôn tuyệt nói ta hơn người. Sử dụng cái tưởng của người, nói liếu nói láo để người ngợi ca. Nói rằng lời Phật Thích Ca, dạy pháp thiền học là ma dạy người. Cùng nhau kiêu ngạo và cười, cồ đàm dạy đạo nực cười các ông. Tu thiền mà không dụng công, là thiền điên loạn ở trong thế trần. Các ông đừng có lại gần, coi chừng điên hết tu phần thiền thanh. Tất cả những người xung quanh, bỏ đi gần hết xung quanh ít người. Kim Cang nhìn thấy người cười, đưa chài ra đỡ đánh thời tiếng chê. Tiếng chê chúng con quay về, về nơi xuất phát là về thân con. Thân rung nghe rợn người con, nghe người khó chịu ôi rồi bị đau. Phật rằng có biết tại sao các ông khinh bỉ thiền vào vô sanh. Thiền thanh ta dạy rõ rành, cho người giải thoát chỉ dành người thôi. Có chê đừng nói nên lời, bỏ đi là phải luân hồi tự nhiên. Luân hồi đi khắp phàm thiên, chừng nào thấy chán tu thiền này thôi. Người nào vi phạm tức thời, tìm kinh sám hối mới đời bình an. Ta nay dạy rất rõ ràng, muốn được giác ngộ có đàn thiền thanh. Ở trong vật lý đua tranh mà được tự sanh theo hoài. Kéo đi khắp chốn trần ai, không khi nào dứt trần ai khổ sầu. Thiền thanh ta dạy một câu dừng dứt mất đầu trầm luân. Nam mô giáo chủ Ta Bà Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô giáo chủ Ta Bà Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô giáo chủ Ta Bà Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Chứng minh cho con xin khai lời sám hối. Lời của Phật dạy rất cao sâu, tỷ đời triệu kiếp con tìm cầu. Hôm nay nghe được lời Thầy dạy, rõ nghĩa Như Lai rất nhiệm màu. Kệ sám hối, vì khinh chê pháp môn thiền tông. Cúi đầu con lại Phật Ngài, con xin sám hối từ rài ăn năn. Trước kia con có lời rằng, pháp thiền thanh tịnh là sằng là điên. Thiền tông ai tu bị điên, nên bị lực đánh trả liền lại con. Kim Cang trả lại lời con, cho nên dướng bệnh lòng con u sầu. Thiền tông là pháp nhiệm màu, mà con không biết nói câu khinh lời. Kim Cang đánh trả những lời khinh bỉ vào thời ruột gan. Thân con cảm nhận rõ ràng, sức đánh trả lại rõ ràng con nghe. Thân con đã rõ và nghe như ai đánh và nghe rợn người. Kim Cang bảo vệ thiền thời, nên đánh trả lại tiếng người cười chê. Thiền tông Phật bảo đừng chê, nếu chê bị đánh phải về âm ti. Không tu mà lại khinh khi, quy luật vật lý nên thì bệnh thôi. Thiền tông Phật dạy một lời, thoát dòng sanh tử một lời không nghe. Không nghe mà lại nói về, phỉ báng thiền học mà nghe người trần. Thiền tông Phật dạy không cần cầu lại thoát phần tự sanh. Người sống vật lý đua tranh, không muốn giải thoát không sanh phá thiền. Như Lai chỉ độ người riêng, ai muốn giải thoát học riêng thiền này. Thiền thanh ta dạy như vậy, chỉ cần thanh tịnh đứt dây luân hồi. Thiền thanh ta đã nói rồi, không tu mà lại tỏ lời khinh chê. Kim Cang đánh trả lời chê, trở lại người ấy phải về ngục sâu. Ai biết nên sớm nguyện cầu, Như Lai bủa thiền để cứu giùm cho. Người chê sám hối và lo, không dám tái phạm và lo tu thiền. Và giúp nhiều người tu thiền, thiền thanh một chữ là thiền thoát ra.
vượt ngoài vật chất ta bà, trở về Phật giới thoát ra luân hồi. Thiền thanh một chữ là thôi, chỉ tu một chữ luân hồi không theo. Thiền thanh tuyệt quý gắn theo, nếu theo không được là theo luân hồi. Thiền thanh khi đã dứt rồi, phải đợi giảng kiếp người thời nối ra. Kiếp người trong cõi ta bà, tại sao không sợ cứ mà trầm luân? Như Lai chỉ dạy chữ dừng, chỉ tu một chữ không dừng được sao? Tại sao cứ cắm đầu vào trong vật chất là vào tử sanh? Như Lai đã dạy rất rành, không chịu tìm hiểu lanh quanh kiếm tiền. Bạc tiền là thứ xích xiềng, kéo người đau khổ triền miên mà mừng. Ta dạy một chữ là dừng, thật là đơn giản không dừng được sao? Hơn thua tranh luận nói cao, có cao đến mấy cũng vào trần ai. Trần ai là chỗ nạn tai, ham chi trong đó theo hoài trầm luân. Các ông cố gắng mà dừng, Như Lai trợ giúp ráng dừng lại nghe. Thiền tông ngộ tánh là nghe trong thanh tịnh là nghe niết bàn. Mắt thấy cứ thấy rõ ràng thấy được rõ ràng tánh chân. Loài người chỉ vì tiến hơn, cố hơn cho được hơn kia làm gì? Như Lai dạy bỏ để chi? Để không dính mắc mà đi về nguồn. Về nguồn thanh tịnh luôn luôn, giúp ai giải thoát trong nguồn phân thân. Phân thân dù có xa gần, trở về bể tánh xa gần ngại chi? Như Lai dạy thiền để chi? Giúp người giải thoát không đi luân hồi. Tu thiền đơn giản vậy thôi, nếu tu không được muôn đời cứ đi. Đi trong trần thế mà đi trong đau khổ ham chi đi hoài. Đi trong khắp chốn trần ai, đi không ngài dứt đi hoài mà ham. Thiền tông giải thoát đường phàm, trở về bể tánh để làm Phật thôi. Mười phương chư Phật bảo thôi, Như Lai tiếp dạy những lời Phật xưa. Loài người vì thích chữ ưa theo vật chất, ưa theo luân hồi. Vì ưa mà khổ muôn đời cứ khổ cũng vì chữ ưa nghe lời ta dạy sớm trưa. Chỉ cần thanh tịnh là vừa thoát thân ra khỏi dương trần, sẽ được làm Phật góp phần bình an. Phật giới chỉ có một đàn, về nơi quê cũ là an muôn đời. Nam mô Giáo chủ Ta Bà Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Con xin thành tâm sám hối cùng Đức Thế Tôn và mười phương chư Phật. Nam mô Giáo chủ Ta Bà Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Con xin thành tâm sám hối cùng Đức Thế Tôn và mười phương chư Phật. Nam mô Giáo chủ Ta Bà Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Con xin thành tâm sám hối cùng Đức Thế Tôn và mười phương chư Phật. Chương 6. Bài kệ truyền bí mật thanh tịnh thiền cho ông Ma Ha Ca Diếp, để các vị tổ sư lấy làm chuẩn truyền cho nhau. Thiền hoa nở tại Linh Sơn, thiền thanh cao quý tuyệt hơn ngọc vàng. Trải qua khắp chốn gian nan, đi qua khắp nước hiện an nơi này. Ông hãy nghe dạy của Thầy, tìm nhiều phương cách thiền đây lưu truyền. Hôm nay họ Ma có duyên, nhận được nguồn thiền chỉ riêng một mình. Giết ông biết được lặng thinh,
chỉ mỉm miệng cười thay lời trình thôi. Như Lai xác nhận phải rồi, không theo luân hồi, vật lý phải xa. Tất cả những vị ngộ ra, chính tâm thanh tịnh ta đây lưu truyền. Hôm nay ông có đại duyên, nhận được nguồn thiền chánh pháp của ta. Y theo lời dạy của ta, hễ ai nhận được ý ta dạy thiền, vị đó là người đủ duyên, phải được truyền thiền để làm lòng tin. Hôm nay tại núi Hiển Linh, chính thức truyền thiền chứng nhận cho ông nên giữ lấy trong lòng, truyền cho Nang Đà làm tổ tiếp theo. Vượt qua bể khổ hiểm nghèo, chỉ cần thanh tịnh, giàu nghèo màng chi. Ông phải cố gắng truyền đi, Nang Đà nhận lấy, truyền thì dài lâu. Thiền thanh không cần nguyện cầu, chỉ cần thanh tịnh, bể dâu không màng. Tâm mình thanh tịnh bình an, vượt qua bể khổ để về nhà xưa. Thiền thanh không cần sớm trưa, chỉ cần thanh tịnh, không ưa niết bàn. Được vậy là đã bình an, ta nay chỉ rõ có đàn này thôi. Ông này đã hiểu được rồi, ta cấp chứng nhận ngộ rồi thiền thanh. Các ông không phải đua tranh, pháp thiền thanh tịnh dành người ngộ ra. Hôm nay ta Phật Thích Ca chính thức truyền thiền Ma Ha nhận thiền. Ông phải cố gắng giữ riêng, tâm mong thanh tịnh chỉ riêng từng người. Buổi lễ hôm nay tươi vui, 10 phương chư Phật tươi cười chúc vang. Thế giới vật lý bình an, vì được an nhàn nhờ pháp thiền thanh. 10 phương chư Phật bao quanh, chúc mừng Ca Diếp là anh ngộ thiền. Thiền thanh ta chỉ truyền riêng, chính thức truyền thiền chứng nhận cho ông. Chương 7. Các bài văn và kệ của Đức Phật truyền theo dòng thiền thanh tịnh. Bài kệ 92 câu dạy về dòng chảy của mạch nguồn thiền thanh tịnh. Hoa thiền nở tại Linh Sơn, 1, 2, 50 chỉ nhân một người. Ca Diếp nhìn thấy hoa tươi, vừa thấy ông biết mỉm cười với hoa. Ca Diếp nhìn thấy cành hoa, nhận ra tánh thấy nở ra nụ cười. Hoa thiền xinh đẹp tốt tươi, tánh thấy đặc biệt nhận thời thiền hoa. Hôm nay lời dạy của ta, nếu thấy chồng thấy phải xa luân hồi. Khi thấy chỉ thấy vậy thôi, sống với tánh thấy luân hồi màng chi. Hoa thiền vừa thấy tức thì, nhận ngay tánh thấy tìm chi bên ngoài. Dù tìm kiếm khắp trần ai, những thứ tìm được không xài được đâu. Nhìn thấy cứ thấy không cầu, chỉ thấy sen nở bắt đầu bình yên. Quê hương chân thật không tìm, không quán không tưởng là miền quê xưa. Tu thiền đừng chọn sớm trưa, chỉ biết yên lặng là xưa của mình. Không phải ngồi đó lặng thinh, mà thấy cứ thấy cái nhìn không theo. Tu thiền đừng nói giàu nghèo, muốn về quê cũ đừng theo luân hồi.
Người tu nhìn thấy vậy thôi, truyền qua vạn kiếp, nhiều đời biết hoa. Lòng từ của Phật Thích Ca, 30 thế kỷ hết hoa để nhìn. Bước vào thế kỷ 25, có thầy nhận được đưa Trình Thiền Hoa, nói rằng huyền ký Thích Ca 25 thế kỷ hiện ra đất rồng. Người ở kiếp trượt rất mong, khi qua kiếp trượt không nhìn được hoa. Vì đây huyền ký Thích Ca 25 thế kỷ hiện ra đất rồng. Thế kỷ 30 hết mong, hoa thiền chấm dứt là xong nơi này. Các con ghi nhớ lời thầy, hoa thiền quý nhất tại đây dứt truyền. Những ai hữu phúc đại duyên, dòng chảy nguồn thiền chấm dứt tại đây. Dòng chảy của mạch nguồn Thiền Tông cũng là cách tu Thiền Tông. Hoa thiền thầy dạy núi Linh, ngọc vàng châu báu không hơn hoa thiền. Các con nhìn thấy để yên, nhìn thấy cứ thấy là miền quê xưa. Tu thiền đừng chọn sớm trưa, lúc nào cũng thấy là xưa của mình. Nhìn thấy như vậy lặng thinh, nếu khởi thêm thấy là mình phải luân. Thầy dạy các con chỉ dừng, bắt buộc phải thấy còn trong niết bàn. Trần gian không chịu bình an, vì thấy theo thấy gian nan luân hồi. Thầy dạy các con nên thôi, nhận ra tánh thấy để rồi bình yên. Bao năm lao khổ lụy phiền, hôm nay hoa thiền thầy dạy các con. Dù cho sông cạn núi mòn, ánh sáng hoa thiền mọc ở nơi đây. Tiếp theo 28 vị thầy dẫn mạch nguồn thiền chạy đến phương Đông. Đầu tiên vượt biển qua sông, chạy qua eo Hồng tránh bão Côn Sơn, vào nơi đất Việt Thọ Ơn, nhận nhiều lương thực để lên Bắc truyền. Theo dòng chảy ngược Trường Giang, thỉnh an vua đế trao sang nguồn thiền. Vua phán ông thầy bị điên, vị tổ xuống thuyền vượt biển ra khơi. Rừng lớn ẩn kín một nơi, ở đất Bắc Ngụy thiền rừng Thiếu Lâm. Ở nơi đất đá lặng thinh, 9 năm thiền định đợi người đến sinh. Một tay thân yếu một mình, nắm lấy nguồn thiền vung khắp phương xa. Đến đây huyền ký Thích Ca cho người duyên lớn nhận ra nguồn thiền. Phương Đông hết đạo hết điên, nhờ có nguồn thiền chạy khắp mọi nơi. Tổ ấy rảnh rỗi thảnh thơi, bị người đầu độc để đời dứt luân. Tại đây thiền chạy không ngừng, chạy qua Đông Bắc phổ thiền Cao Ly. Vượt qua đông biển một khi, vào nơi trời mọc trụ thì nơi đây. Duyên trời không lớn với thiền, mạch sáng nguồn thiền phải chảy về Nam. Vượt sông qua núi muôn ngàn, gặp khó vô vàn thiền đến Thăng Long. Vua tôi nước Việt chờ mong, dòng chảy nguồn thiền của Phật Thích Ca. Hôm nay thiền đến nước ta, con hồng cháu lạc nhận ra nguồn thiền. Vua tôi nhận được để yên, dẹp sông giặc Bắc cho thiền chảy lên. Quê hương tươi đẹp bình yên, dòng chảy nguồn thiền lên đến núi Yên. Vua dần hết não hết phiền, lập thêm 2 tổ ở Yên tu hành. Yên Sơn tuyệt đẹp như tranh,
vua ở nước Rồng yên dạ nghỉ ngơi. 100 năm thiền chạy khắp nơi, ở yên đất Huế nhiều đời trải qua. Vì dân nước Việt chia ra, do vậy nguồn thiền phải xa nơi này. Thế kỷ 20 có thầy nhận được mạch ấy, định xây chùa thiền. Giang Sơn chưa được bình yên, thầy ấy truyền huyền giao lại hậu nhân. Vạn dân sum họp xa gần, mạch chảy nguồn thiền mới phát bùng ra. Biết rằng huyền ký Thích Ca 25 thế kỷ hiện ra đất Rồng, cùng nhau chung sức chung lòng, lập nhiều phương tiện rất mong mạch thiền. Thiên hạ nhận được bình yên, trợ giúp người thiền nhận được thiền tông. Chánh pháp nhãn tạng trong lòng, niết bàn vi diệu được phòng tại đây. Thiền tông chánh thức nơi này, người có tâm lớn nơi đây lưu truyền. Mạch thiền đã có đủ duyên, chạy đi khắp miền cát biển Năm Châu. Người nhận được hết khổ sầu, vì thiền có được tánh màu an vui. Như Lai thỏa nguyện lòng vui, ghi công người ấy vào nơi an nhàn. Đất Rồng chạy khắp thế gian, người nào nhận được an nhàn thảnh thơi. Thiền tông an trụ khắp nơi, con lạc cháu Hồng hãnh diện thiền tông. Như Lai huyền ký đất Rồng, có người tâm lớn nối dòng Như Lai. Bài kệ 60 câu dạy tánh Phật. Phật là trùm khắp mọi nơi, chân tánh theo Phật khắp nơi mà hành. Trong tánh Phật dạy rõ rành, cái thấy thanh tịnh không sanh điều gì. Cái nghe thanh tịnh một khi biết chỉ biết vậy thì mà thôi. Pháp tánh trùm khắp mọi nơi, có phát ra tiếng thời không vơi. Tiếng đi khắp chốn khắp nơi, nhưng trong pháp tánh không đời mất đi. Nếu khi tiếng phát lại thì tiếng trong như trước cũng y ban đầu. Đừng tưởng tiếng nói ban đầu, chỗ này không có mất đâu bao giờ. Thầy chỉ các con bây giờ, như ở mặt biển bất ngờ phúng lên. Tướng nước khi đã vượt lên cao đến đỉnh lại rơi về nguồn. Thầy dạy các con phải luôn, cứ nhớ cho kỹ lý này suy ra. Pháp tánh không phải ở xa, ở trong thanh tịnh chạy ra ngoài nguồn. Tất cả tứ đại cũng luôn, ở trong tánh nguồn chạy khắp mọi nơi. Khi vào tam giới rong chơi, bị hút vật lý luân hồi chuyển đi. Các con đừng có tư nghì, tánh thấy thanh tịnh là đây niết bàn. Muốn lìa sức hút thế gian, chỉ cần thôi giúp niết bàn hiện ra. Như Lai nói rõ lòng ta, tu theo đạo Phật là xa luân hồi. Ai làm như vậy được rồi, luân hồi sanh tử là thôi tìm mình. Các ông ngồi đó lặng thinh, uổng công vô ích không tìm ra chi. Nghe lời ta dạy một khi, thực hiện cho được tâm thì yên vui. Như Lai để lại niềm vui, cho người thanh tịnh yên vui niết bàn. Tức khắc hết khổ hết nan, Như Lai chỉ rõ có đàn này thôi. Các ông có kiếm được rồi, đây là đường khổ xa rời nhà xưa.
Dù cho ngồi tịnh sáng trưa, không biết đường đến chỗ xưa nhà mình. Các ông cố gắng giữ gìn, nhận ra tánh thấy, biết mình có nghe. Căn bản các tánh là bè, đưa người thanh tịnh về miền quê xưa. Tu thiền đừng chọn sớm trưa, không ngồi không đứng, không ưa niết bàn. Tâm mình đừng có lang thang, tìm theo vật lý, mất đàn về quê. Các ông nhất quyết lời thề, chưa nhận chân thật, không hề dậy đi. Tâm phải nhất quyết một khi, chừng nào nhận được độ thì người quen. Đứng trước ánh sáng ngọn đèn, xin đèn chứng giám một phen lòng này. Và 20 câu kệ của Thiền sư Ni Đức Thảo. Kế tiếp còn cảm ơn Thầy đã dùng phương tiện dạy đây môn thiền. Tự nhiên hết đạo hết điên, cảm ơn Thầy dạy môn thiền tuyệt hay. Lần nữa cảm ơn Đức Thầy, môn thiền thanh tịnh tại đây lưu truyền. Còn nói cho người hữu duyên, pháp môn thiền học của Thầy truyền con xin giữ trọn môn thiền, giúp cho thiên hạ được yên trong lòng. Từ đây con hết chờ mong, mà tâm thanh tịnh ở trong lòng này. Lần nữa cảm ơn Đức Thầy đã giúp con được tuyệt đây môn thiền. Con nay hết đạo hết điên, cũng nhờ Đức Phật truyền thiền chúng con. Lần nữa nhất quyết lòng son, những ai muốn ngộ con liền chỉ cho. Kính xin Đức Phật đừng lo, con nguyện đền đáp công to của Ngài. Như Lai dạy Phật tánh. Phật tánh không nay không xưa, Phật tánh không thêm không bớt không thừa. Người thấy sanh tử dây dưa, hai thứ không chạm chỗ xưa niết bàn. Và xác nhận ngộ thiền. Đầu tiên Như Lai thuyết đạo màu, các ông triệt ngộ chỗ thâm sâu. Như Lai mừng các ông thấu hiểu, Ngọc Châu như ý chẳng tìm đâu. Dạy vượt hải triều dương về Phật giới. Ầm ầm vọng thức dậy, cuồn cuộn vọng tánh dân, tạo thành bờ ngăn cách giữa sanh tử vô sanh. Biết là bờ hư vọng, vượt qua rất dễ dàng, thoát ngoài vòng sanh tử, vào được bể vô sanh. Không biết khởi vọng nhận, nhân quả luân hồi đến, kéo vào lục đạo ngay, âm dương cuốn hút lấy. Không trở lại cội nguồn, ma vương quản lý chặt, phải làm kiếp tôi đoài, muôn đời làm tôi tớ. Cho bọn quỷ bọn ma, việc trở về nguồn cội chắc chắn không về được, dù có vạn Đức Phật đến với thế giới này cũng chưa chắc cứu được. Ai đó nói cứu giùm là kẻ đại lường gạt. Phải tự mình đứng lên, vượt qua bờ sanh tử. Nếu không vượt qua được, vĩnh kiếp mãi trầm luân.
Bài kệ Như Lai ngộ thiền ở cõi trời đâu xuất, trình Phật nhiên đăng. Tánh Phật đã sẵn ngàn xưa, vì con ngu muội cứ ưa luân hồi. Bao năm tìm kiếm cả đời, không sao tìm được luân hồi kéo đi. Nhiên năng không dạy thứ gì, chỉ dạy thanh tịnh hết đi luân hồi. Đầu tiên con dụng công ngồi, vào trời thanh tịnh ngàn đời ngồi yên. Ở trong thanh tịnh lâu điên, khi được hết nghiệp con liền trở ra. Tiếp tục sống cõi ta bà, mơ tưởng cảnh đẹp để ra luân hồi. Phước thiện làm đủ cách rồi, được vào cảnh giới ôi thôi thiên hình. Vào đây cảnh sắc tuyệt sinh, không sao kể hết tự mình biết thôi. Vào đây ở mãi hết đời, 10.000 năm hết để rồi nghỉ suy. Trở về trần thế để đi vào dục giới ở thì ngàn năm. Sống hết tuổi thọ âm thầm, trở lại nhân thế làm thần kiếm ăn. 500 năm ngồi mà ăn, lại bịa hù dọ kiếm ăn người khờ. Hết đời trở lại trần nhơ, chém giết thiên hạ sa cơ ngục hình. Ngục hình là trị tội mình, để trả hết tội thì mình mới ra. Con trở lại sống ta bà, không dám thố lộ thiết tha than rằng. Chẳng lẽ ở mãi đây chăng, vừa than mấy tiếng mắt hằng thiếp đi. Nhiên năng Phật dạy con thì, muốn hết sinh tử phải hằng thiện tâm. Làm phước thiện phải âm thầm, không được thố lộ người trần biết nghe. Một mực thanh tịnh mà nghe lời Phật dạy nghe nơi xuất trời. Khi nghe lời dạy ở trời đâu xuất biết rồi tử sanh. Chợt ngộ con hết tử sanh, trở lại trần thế được sanh vương hoàng. Hoàng cung sống được cao sang, nhiệm vụ con phải độ ngàn chúng sanh. Trên 30 phải tu hành, ra ngoài nhân thế dụng công tu thiền. Ban đầu dụng công tu thiền, ép cho thân thể đi xiên ốm gầy. Kế tiếp ngồi dưới gốc cây, lý luận làm thầy dạy đạo người nghe. Người nghe họ lại đi khoe, cồ đàm thầy giỏi, nói nghe tuyệt trần. Nhiều người thích đến lại gần, con dạy người trần tuyệt ý thế gian. Thế gian là chỗ buộc ràng, ai muốn an nghỉ niết bàn lại đây. Lại đây con dạy như vậy, muốn có linh nghiệm thầy liền dạy cho. Dạy cho thần chú tự do, mặt tình biến đổi vật to trước mình. Thiền mật hết sức quyền linh, vài câu thần chú tuyệt linh vô cùng. Nhưng thế lại thích lạ lùng, do vậy đến học ung dung kiếm tiền. Sau cùng con dạy bình yên, là thiền thanh tịnh hết liền tử sanh. Người nghe nói đến thiền thanh, liền bỏ đi hết xung quanh ít người. Thì ra người thế thích vui, thích cầu và lại để người ngợi khen. Thích làm kẻ ngốc người hèn, làm con thượng đế để Ngài ban ân. Giờ đây con biết người trần, sử dụng cái tưởng dương trần họ ham. Do vậy sáng tối cứ làm, cho thân mệt mỏi chí phàm mới yên. Tu thiền thanh tịnh bảo điên, nhiều người bảo thế con khuyên thế nào. Thôi thì dương thế đi vào, khi nào họ chán con mau dạy thiền. Phần này con xin trình riêng, nhiên năng Đức Phật Ngài liền chứng con. Đâu xuất con đã hiểu tròn, luân hồi sinh tử lòng con quyết gìn. Cảm ơn Đức Phật quyền linh, xin lại ba lại con trình lời con. Con nay nhất quyết lòng son, phổ đi thiền học để còn hậu lai.
Đức Phật Nhiên Đăng nghe xong Như Lai trình bày bài kệ 88 câu. Ngài đã biết Như Lai đã đạt được bí mật thanh tịnh thiền, nên thọ ký cho Như Lai sau này được thành Phật hiệu là Thích Ca Văn tại cõi Nam Diêm Phù Đề. Chương 8. Ông A Nan Đà trình tập huyền ký cho Đức Thế Tôn xem lần sau cùng để truyền theo dòng Thiền tông. Ông A Nan Đà trình với Đức Phật: Kính bạch Đức Thế Tôn, con và 14 huynh đệ đã viết xong tập huyền ký này. Kính trình xin Đức Thế Tôn kiểm duyệt lại. Đức Thế Tôn bảo tôi: Ông hãy đọc hết tập huyền ký này cho Như Lai nghe. Nếu có chỗ nào sai, Như Lai sửa cho. Thế là tôi đọc toàn tập huyền ký này. Đức Thế Tôn có chỉnh sửa đến 1/4 tập huyền ký này. Khi chỉnh sửa xong, Đức Thế Tôn bảo tôi hãy viết lại thật kỹ, để Đức Thế Tôn trao cho ông Maha Ca Diếp truyền theo dòng thiền thanh tịnh. Khi viết lại xong, tôi đem trình Đức Thế Tôn và có câu hỏi sau: Kính bạch Đức Thế Tôn, 1 tuần trước, Đức Thế Tôn hành lễ truyền bí mật thanh tịnh thiền cho sư huynh Maha Ca Diếp đảm nhận chức vụ tổ thiền thanh tịnh đời thứ nhất. Đức Thế Tôn có dạy sư huynh Maha Ca Diếp sau này trao cho con đảm nhận tổ vị thiền thanh tịnh đời thứ hai và phải đổi danh là Thiền Tông. Nhưng hiện giờ trong đầu của con không có câu văn hay câu kệ nào, thì làm sao con đảm nhận tổ vị được? Kính xin Đức Thế Tôn dạy con. Tôi vừa trình bày vừa khóc. Đức Thế Tôn dạy tôi: Này A Nan Đà, ông đừng lo việc này. Quá khứ đời này của mỗi người thì ai cũng biết. Còn quá khứ các đời trước cũng như tương lai của mỗi người, người toàn giác mới biết thôi. Như Lai bảo ông Maha Ca Diếp truyền lại cho ông là vì Như Lai chẳng những biết tương lai đời ông, mà còn biết tương lai dòng thiền tông này có bao nhiêu tổ, và mỗi vị tổ tên gì, và ngộ thiền ra sao nữa. Vì vậy, tập huyền ký này chỉ có 12 chương, nhưng Như Lai dạy đầy đủ từ con người đến tam giới, Phật giới và càn khôn vũ trụ, luân hồi và giải thoát. Như Lai căn dặn ông lần thứ hai. Khi Như Lai nhập Niết Bàn, kim thân của Như Lai 1 ngày sau mới nhập Kim Quang. 1 ngày sau nữa, ông Maha Ca Diếp mới về đến. Ông mở nắp Kim Quang ra để Như Lai truyền bí mật thanh tịnh thiền cho ông Maha Ca Diếp lần thứ hai. Ngày thứ 3 mới quả táng. Tôi nghe Đức Thế Tôn dạy đến đây, không cầm được nước mắt, liền khóc òa lên. Đức Thế Tôn liền dạy tôi: Này A Nan Đà, thế giới nhân quả vật lý âm dương nó là như vậy. Ông khóc làm gì? Ông phải mừng cho Như Lai đã làm tròn bổn phận của người đại giác ngộ. Hôm nay Như Lai đã tạo ra được vô lượng công đức, truyền pháp môn Thiền tông này cho hậu thế, để ai muốn giải thoát biết đường mà thực hành. Thôi, ông hãy lui ra và thông báo cho mọi người biết. 2 ngày nữa Như Lai sẽ có lời dạy sau cùng nơi rừng Sa La, với người bạn cùng tu với Như Lai từ vô lượng kiếp trước. Ngày đó, ai muốn thưa hỏi điều gì, đem ra thưa hỏi. Ông A Nan Đà vâng lời Đức Thế Tôn dạy rồi lui ra. Hang núi Kỳ Xà Quật là nơi Đức Phật dạy tập huyền ký.
cũng là nơi ông A Nan Đà trình tập huyền ký cho Đức Phật duyệt lần sau cùng. Hang núi Kỳ Xà Quật cũng là nơi Đức Phật trao tập huyền ký cho ông Ma Ha Ca Diếp truyền theo dòng Thiền Tông. Chương 9. Ông Ma Ha Ca Diếp nhận tập huyền ký của Đức Thế Tôn truyền theo dòng Thiền Tông. Đức Thế Tôn dạy: Này ông Ma Ha Ca Diếp và các đệ tử ưu tú của Như Lai, hôm nay tại núi Kỳ Xà Quật này, Như Lai chánh thức trao cho ông tập huyền ký này để ông truyền theo dòng thiền thanh tịnh. Vì sao Như Lai không truyền theo kinh điển phổ thông mà phải truyền riêng như vậy? Như Lai nói cho công biết có hai nguyên nhân. Pháp môn thanh tịnh thiền này không được truyền theo các kinh điển thông thường được. Thứ nhất, vì pháp môn thanh tịnh thiền này chỉ dành riêng cho người nào tu theo đạo của Như Lai mà họ muốn giác ngộ và giải thoát. Thứ hai, 6 dạng người như dưới đây, họ tu theo đạo của Như Lai dạy. Họ không dám xem huyền ký này, cho nói chi là đến tu. 1. Những người ham danh mê tiền. 2. Những người thích có thần thông. 3. Thích cầu sinh và lại lục người khác. 4. Thích làm nô lệ cho người khác. 5. Thích nương tựa người khác. 6. Những người thích cúng kiến. Vì 6 nguyên nhân nói trên nên pháp môn thanh tịnh thiền này Như Lai không dạy chỗ đông người là vì vậy. Hôm nay là ngày rằm tháng Giêng, năm thứ 245 của nước Ca Tỳ La Vệ. Chỉ còn thời gian ngắn nữa là Như Lai sẽ trở về Phật giới, là nơi 10 phương chư Phật sống, tức quê xưa của Như Lai, cũng như tất cả loài người và chúng sanh. Các ông hãy nhìn xem, suốt cuộc đời của Như Lai dạy đạo, chủ yếu chánh của Như Lai dạy nơi thế giới này là giúp cho loài người giác ngộ và giải thoát, để trở về quê hương cũ của mỗi người. Nhưng vì loài người sống nơi thế giới vật lý âm dương này, ai ai cũng thích vật chất và tiền tài, nên Như Lai dạy họ thoát ra ngoài thế giới vật lý này để trở về quê hương cũ của họ. Họ không thích về, mà họ thích ở lại thế giới này. Thế giới này có hai dạng người khôn lanh và khờ khạo. Dạng người khôn lanh thì thích bịa ra những chuyện không thật để lừa người khờ khạo. Người khờ khạo thì thích người khôn lanh lường gạt mình. Mọi người nghe đến đây, ai ai cũng khóc lại tạ Đức Phật rồi lui ra. Bài kệ Như Lai trao tập quyền ký cho ông Ma Ha Ca Diếp, truyền theo dòng Thiền Tông. Giải thoát là đạo Thích Ca, cầu sinh đại lục là ma dạy người. Giải thoát giúp cho nhiều người trở về Phật giới muôn đời an vui. Giải thoát lìa bỏ cái tôi, sống với tánh Phật là thôi luân hồi. Giải thoát hành đúng được rồi, không còn sanh tử luân hồi thế gian. Giải thoát ra khỏi trần gian, không còn ràng buộc thế gian khổ sầu. Giải thoát pháp môn không cầu, sống với tánh Phật là câu tu thiền. Thiền thanh ta chỉ truyền riêng, cho Ma Ha Ca Diếp truyền riêng pháp này. Thiền thanh ta dạy như vậy,
chỉ cần thanh tịnh đứt dây luân hồi. Thiền thanh hành đúng được rồi, luân hồi sanh tử là thôi tìm mình. Ca diếp phải ráng giữ gìn, truyền theo nguồn thiền để cho người sau. Long nữ nhận được đời sau, pháp thiền thanh tịnh đời sau phổ truyền. Truyền riêng ở tại chùa thiền, giúp người giải thoát về miền quê xưa. Năm châu rõ hết ngày xưa, Như Lai đã dạy thiền xưa nơi này. Nay tại Kỳ Xà quật đây, quyền ký thiết lập ta đây giao người. Nhiệm vụ của ông vì đời, lưu truyền thiền học, người người thoát thân. Quyền ký ta giao trọn phần, về nhận sứ mạng là phần của ông. Người người hậu thế chờ mong, pháp thiền giải thoát ở trong tay người. Hôm nay chứng kiến nhiều người, ông hãy giữ lấy truyền người hậu lai. Thiền thanh chỉ một không hai, pháp thiền giải thoát Như Lai hoàn thành. Nhiệm vụ của ta đã thành, pháp thiền thanh tịnh để dành người sau. Ngày sau dân trí lên cao, mới nhận thiền học tuyệt cao ở trần. Như Lai chỉ dạy đôi phần, ông ráng gìn giữ mà lần chuyển đi. Nang Đà nhận được thiền thì, giao lại quyền ký truyền thì tổ sau. Thiền tông ông dạy như sau, dụng công quán tưởng không sao thoát trần. Thiền tông thanh tịnh chỉ cần, buông dừng thôi dứt đường trần rời ta. Ta là Đức Phật Thích Ca, truyền được quyền ký là ta song truyền. Các ông ở lại bình yên, 24 ngày nữa ta liền về quê. Chương 10. Người được phép phổ biến pháp môn thiền tông, cấp giấy và phong thiền. Điều 1. Người này phải nhận được tập quyền ký của Như Lai truyền theo dòng thiền tông. Phải hiểu thật rõ ràng ý sâu màu của Như Lai dạy trong tập quyền ký này. Phải nhận được Phật tánh thanh tịnh của chính mình. Người nào đạt được 3 phần nói trên được gọi là thầy dạy pháp môn thiền tông học này. Điều 2. Phải tự mình đứng ra xây dựng lên một ngôi chùa thiền tông, đúng như lời Như Lai dạy trong kinh Diệu Pháp Liên Hoa. Tuy đã xây dựng lên được một ngôi chùa, nhưng cũng chỉ được phép phổ biến pháp môn thanh tịnh thiền này âm thầm. Điều 3. Khi đã hoàn thành một ngôi chùa thiền tông rồi, được phép làm 3 việc như sau. 1. Cấp giấy chứng nhận cho người giác ngộ yếu chỉ thiền tông. 2. Cấp bằng cho người đạt được bí mật thiền tông. 3. Được phép hành lễ truyền bí mật thiền tông cho người đạt được. Điều 4. Được phép phong thiền tông sư và thiền tông gia cho 3 dạng người dưới đây. Dạng người thứ nhất, người nào giác ngộ yếu chỉ thiền tông, đạt được bí mật thiền tông, mà có lòng với pháp môn thiền tông học này, giúp cho 30 người giác ngộ yếu chỉ thiền tông và 15 người đạt được bí mật thiền tông, thì người này được phong là thiền tông sư, gọi tắt là thiền sư, nếu là tu sĩ. Còn cư sĩ được phong là thiền tông gia, gọi tắt là thiền gia. Dạng người thứ hai, tuy chỉ giác ngộ yếu chỉ thiền tông, nhưng có một lòng quyết tâm thật cao muốn cho pháp môn thiền tông học này trường tồn, thì người này cũng được phong thiền tông sư hoặc thiền tông gia. Dạng người thứ ba,
Đặc biệt, người đã hiểu pháp môn thiền tông học này mà chưa có giấy hay bằng gì, mà có lòng nhiệt tình cao, quên thân mạng mình vì pháp môn thiền tông học này, cũng được phong là thiền tông sư hoặc thiền tông gia, mà không cần qua thứ lớp hay một điều kiện gì. 3 dạng người nói trên muốn lập chùa thiền tông để phổ biến pháp môn thanh tịnh thiền của Như Lai, thì 3 hạng người nói trên phải có 3 phần: tâm, tài, lực. Về tâm, phải có tâm trong sáng, không vì danh, lợi hay địa vị. Về tài, phải có tiền tài hơn người để phục vụ cho pháp môn thiền tông này, vì pháp môn thiền tông học này vô trụ với vật chất hay tiền tài. Về lực, phải có sức lực dồi dào để phục vụ pháp môn thiền tông này dù bất cứ ở đâu. Người tu theo pháp môn thiền tông không xen vào các pháp môn tu khác như: 1. Người tu họ muốn lên cõi trời. 2. Người tu họ muốn thành tiên. 3. Người tu họ muốn thành thánh. 4. Người tu họ muốn thành thần. 5. Người tu họ muốn làm người giàu sang. 6. Người tu họ muốn làm con của ai đó. 7. Người tu họ muốn làm tôi tớ cho ai, vân vân. Không xen vào việc tu hành của những người này. Người tu theo pháp môn thiền tông chỉ một lòng giúp cho 2 dạng người như sau: 1. Ai muốn giác ngộ, tận tình giúp họ để họ biết: 1. Tánh Phật là gì? 2. Tánh người là sao? 3. Quy luật thế giới này như thế nào? 4. Tu sao giải thoát? 5. Tu sao luân hồi? 2. Ai muốn giải thoát? Dạy họ rõ ràng 2 phần. 1. Tạo ra công đức bằng phương pháp nào? 2. Dạy họ công thức giải thoát rõ ràng. Người cất chùa thiền tông và dạy pháp môn thanh tịnh thiền phải hiểu 4 phần. 1. Không dạy 5 pháp môn mà Như Lai dạy tu hành có thành tựu trong vật lý. 2. Không đem mê tín dị đoan vào chùa thiền tông. 3. Không tập trung đông người dạy để khoe danh. 4. Lấy căn bản những lời của Như Lai dạy trong tập Quyền Ký để trả lời cho người hỏi. 5. Không tổ chức cúng lễ gì trong chùa thiền tông. 6. Tại chánh điện chùa thiền tông và điện tổ thiền tông lúc nào cũng sạch và có nhang đèn là đủ. 4 điều ở chương 10 này, một vị đã được phong thiền tông sư hay một thiền tông gia phải nghiêm chỉnh thực hành. Còn không nghiêm chỉnh thực hành được thì bản phong thiền tông sư hay thiền tông gia không được trưng bày cho người khác biết. Người nào vi phạm thì bị làm qua báo rất dài. Người nào chưa phải thiền tông sư hay thiền tông gia mà vì danh vì lợi tự xưng mình là thiền tông sư hay thiền tông gia, mục đích là dụ người ngu khờ đến lại và cúng tiền cho mình, thì người này bị quả báo gấp 100 lần người lường gạt bình thường. Trên đây là các phần cho người tu theo pháp môn thiền tông còn trong âm thầm. Khi tập Quyền Ký được chánh thức công bố ra thì phải tuần tự như sau. 1. Vật chất, phải có một ngôi chùa thiền tông đúng nghĩa như trong Kinh Diệu Pháp Liên Hoa nêu. 2. Tôn chỉ, tu theo pháp môn thiền tông của Như Lai là không thấy mình có chứng hay đắc gì ở trong thế giới nhân quả vật lý âm dương này. Vì sao? Vì tất cả có chứng hay đắc nơi thế giới nhân quả vật lý âm dương này là do quyền năng của vị thần làm ra hiện tượng này. Như Lai cũng dạy rõ cho các ông biết. 3. Mục đích tu theo pháp môn thiền tông cốt là để được giác ngộ và giải thoát.
để trở về quê hương chân thật của chính mọi người. Tổ chức. Chùa Thiền Tông phải tổ chức như sau: một trưởng ban quản trị chùa điều hành chung, 4 phó ban, một phó ban thường trực chịu trách nhiệm thay thế trưởng ban giao tế và liên lạc giải quyết mọi công việc có liên quan đến chùa, một phó ban quản lý tài sản chùa, một phó ban chịu trách nhiệm giải đáp thiền tông học, một phó ban chịu trách nhiệm cấp các loại giấy và phong thiền tông sư hoặc thiền tông gia, một ủy viên nghi lễ và tiếp khách, một ủy viên giữ gìn tài chánh, 2 hoặc 3 ủy viên kiểm soát tài chánh, một số lớn thành viên phụ giúp các ban nói trên. Các chức danh nói trên cũng có thể thay đổi chút ít, nhưng phải nằm trong phạm vi này. Người muốn cấp giấy giác ngộ yếu chỉ thiền tông phải có điều kiện như sau: 1. Hiểu pháp môn thiền tông là pháp môn không dụng công tu hành. 2. Không ham danh lợi và địa vị. Nếu có yêu cầu thì người này được cấp giấy giác ngộ yếu chỉ thiền tông theo mẫu dưới đây. Mẫu giấy yếu chỉ thiền tông mà chùa Thiền Tông Tân Diệu thiết kế lại y bản gốc mà Như Lai truyền theo dòng thiền tông để cấp cho người giác ngộ yếu chỉ thiền tông. Người muốn cấp bằng đạt được bí mật thiền tông phải có điều kiện như sau: 1. Giải thích được tất cả lời của Như Lai dạy, dù ẩn ý hay không ẩn ý. 2. Phải nhận ra được tánh Phật thanh tịnh của chính mình. 3. Phải có bài kệ ít nhất 12 câu, nói lên được chỗ sâu màu của pháp môn thiền tông. 4. Giải trình nguyên nhân nhận được. Mẫu giấy đạt được bí mật thiền tông mà chùa Thiền Tông Tân Diệu thiết kế lại y như bản gốc mà Như Lai truyền theo dòng thiền tông để cấp cho người đạt được bí mật thiền tông. Người muốn được phong thiền tông sư hay thiền tông gia phải có các điều kiện như sau: 1. Đã được cấp yếu chỉ thiền tông. 2. Phải được truyền bí mật thiền tông. 3. Đã giúp cho trên 30 người giác ngộ yếu chỉ thiền tông. 4. Giúp cho trên 15 người đạt được bí mật thiền tông mà phải nhiệt tình với pháp môn thiền tông học này. Có 2 trường hợp đặc biệt như sau. Trường hợp thứ nhất: vị nào mới được cấp yếu chỉ thiền tông mà có lòng vì pháp môn thiền tông học thì cũng được đặt cách phong thiền tông sư hay thiền tông gia. Trường hợp thứ hai: vị nào vừa đọc sách thiền tông mà nhận ra được Phật tánh thanh tịnh của chính mình, có lòng nhiệt tình rất cao, cũng được phong thiền tông sư hay thiền tông gia. Vì sao có trường hợp ngoại lệ này? Vì Như Lai đã thấy rất rõ 2 trường hợp này. 2 dạng người này là những người một lòng rất cao và sẵn sàng hy sinh cho pháp môn thiền tông này. Nên Như Lai đặt ngoại lệ như vậy. Người nào có lòng nhiệt tình cao như vậy thì pháp môn thiền tông mới lưu truyền lâu dài được. Mẫu giấy phong thiền tông gia, chùa Thiền Tông Tân Diệu thiết kế lại y như bản gốc mà Như Lai truyền theo dòng thiền tông để cấp cho vị nào được phong thiền tông sư hay thiền tông gia.
Chương 11. Đức Phật dạy tập huyền ký. Này ông A Nan Đà và các đệ tử, tập huyền ký này Như Lai sẽ trao lại cho ông Ma Ha Ca Diếp, truyền theo dòng thiền thanh tịnh. Để chi vậy? Để đến đời mạt thượng pháp, khi nào Long Nữ thành Phật, tức Long Nữ nhận được tập huyền ký này và hiểu rõ hết những gì mà Như Lai dạy trong tập huyền ký. Sau đó truyền lại cho các đệ tử, cho công bố ra khắp Nam Châu. Vì sao phải đợi đến thời ấy? Vì đến thời kỳ này, loài người đã văn minh lên cao, họ mới biết những hiện tượng là do sự biến chuyển của vật chất sinh ra, những hiện tượng lạ, chứ không phải do thần, thánh hay ma quỷ làm ra. Nhờ họ biết rõ như vậy, nên họ mới chấp nhận pháp môn thiền tông học là sự thật nơi trái đất này. Nhờ vậy, tập huyền ký này mới thích hợp cho những người sống vào đời mạt thượng pháp trở đi. Thích Ca Văn, nước Ca Tỳ La Vệ, năm thứ 245. Chương 12. Những câu hỏi. Vị thứ nhất, mở đầu là Ngài Ma Ha Ca Diếp, ra trước Đức Phật, trịch vai áo bên phải, quỳ gối, chắp tay bạch cùng Đức Phật rằng: Kính bạch Đức Thế Tôn, những gì mà Đức Thế Tôn dạy chúng con đều nắm được. Riêng phần sau đây, chúng con chưa hiểu. Kính xin Đức Thế Tôn dạy chúng con. Chúng con muốn đứng ra cất chùa phải thực hiện như thế nào? Kính xin Đức Thế Tôn dạy chúng con. Đức Phật dạy: Cất chùa này có hai dạng. Một là người tu sĩ đứng ra cất chùa để tu hành 5 pháp môn có thành tựu trong vật lý, gồm tiểu thừa, trung thừa, đại thừa, niệm Phật, niệm chú. Khi cất chùa xong, phải lập ra ban quản trị điều hành và đảm nhận 6 chức danh và công việc: tỳ kheo viện chủ, tỳ kheo trưởng ban, 3 phó ban: 1. Phó ban thường trực, 2. Phó ban nghi lễ, 3. Phó ban giảng pháp chùa mình tu. Hai là người cư sĩ đứng ra xây chùa để tu thanh tịnh thiền. Phần này người tu sĩ không đứng ra xây dựng được. Vì sao vậy? Vì ở thế giới này là thế giới nhân quả, do sức hút của điện từ âm dương kéo đi. Do đó, người đã mặc áo tu hành rồi thì chắc chắn không chịu nổi sức công phá của pháp môn thiền thanh tịnh này, mà duy nhất phải là người cư sĩ. Nhưng người cư sĩ này phải có các điều kiện như sau mới xây dựng được. Một là trong tay phải có tập huyền ký của Như Lai dạy. 2 là phải có tâm tài lực dồi dào. 3 là cái tâm phải trong sáng, được phong thiền tông gia. Tài phải đủ sức xây chùa thiền tông, không nhận tiền của những người không biết pháp môn thiền tông. Lực phải có sức khỏe đảm nhận trên 20 năm. Khi cất chùa xong thì phải công bố 3 phần: tôn chỉ, cương lĩnh và nội quy rõ ràng. Tôn chỉ thì gồm có 4 phần. Phần 1 là tu theo pháp môn thanh tịnh thiền, không tu các pháp môn khác. Phần 2 không đem mê tín dị đoan vào chùa. Phần 3 không cầu khẩn hay lại ai. Phần 4 kiên định, chỉ có pháp môn thiền thanh tịnh mới giúp con người giải thoát được. Về cương lĩnh thì có 7 phần. Phần 1 thì giải thích cho những người hiểu chữ giác ngộ là gì.
Phần 2 là chỉ công thức giải thoát. Phần 3 thì giải thích cho rõ những người mê tín. Những người mê tín có 4 phần mất. Một là đánh mất giá trị chân thật làm người của mình. 2 là tâm trí người mê tín thì bị mất sáng suốt. 3. Gia đình người mê tín bị mất hạnh phúc. 4. Quốc gia nào có nhiều người mê tín thì quốc gia đó bị mất hùng cường. Phần 4 thì giải thích rõ ràng cho những người đến chùa tìm hiểu pháp môn thiền tông của Như Lai dạy. Phần 5 tận tình giúp người đến chùa tìm hiểu bằng cái tâm trong sáng, không vì danh lợi hay gì khác. Phần 6 giải thích rõ ràng lời của Như Lai dạy. Trong một tam giới, ai cũng phải sống trong quy luật nhân quả luân hồi, tức ai cũng như ai, không ai ban phước cho ai được, nên không cầu xin hay lại ai. Phần 7 giải thích rõ lời của Như Lai dạy. Về nội quy thì có 9 điều. Điều 1, ai cũng bình đẳng như nhau. 2, không phân biệt người thân hay người không thân. 3 là không lập bè phái. 4 là không nói xấu người khác. 5 là không bịa chuyện để thưa kiện người khác. 6, nhiệm vụ của ai nấy làm, không xen vào công việc của người khác. 7, người nào vi phạm lần đầu thì bị phế bình. 8, lần 2 thì bị phế bình và cảnh cáo. Lần thứ 3 thì được mời ra khỏi chùa. Các điều nói trên là luật áp dụng cho tất cả những người tu tập trong chùa Thiền Tông, không ai được ngoại lệ này, kể cả viện chủ hay là trưởng ban. Ông Ma Ha Ca Diếp nghe Đức Phật dạy rõ ràng, ông hết sức vui mừng, đảnh lễ với Đức Phật rồi lui ra. Vị thứ hai, ông Ca Chiên Diên ra trước Như Lai, quỳ gối, trịch vai áo bên phải, chắp tay bạch cùng Như Lai rằng: Kính bạch Đức Thế Tôn, những gì mà Đức Thế Tôn dạy chúng con đều nắm được. Riêng còn một phần sau đây chúng con chưa hiểu. Kính xin Đức Thế Tôn dạy chúng con. Những vị tu hạnh đầu đà, mục đích là dụng công tu hành ép cho tâm vật lý thanh tịnh. Vậy khi tâm được thanh tịnh được gọi là gì? Kính xin Đức Thế Tôn dạy chúng con. Đức Phật dạy: Người tu hạnh đầu đà được gọi là tu khổ hạnh. Mục đích tu là dụng công ép cho thân và tâm vật lý được thanh tịnh. Khi dụng công tu được thanh tịnh rồi thì cách thanh tịnh do dụng công mà được gọi là tịch tỉnh, cũng gọi là tĩnh lặng hay cô tịch. Người dụng công tu ép cho thân tâm được tĩnh lặng rồi, an trú vào trong đó, gọi là an trú trong niết bàn tịch tỉnh. Thời gian an trú được bao lâu là do sự dụng công ép thân và tâm vật lý của họ. Nếu dụng công ép 1 giờ thì niết bàn 1 giờ, dụng công ép thân tâm 1 ngày thì niết bàn 1 ngày hay lâu hơn nữa. Thời gian ở trong niết bàn tĩnh lặng này, luân hồi nơi trái đất này không kéo họ được. Khi hết dụng công là trở lại bình thường thì chịu quy luật luân hồi nơi trái đất này nữa. Người dụng công tu ép cho thân tâm được thanh tịnh gọi là người A-la-hán, tức người sống trong cô tịch. Khi còn sống, nếu ở nơi có người sinh sống, họ không tiếp xúc với ai. Thường thường họ cất những am tranh ở riêng biệt, hoặc vào nơi hang vắng sống một mình. Ông Ca Chiên Diên vui mừng đảnh lễ Như Lai rồi lui ra.
Vị thứ ba, ông Phú Nâu La từ chỗ ngồi đứng dậy, ra trước Như Lai, quỳ gối, trịch vai áo bên phải, chắp tay bạch cùng Như Lai rằng: Kính bạch Đức Thế Tôn, còn có thắc mắc như sau. Kính xin Đức Thế Tôn dạy chúng con. Tu sao được thành là Bồ Tát? Kính xin Đức Thế Tôn dạy chúng con. Đức Phật dạy: Này ông Phú Lâu Na, người muốn thành Bồ Tát phải tu như sau. Tu tập cho tánh nghe được thông suốt, gọi là nhĩ căn viên thông. Tu tập cho tánh thấy được xa, gọi là nhãn căn viên thông. Khi vị nào tu tập được thành công hai căn nói trên rồi thì tự nhiên có được thần thông. Người tu thành tựu được hai phần như nói trên thì người này phải có lời phát nguyện: tôi tầm thinh khắp ta bà này để cứu giúp cho những ai bị quan trái mà có lời cầu xin đến tôi. Ông Phú Nâu La lại trình: Kính bạch Đức Thế Tôn, trước đây con có nghe Đức Thế Tôn nói bài kệ về Bồ Tát Quán Thế Âm. Vậy kính xin Đức Thế Tôn lặp lại cho chúng con nghe trước để chúng con biết. Sau huynh A Nan Đà ghi lại truyền cho hậu thế. Kính xin Đức Thế Tôn chấp thuận lời của con. Đức Phật liền nhìn sang ông A Nan Đà và nói: Này ông A Nan Đà, ông hãy nghe rõ và ghi chép lại cho đầy đủ, truyền theo tập huyền ký này. Đức Phật đọc: Ngài là Bồ Tát Quán Âm, tu được nhĩ căn cao thâm diệu huyền, tầm thinh cứu khổ các miền, nhân loại gọi là Thiền Quán Thế Âm. Ngài là Bồ Tát Quán Thế Âm, tầm thinh cứu khổ người dân xin Ngài. Lời Ngài ai có nạn tai, tức khắc hiện đến giúp ngay người cầu. Ngài thị hiện khắp năm châu, giúp người nguyện cầu khi bị nạn tai. Ngài thị hiện khắp trần ai để giúp nhân loại vượt qua tai nạn. Bồ Tát thị hiện trần gian, cứu khổ tai nạn cho ai cầu xin. Bồ Tát Ngài rất hiển linh, thị hiện khắp chốn để nhìn thế gian. Nhìn xem ai bị khổ nạn mà bị quan trái giải quan cứu người. Bồ Tát xinh đẹp vui tươi, thị hiện khắp chốn giúp người an vui. Trần gian vì bởi cái tôi, sanh ra ganh ghét hại người hiền lương. Bồ Tát nguyện nhỏ tình thương, giúp người hiền hậu vào đường thảnh thơi. Bồ Tát không cần nghỉ ngơi mà giúp thiên hạ bớt thời trái quan. Bồ Tát thị hiện trần gian, giúp người lương thiện được an nhiều bề. Dạy người tu nhĩ nơi đây lưu truyền, người nào có đại phước duyên, thỉnh Ngài về ngự để yên trong nhà. Bồ Tát phổ lời Thích Ca, là thiền một chữ vượt qua luân hồi. Bồ Tát cũng dạy chữ thôi, thôi đi tất cả, luân hồi rời ngay. Bồ Tát ngăn chặn nạn tai, giúp người thanh tịnh vào ngay niết bàn. Bồ Tát cũng dạy rõ ràng, niệm mà vô niệm đầu đàn là đây. Lời nguyện Bồ Tát là dày, cứu người hết khổ thoát dây luân hồi. Lời nguyện Bồ Tát vậy thôi, không dạy mê tín không cầu Ngài linh. Loài người thấy biết làm thinh, nhận ra tánh Phật của mình là xong. Ông Phú Nâu La nghe Đức Phật nói bài kệ lời nguyện Đức Quán Thế Âm, ông có hỏi thêm Đức Phật: Kính bạch Đức Thế Tôn, kính xin Đức Thế Tôn cho con hỏi thêm 2 câu nữa. Thứ nhất, như vậy Bồ Tát Quán Thế Âm muốn về Phật giới phải làm sao? Thứ hai, một vị tu thiền tịch tỉnh được làm A-la-hán, vậy vị này muốn vào Phật giới phải tu như thế nào? Kính xin Đức Thế Tôn dạy chúng con. Đức Phật dạy: Này ông Phú Lâu Na, một vị Bồ Tát trước đây chỉ tu đạt có 2 căn, phần căn nhãn và căn nhĩ, viên thông.
tự nhiên có thần thông để tìm cứu giúp những người bị quan trái. Nếu vị Bồ Tát muốn vào Phật giới thì phải tu hết 10 phần giác. Sau đó kiểm lại 10 phần giác của mình có đạt 100% không. Nếu đạt đầy đủ, Bồ Tát này được gọi là đạt được đẳng giác, tức vào hàng cao đẳng giác. Sau cùng Bồ Tát này phải giác luôn diệu giác. Nếu đủ 12 phần nói trên thì vị Bồ Tát này trở về Phật giới rất dễ dàng. Ông Phú Nâu La xen vào câu trả lời của Đức Phật. Ông hỏi rõ như sau. Kính bạch Đức Thế Tôn, đẳng giác con đã hiểu, còn diệu giác là gì? Kính xin Đức Thế Tôn dạy chúng con. Đức Phật dạy. Chữ diệu giác là biết mầu nhiệm. Biết cái gì là mầu nhiệm? Là biết tạo ra công đức. Nhờ công đức mà Bồ Tát mới trở về Phật giới được. Cái dụng của công đức như sau. Một là phát ra ánh sáng, phá tan cái màn cửa hải triều dương để tánh Phật của Bồ Tát vượt qua. Hai là khi công đức vào Phật giới, được ánh sáng điện tự quang trong Phật giới chiếu vào. Khối công đức này trở thành là ngôi nhà Pháp thân thanh tịnh. Ba là từ ngôi nhà Pháp thân thanh tịnh này định hình ra một kim thân Phật. Nhờ có đủ 3 yếu tố nói trên, Phật tánh ẩn vào kim thân Phật này. Một vị Phật được gọi là sanh ra. Còn một vị A-la-hán muốn vào Phật giới thì vị này phải từ bỏ dụng công tu hành, sống trong tịch tỉnh, trở lại tu pháp môn Như Lai thanh tịnh thiền, biết tạo ra công đức, thì vị A-la-hán mới trở về Phật giới được, chứ không có con đường nào khác. Ông Phú Lâu Na nghe Đức Phật trả lời hết những câu hỏi của mình. Ông hết sức vui mừng lễ tạ Đức Phật rồi lui ra. Vị thứ tư, ông A Nan Đà lại ra trước Đức Phật, quỳ gối, trịch vai áo bên phải, chắp tay bạch cùng Đức Phật rằng: Kính bạch Đức Thế Tôn, con kính xin hỏi thêm một câu nữa về chùa và nhà thờ. Vậy kính xin Đức Thế Tôn dạy rõ cho chúng con. Đức Phật dạy: Này ông A Nan Đà, Như Lai phân tích chùa và nhà thờ như sau. Chùa có ý nghĩa bao trùm rộng khắp, để thờ vị dạy cho loài người giác ngộ và giải thoát ra ngoài sức hút của nhân quả luân hồi vật lý của điện từ âm dương nơi trái đất này. Còn nhà thờ là nơi nhỏ hẹp, chỉ thờ giáo chủ lập ra đạo, còn nằm trong sức hút của vật lý âm dương. Thờ tổ tiên, hai ông bà cha mẹ hoặc người thân thôi. Ông A Nan Đà lại hỏi tiếp: Kính thưa, suốt 49 năm, Đức Thế Tôn dạy chúng con 6 pháp môn tu. Khi chúng con lập chùa ra, phải ghi bản hiệu như thế nào? Kính xin Đức Thế Tôn dạy rõ cho chúng con. Đức Phật dạy: Này ông A Nan Đà, Như Lai dạy nơi thế giới này có 6 pháp môn tu. 5 pháp môn sử dụng thân tâm duyên học của vật lý, dụng công tu hành, có thành tựu trong vật lý, thì các ông phải ghi bản hiệu như sau. 1. Nếu tu pháp môn quán, tưởng, cầu mong thì ghi bản hiệu, chùa, danh hiệu. Tu theo pháp môn nguyên thủy và địa chỉ ngôi chùa.
2. Nếu tu theo pháp môn niệm Phật thì bản hiệu ghi chùa, danh hiệu. Tu theo pháp môn Tịnh Độ Tông và địa chỉ ngôi chùa. 3. Nếu tu theo pháp môn niệm chú thì bản hiệu ghi chùa, danh hiệu. Tu theo pháp môn Mật Chú Tông, địa chỉ ngôi chùa. 4. Nếu tu Như Lai Thanh Tịnh Thiền, các đời sau gọi là Thiền Tông, thì bản hiệu ghi chùa Thiền Tông, danh hiệu. Tu theo pháp môn Thiền Tông, địa chỉ ngôi chùa. Nếu chùa nào cất lên mà không ghi bản hiệu rõ ràng thì chùa đó không thực hiện đúng lời của Như Lai dạy. Như Lai cũng dạy các ông các nơi tu tập và tu hành như sau. 1. Thiền viện, nơi tập trung dụng công tu hành để thành tựu theo vật lý, gọi là có chứng và đắc, còn bị luân hồi trong tam giới này. 2. Tu viện, là nơi tập trung để cầu xin phước lộc. Như Lai lưu ý các ông, pháp môn Thiền Tông không đem vào thiền viện hay tu viện. Nếu các ông đem vào hai nơi này là các ông tự mở con đường qua báo để đi vào làm thực vật đó. Sẵn đây Như Lai cũng dạy rõ các nơi thờ phượng trên trái đất này. Đền để thờ những vị là anh hùng dân tộc, những vị có công lớn với quốc gia. Đình là nơi thờ thành hoàng bổn cảnh, tức hồn thiên sông núi, thờ những người có công lớn với quốc gia hoặc địa phương. Miễu cũng gọi là miếu, thờ người hay thú mà nhân dân cho là giúp đỡ họ. Lăng là nơi thờ những vị vua mà nhân dân kính mến, thờ những vị có công lớn với quốc gia. Ngoài ra còn có hai nơi thờ phượng thật là hoành tráng và trang nghiêm là tòa thánh, tức thờ những ông thánh mà loài người cho là linh thiêng. Như tòa thánh 1, thờ vị lập ra đạo, ai tu theo khi chết được hưởng một trong hai phần như sau. 1. Người tu theo đạo này mà lãnh đạo lớn, khi chết sẽ được phong thánh. 2. Người tu theo đạo này mà lãnh đạo nhỏ hay tín đồ bình thường, khi chết sẽ được lên thiên đàng ở. Tòa thánh 2, thờ Ngọc Hoàng Thượng Đế, tức thờ vị cai quản cõi trời này. Người tu theo đạo này khi chết được giảng sanh đến 9 tầng bậc khác nhau. Tòa thánh là tòa nhà đồ sộ nguy nga, là nơi ở và làm việc của những vị lãnh đạo cao nhất tôn giáo, do họ phụ trách khắp trên toàn thế giới, bất cứ nơi nào có đạo của họ, giống như cơ quan của một quốc gia vậy. Đức Phật dạy thêm: Một người tu theo đạo của Như Lai, nếu muốn cất chùa để dạy giác ngộ và giải thoát cho người khác, thì người này ít nhất phải được phong thiền tông gia thì mới mong giúp người khác được. Còn nếu không phải là thiền gia thì chắc chắn người này cất chùa ra để đem mê tín vào chùa. Ông A Nan Đà nghe Như Lai trả lời hết những thắc mắc, ông hết sức vui mừng và cảm ơn. Vị thứ 5, ông tỳ kheo Phất Trần Thi từ chỗ ngồi đứng dậy ra trước Đức Phật quỳ gối, trịch vai áo bên phải,
chắp tay bạch cùng Đức Phật rằng: Kính bạch Đức Thế Tôn, những gì Đức Thế Tôn dạy chúng con đã hiểu. Loài người hay các cõi trời và các cõi khác, loài nào cũng có tuổi thọ. Vậy trái đất này có tuổi thọ không? Kính xin Đức Thế Tôn dạy chúng con. Đức Phật dạy: Này ông tỳ kheo Phất Trần Thi, trong thế giới này hay trong tam giới này, loài nào cũng có tuổi thọ cả. Như tuổi thọ của con người trung bình là 100 năm. Tuổi thọ loài trời dục giới cao nhất là 1000 năm. Tuổi thọ loài trời hữu sắc và tịnh độ cao nhất là 10.000 năm. Tuổi thọ loài trời vô sắc cao nhất là 100.000 năm. Còn trái đất này tuổi thọ 10 tỷ năm. Nhưng 10 tỷ năm của trái đất này, cứ 10.000 năm nó bị bệnh nặng một lần. Ông tỳ kheo Phất Trần Thi ngạc nhiên thưa hỏi: Kính bạch Đức Thế Tôn, con người và muôn động vật và thực vật bị bệnh là phải, cớ sao trái đất có làm gì mà cũng bị bệnh nữa? Kính xin Đức Thế Tôn dạy chúng con. Đức Phật dạy: Này ông tỳ kheo Phất Trần Thi, con người và muôn động vật và thực vật bị bệnh là do ruồi muỗi, côn trùng và vi trùng. Còn trái đất mà bị bệnh là do con người làm những việc như sau: phá cây, đốt rừng. Khi con người văn minh lên cao, họ rút dầu trong lòng đất để cung phụng cho họ. Các ông có biết không? Dầu trong lòng đất giống như máu trong cơ thể của con người vậy. Trong các ông, nếu có người nào bị người khác mỗi ngày rút ra một ít máu, khi máu của ông không còn đủ sức nuôi cơ thể nữa, thì cơ thể của ông như thế nào? Những người có mặt đều thưa: Kính bạch Đức Thế Tôn, cơ thể con người đó sẽ bị bệnh. Đức Phật dạy: Đúng như vậy. Trái đất này cứ 10.000 năm sẽ bị bệnh một lần. Như Lai nói cho các ông rõ, cứ 10.000 năm loài người đánh nhau tiêu diệt sự sống trên trái đất này một lần. Loài người, động vật, thực vật bị tiêu diệt sự sống gần hết. Khi loài người, động vật và thực vật dần dần bình phục, lúc đó mới có một vị Phật ra đời để dạy về nhân quả, luân hồi nơi trái đất này. Cũng từ thời điểm này, 3.000 năm sau, trái đất sẽ bị tiêu diệt sự sống nữa. Cứ chu kỳ như thế mà lặp đi lặp lại hoài. Ông tỳ kheo Phất Trần Thi lại thưa hỏi: Kính bạch Đức Thế Tôn, sao một vị Phật không dạy loài người biết nguyên lý mà sống hòa thuận với nhau? Kính xin Đức Thế Tôn dạy chúng con. Đức Phật dạy: Này ông Phất Trần Thi, Như Lai nói cho ông rõ, trên trái đất này là 5 loài sống chung. 1. Con người là đầu mối dẫn đi luân hồi trong tam giới này. Vì sao vậy? Vì trong tánh của mỗi con người có cái tưởng là mạnh nhất. Chính cái tưởng này nó tưởng tượng như sau: nó làm ra càn khôn vũ trụ này, nó tạo ra loài người và muôn vật. Các ông nghĩ xem, con người đối với càn khôn vũ trụ nhỏ như là hạt bụi mà lại tuyên bố như vậy. Các ông có biết tại sao tánh con người nói như vậy không? Vì con người mang thân tứ đại. Thân tứ đại này sống được là nhờ vật chất. Trong mỗi con người ai cũng có cái tham. Vì cái tham này mà muốn gom vật chất có nơi trái đất này về riêng cho mình. Các ông nghĩ xem, nhu cầu của mỗi con người mỗi ngày có là bao, mà muốn cái gì cũng là của mình, nên sanh ra tranh giành, rồi chém giết với nhau, rồi tiêu diệt nhau. Ông tỳ kheo Phất Trần Thi lại thưa hỏi: Sao Đức Thế Tôn không dạy cho loài người biết việc này? Đức Phật dạy: Này ông tỳ kheo Phất Trần Thi, loài người có nghe Như Lai dạy không?
Như Lai dẫn chứng một việc nhỏ như sau. Như Lai lập ra đạo có hai mục đích chánh. Một là dạy giác ngộ, tức giúp cho loài người hiểu biết sự sống và quy luật luân hồi trên trái đất này. Có ai chịu nghe đâu, mà cứ cắm đầu lại ông này, cầu bà kia giúp họ hiểu biết. Họ không chịu tìm hiểu lời dạy của Như Lai, mà sử dụng tánh người, tưởng tượng ra chuyện này, việc kia. Hai là Như Lai dạy giải thoát có công thức rõ ràng, mà không chịu học để biết công thức, cứ tìm đến những người nói không đúng sự thật để học. Con người sống nơi trái đất này, hai phần nói trên thật là quan trọng mà không chịu tìm hiểu. Khi nghe Như Lai dạy công thức này, họ bỏ đi gần hết. Còn những người ở lại thì họ nói rằng Như Lai bị trúng tà. Nghe Đức Phật nói đến đây, ông tỳ kheo Phất Trần Thi bật khóc và thưa trình với Đức Phật. Chúng con là những tên tội đồ, một bậc toàn giác dạy mà không nghe, lại đi nghe người không biết gì. Qua lời dạy của Đức Thế Tôn, chúng con mới hiểu là nơi trái đất này, sức hút vật lý âm dương quá mạnh, nên người khôn, người dạy gì cũng không ai thoát ra ngoài sức hút của nó được. Còn nhớ 1 tháng trước, có ông vua mà còn đi nghe lời lường gạt của ông thầy lười biếng. Không biết ông thầy lười biếng này nói gì mà ông vua lại bỏ ra số tiền vàng thật lớn để xây cất cho ông ta một nơi thờ cúng thật nguy nga. Con suy nghĩ, ông vua mà còn bị lừa thì người dân bình thường làm sao tránh khỏi. Ông nói xong, lạy tạ Đức Phật rồi lui ra. Vị thứ 6, ông tỳ kheo A Lạc Đề từ chỗ ngồi đứng dậy ra trước Đức Phật, trịch vai áo bên phải, quỳ gối, chắp tay bạch cùng Đức Phật rằng: Kính bạch Đức Thế Tôn, những gì Đức Thế Tôn dạy huynh đệ chúng con đã hiểu. Nhưng con còn có thắc mắc như sau. Kính xin Đức Thế Tôn dạy chúng con. 37 pháp quán trợ đạo là quán những gì? Ý nghĩa ra sao? Kính xin Đức Thế Tôn dạy chúng con. Đức Phật dạy: Này tỳ kheo A Lạc Đề, sau đây là 37 pháp quán trợ đạo, tức trợ giúp con người tu hành biết đầu đường để trở về Phật giới, gồm quán để tiêu diệt 16 thứ của tánh người. Một là quán diệt thọ. Người tu hành dụng công quán để diệt cái thọ nhận, không cho nó thọ nhận bất cứ thứ gì, dù phải hay trái, để trong tánh người được trống rỗng. Nhờ vậy mà trong vỏ bọc tánh người của họ được thanh tịnh, tức được định. Hai, quán diệt tưởng. Người tu hành dụng công quán để diệt cái tưởng tượng, không cho nó tưởng tượng ra một điều gì, dù đúng hay sai, để người tu được định. Ba, quán diệt hành. Người tu hành dụng công quán để diệt cái hành động của mình, không cho hành động một điều gì, dù phải hay không phải, để người tu được định. 4. Quán diệt thức. Người tu hành dụng công quán để diệt cái thức của mình, không cho nó biết những chuyện bâng quơ, để người tu được định. 5. Quán diệt tài. Người tu hành dụng công quán để diệt cái ham tài của mình, không cho nó ham tài, để người tu được định. 6. Quán diệt sắc.
Người tu hành dụng công quán để diệt cái ham sắc đẹp người và vật chất, để người tu được định. 7. Quán diệt danh. Người tu hành dụng công quán để diệt cái ham danh của mình, dù danh nhỏ hay danh lớn gì cũng không cho nó dính vào mình, để mình được định. 8. Quán diệt thực. Người tu hành dụng công quán để diệt cái ham thực ngon của mình, có gì ăn nấy không đòi hỏi, để người tu được định. 9. Quán diệt thùy. Người tu hành dụng công quán để diệt cái ham thùy chỗ cao sang, có chỗ ngủ là được, để mình được định. 10. Quán diệt tham. Người tu hành dụng công quán để diệt cái tham của mình, không cho mình tham những thứ phi nghĩa, để mình được định. 11. Quán diệt sân. Người tu hành dụng công quán để diệt cái sân của mình, không cho tính mình nổi sân bất cứ ở hoàn cảnh nào, để tánh mình được định. 12. Quán diệt si. Người tu hành dụng công quán để diệt cái si của mình, không cho nó si mê bất cứ thứ gì, để mình được định. 13. Quán diệt mạn. Người tu hành dụng công quán để diệt cái ngạo mạn của mình, không cho nó bộc lộ cái ngã mạn ra, để mình được định. 14. Quán diệt nghi. Người tu hành dụng công quán để diệt cái nghi đối với người khác, để mình được định. 15. Quán diệt ác. Người tu hành dụng công quán để diệt tâm ác, để mình được định. 16. Quán diệt kiến. Người tu hành dụng công quán để diệt cái kiến chấp, để mình được định. Người tu hành dụng công quán để diệt 16 thứ nói trên của tánh người, để người tu được định. Nhờ được định nên mới biết đầu đường về Phật giới. Để diệt 16 thứ nói trên, Như Lai dạy gọn một pháp quán như dưới đây, không cần dụng công tu hành chi cho cực nhọc. Các ông chỉ cần không cho vọng tưởng khởi lên là các ông đã định rồi, gọi gọn là diệt tận định. Để cho đầy đủ 37 pháp quán trợ đạo, tức trợ giúp thấy đầu đường về Phật giới, Như Lai dạy thêm 21 pháp quán nữa như dưới đây. 17. Quán nhĩ căn viên thông. Cái hằng nghe, cứ hằng nghe là phải, tập được như vậy, khi thuần thục, tánh nghe được viên thông. 18. Quán nhãn căn viên thông. Cái hằng thấy, cứ hằng thấy là phải, tập được như vậy, khi thuần thục, tánh thấy được viên thông. 19. Quán tánh biết viên thông. Cái hằng biết, nó là tự nhiên biết, đừng chồng thêm cái biết nữa. Tập được như vậy, khi thuần thục, tánh biết được viên thông. 20. Quán vô thường. Vô thường là sinh diệt nơi trái đất này, biết được như vậy là biết vô thường. 21. Quán vô ngã. Nơi trái đất này không có cái gì là ngã chân thật cả, biết được như vậy thì mới dẹp cái ngã chấp của mình. 22. Quán bất tịnh. Thân con người là không thanh tịnh, biết được như vậy nên không chấp ta. 23. Quán một ra vô lượng. Trong tánh của con người có cái tưởng rất mạnh. Sức mạnh này do đâu mà có? Là do thần lực của một vị thần ngự trị nơi trái đất này trợ giúp. Thần trợ giúp cái tưởng của con người để làm gì? Là để chịu theo sự sai khiến của loài thần, làm việc như sau. Là người này tự cho mình là có thần thông để dụ nhiều người đến cúng tiền và thực phẩm.
Người thì lấy tiền, thực phẩm thì thần ăn trước, người ăn sau. Vì vậy, quán một ra vô lượng được thành công là có nguyên nhân như vậy. 24. Quán từ bi. Người dụng công bủa lòng từ bi có thành tựu là có nguyên do như sau. Khi khởi quán bủa lòng từ bi, xung quanh là có vô số loài thần đứng kế bên. Nên khi người vừa quán, tức khắc có một vị thần bủa ánh sáng điện từ âm vào thân người mình liền. Điện từ âm là điện từ mát lạnh, làm cho thân người đó có cảm giác mát, cho là mầu nhiệm do bủa lòng từ mà có. Vị thần giúp phần này là để làm gì? Cũng vì thức ăn thôi. 25. Quán hỷ. Người dụng công quán hỷ, nghe lòng mình hỷ lạc vô cùng. Đây cũng là do một vị thần trợ giúp, để loài người cúng cho thần ăn. 26. Quán tứ niệm xứ. Quán tứ niệm xứ là để biết thân mình là do tứ đại dương học mà thành. Biết được như vậy mới tìm đường thoát ra. 27. Quán minh sát tuệ. Đây là pháp quán của người ngốc. Vì sao Như Lai nói vậy? Vì người này đem ánh sáng điện từ quang để sát cái hiểu biết của tánh người. Người này quá ngốc nên mới làm như vậy. Con người sống trong thế giới nhân quả luân hồi thì phải sử dụng cái hiểu biết của con người. Người này lại đem tánh Phật ra giết tánh người. Người này không ngốc là gì? Vì vậy Như Lai có dạy, loài người ai sợ nhân quả luân hồi thì hãy tìm công thức thoát ra. Chứ ở trong thế giới này sử dụng cái này sát cái kia, các ông làm những chuyện phí công vô ích. Như Lai có dạy, chỉ cần bỏ chuyện thế gian buông bỏ, niết bàn hiện ra. 28. Quán minh sát âm. Đây là ảnh ngốc thứ hai. Hãy nghe câu kệ này sẽ biết. Điện quang chiếu ở thế gian, mất đi âm lực, thế gian u buồn. Nhìn vào thế giới u buồn, kéo người sanh tử luôn luôn luân hồi. Thế gian tranh mãi không thôi, sát nhau đến chết, chết rồi chưa yên. Tái sanh chém giết triền miên, mất hết sự sống chưa yên bao giờ. Tánh người là thứ nhện tơ, rối cuồng không biết bến bờ thoát ra. Ta là Đức Phật Thích Ca, dạy cho nhân loại thoát ra tranh giành. Tranh giành mang đến tử sanh, nhưng không tìm hiểu tử sanh ngàn đời. 29. Quán tứ diệu đế. Đã mang thân tứ đại, sống đâu cũng khổ. Vì vậy Như Lai dạy 4 căn bản. 1. Thân người sống đâu cũng khổ, gọi là khổ đế. 2. Muốn thoát ra bể khổ, duy nhất con người phải tu tập thì mới thoát khổ được. Chớ tu hành không khi nào thoát khổ được, gọi là tập đế. 3. Khi tu tập được thành công thì mới không còn khổ nữa, gọi là diệt đế. 4. Khi nhận được pháp môn thanh tịnh thiền, hiểu được công thức giải thoát, gọi là đạo đế. 30. Quán lục diệu hơi thở. Đây là 6 cách sử dụng hơi thở để trị bệnh rất hay, gọi là lục diệu. Sử dụng hơi thở như sau. Hít hơi thở thật sâu, cho căng 2 lá phổi, các lỗ chân lông nghe được thông. Thở cho 2 lá phổi xẹp, nghe lỗ chân lông không khí được ra vào. Phương pháp này người tập khí công và yoga áp dụng chánh, còn căng xương khớp chỉ là phần phụ. Như Lai hàng ngày ngồi thiền sử dụng phương pháp này, nên ít bệnh, ăn mỗi ngày một bữa cơm. Vì quá kỳ diệu
nhân Như Lai gọi là lục diệu cách thở. 1. Điếm hơi thở gọi là sổ tức, khi thuần thục chuyển qua. 2. Theo hơi thở gọi là tùy tức, khi thuần thục chuyển qua. 3. Dừng hơi thở gọi là chỉ tức, khi thuần thục chuyển qua. 4. Xem hơi thở gọi là quán tức, khi thuần thục chuyển qua. 5. Cho hơi thở trở lại bình thường gọi là hoàn tức. 5 cách thở này để cho cơ thể được khỏe mạnh, để tu tập giải thoát. 6. Nơi phần 6 này có 2 đường đi rõ ràng. Vậy các ông hãy nghe cho thật rõ 12 câu kệ sau đây. Nơi đây ngã rẽ 2 đường, kẻ theo lục đạo, người về vô sanh. Tu thiền phải hiểu cho rành, không dính, không mắc tử sanh luân hồi. Thiền quán thiền tưởng nên thôi, sống với Phật tánh luân hồi màng chi. Thiền thanh phải hiểu đường đi, đi vào Phật giới hết thì chuyển luân. Thiền thanh chỉ tu chữ dừng, dừng được tất cả, luân hồi bỏ ta. Ta là Thái tử Đạt Đa, dạy cho nhân loại vượt qua hải triều. 31. Quán bát chánh đạo. Quán bát chánh đạo là để biết 8 đường chánh dẫn đến giải thoát. Pháp môn bát chánh đạo này là pháp môn dẫn con người tu tập vào một trong 8 con đường đi vào Phật giới. Thường thường người vào Phật giới dễ nhất là con đường nhãn căn. Xin lưu ý về pháp môn bát chánh đạo này. Pháp môn này chỉ dẫn người tu đến được đầu đường giải thoát thôi. Còn muốn giải thoát thì phải tu thêm diệu giác nữa, thì mới vượt qua cửa hải triều dương để vào Phật giới. 32. Quán sáng. Dụng công tu quán lục căn cho sáng. Người dụng công tu theo pháp môn này, tâm dương hợp vật lý rất là minh mẫn, làm việc gì cũng nhanh nhẹn. Pháp môn quán sáng này rất thích hợp cho người kinh doanh lớn hoặc đang làm chức vụ to. 33. Quán lục căn. Dụng công quán lục căn, không cho lục căn dính với lục trần. Người nào tu theo pháp môn này mà thành công thì người này đã biết được cửa thứ nhất vào Phật giới. 34. Quán nhân quả. Những người tu hành theo pháp quán nhân quả, khi thành công họ biết được nhân quả nhiều đời của mình. Nhờ vậy mà hoàn cảnh nào đến với họ, họ cũng không oán hận hay vui, tức họ bình thường. Phần quán này Như Lai dạy trong kinh Thủ Lăng Nghiêm: tâm bình là đạo. 35. Quán biết vọng. Khi dụng công quán biết vọng, không theo. Người tu hành này không theo vọng tưởng của mình, xếp theo bát chánh đạo, người này đạt sơ địa Bồ Tát. Người này muốn trở về Phật giới thì phải không theo tất cả các vọng của mình nổi lên. Nếu thực hiện được hoàn toàn thì người này được đẳng giác, tức giác cao nhất. Sau cùng người này phải học thêm công thức giải thoát. Khi đã biết công thức rồi mà thực hành đúng nữa thì được vào diệu giác, thì về Phật giới rất dễ dàng. Quán qua báo. Pháp quán qua báo này chỉ dành riêng cho 5 dạng người tu hành dưới đây. 1. Không biết giác ngộ là gì, đứng ra dạy dụ nhiều người đến nghe để họ cúng tiền. 2. Không biết công thức giải thoát ra sao, đứng ra dạy dụ nhiều người đến nghe để họ cúng tiền. 3. Không phải thiền sư, tự xưng mình là thiền sư để được 2 thứ: có danh tiếng lớn, được nhiều người đem lợi đến cho mình. 4. Không phải tổ sư thiền, vì nghe danh tổ sư thiền quay quá, tự xưng mình là tổ sư thiền
để thiên hạ quỳ mọp lại mình mà dâng tiền. 5. Một giảng sư phải uyên thâm Phật học thì mới đúng danh là một giảng sư. Mình chỉ biết có vài quyển kinh phổ thông, nhưng vì danh và lợi mà tự xưng mình là giảng sư. Đây tự mình bước sâu vào con đường Hoa Báo vậy. Như Lai dạy rõ, Hoa Báo gọi là con đường số 7, chỉ kéo có 5 vạn người nói trên vào để an vui trong đó vài chục tỷ năm thôi. 37. Quán chân như. Đây là pháp quán xem cái chân như của mình là gì. Nếu rõ biết đó chính là Phật tánh của mình, thì người này duy nhất chỉ làm có 2 việc. 1. Phải tu tập lần lần để nhận ra Phật tánh của chính mình và hằng sống với Phật tánh ấy. 2. Bằng phương tiện gì đó tạo ra công đức, để khi hết duyên sống nơi thế giới này mới trở về Phật giới được. Đức Phật dạy 37 pháp quán trợ đạo này là để giúp cho những ai tu theo đạo của Ngài mà thích dụng công quán tưởng. Trong bài kệ ngộ thiền của Như Lai, khi Như Lai ngộ thiền nơi cõi trời Đâu Xuất, có trình với Phật Nhiên Đăng về tánh của con người như sau. Loài người không chịu ở yên, dụng công cho mệt mới yên trong lòng. Dụng công để được thần thông, đi khoe thiên hạ để mong kiếm tiền. Tánh người rất thích linh thiêng, cầu xin lại lục linh thiêng đổ vào. Quy luật vật lý chảy vào, làm thân vui sướng, tâm trào an vui. Loài người vì bởi cái tôi là ngã, luân hồi mãi đi. Thiền thanh chỉ cần dứt đi, nếu ai dứt được, hết thì trầm luân. Ông tỳ kheo A Lạc Đề nghe Đức Phật trả lời câu hỏi của mình, ông hết sức vui mừng và cảm ơn. Vị thứ 7, ông tỳ kheo Trường An Thịnh từ chỗ ngồi đứng dậy, ra trước Đức Phật quỳ gối, trịch vai áo bên phải, chắp tay bạch cùng Đức Phật rằng: Kính bạch Đức Thế Tôn, con còn có một thắc mắc, là cái ban đầu của càn khôn vũ trụ, con người và vạn vật. Kính xin Đức Thế Tôn dạy chúng con. Đức Phật dạy: Này tỳ kheo Trường An Thịnh, phần này khi Như Lai chưa toàn giác cũng có thắc mắc như ông vậy. Khi Như Lai đã toàn giác và có đủ ngũ nhãn, Như Lai sử dụng Phật nhãn để quan sát. 1. Biên giới của càn khôn vũ trụ đến đâu, nhưng Như Lai nhìn mãi mà không thấy biên giới của vũ trụ, nên Như Lai thấy và biết như sau: vũ trụ không có biên giới. 2. Như Lai sử dụng Phật nhãn để tìm con người đầu tiên. Như Lai cứ nhìn và tìm mãi mà cũng không thấy được con người ban đầu, nên Như Lai thấy con người và vạn vật là vô thủy. Ông tỳ kheo Trường An Thịnh nghe Đức Phật trả lời, ông hết sức vui mừng lạy tạ Đức Phật rồi lui ra.
Vị thứ 8, ông tỳ kheo Lễ Thành An từ chỗ ngồi đứng dậy ra trước Đức Phật, trịch vai áo bên phải, quỳ gối, chắp tay bạch cùng Đức Phật rằng: Kính bạch Đức Thế Tôn, con có thắc mắc. Như Lai có dạy, trong tam giới có các sự sống như sau. 1. Loài trời thì ở các cõi trời. 2. Loài tiên thì ở nước Tịnh Độ. 3. Loài thần, người, ngạ quỷ, súc sanh và địa ngục thì ở trái đất này. 4. Nhưng chúng con không nghe Đức Thế Tôn dạy Bồ Tát và A-la-hán khi hết duyên sống nơi thế giới này, sanh vào cõi nào, kính xin Đức Thế Tôn dạy chúng con. Đức Phật dạy: Này tỳ kheo Lễ Thành An, Như Lai dạy ông, người tu hạnh Bồ Tát là tu 4 phần. 1 là phải tu phước cho được vô lượng. 2 là phải tu thành tựu 2 căn tay và mắt được viên thông, tức được 2 phần giác. 3 là phải có hạnh nguyện lớn là tầm thinh khắp ta bà để cứu khổ cứu nạn, cho người nào bị oan khổ, cho người nào bị oan trái. Khi hết duyên sống nơi thế giới này, Bồ Tát vào nước Tịnh Độ ẩn vào hoa sen, 1 ngày và 1 đêm được sinh ra là một vị Bồ Tát. Vì sao Bồ Tát được như vậy? Vì Bồ Tát là người có đầy đủ 4 thứ. 1. Phước đức vô lượng. 2. Có được thiên nhãn. 3. Có được nhĩ căn viên thông. 4. Có lời nguyện tầm thinh khắp ta bà, cứu nạn, cứu khổ cho bất cứ ai cầu xin đến Ngài. Do đó, Bồ Tát hết duyên sống làm người, được vào nước Tịnh Độ ẩn vào hoa sen lớn nhất, 1 ngày 1 đêm được sinh ra, không qua công thức vật lý âm dương của tiên nam và tiên nữ. Khi Bồ Tát được hoa sen sinh ra, liền thực hiện ngay công việc của mình và có danh hiệu là Bồ Tát Quán Thế Âm, tức nghe tiếng kêu cứu của loài người, nơi mà Bồ Tát trước kia sinh sống. Còn A-la-hán, Như Lai dạy ông về người tu hành đạt quả vị A-la-hán. Sau khi chết sẽ vào sống chung với cõi thần ở nơi trái đất này, là có nguyên do như sau. Người tu hành muốn chứng đắc 4 quả vị thinh văn thì tu như sau. Ngày nào cũng dụng công tu ép cho tâm vật lý được thanh tịnh và an trú trong đó, gọi là vào được niết bàn tịch tỉnh, để hưởng cái thanh tịnh do mình dụng công tu hành mà đạt được. Người ở trong thanh tịnh, những ham muốn và hành động của người này được diệu dụng, gọi là có thần thông. Danh hiệu người này gọi là A-la-hán, tức người sống trong niết bàn tịch tỉnh. Khi còn làm người, người này không làm phước, nên sau khi chết không vãng sanh đến các cõi trời sống được. Vì có thần thông nên không vào thai loài người để quên được. Vì vậy, ở trái đất này, nơi thích hợp nhất cho người có thần thông như A-la-hán là chỉ có cõi thần. Cho nên, người tu hành đạt quả vị A-la-hán, khi hết duyên sống làm người, duy nhất phải vào cõi thần. Nhưng tiêu chuẩn người vào sống cõi thần phải có 2 phần. 1 là phải có phước đức vô lượng. 2 là phải có thần thông thật cao. Nhưng A-la-hán chỉ có thần thông ở cấp thấp, phước đức thì không có. Vì vậy phải xin cư trú cõi thần. A-la-hán muốn vào cõi thần sinh sống thì phải cam kết 2 phần. Có gì sử dụng nấy, không so bì với thần chánh thức. Nói tóm lại, A-la-hán vào sống nơi cõi thần được xếp vào phó thần dân, cũng gọi là thần dân hạng 2, còn nói theo thế giới này gọi là phó thường dân vậy. Vì không có đất dung thân, nên các vị A-la-hán, thần chủ nói gì cũng đồng ý, nên mới được nhập thai thần nữ, tá túc để được sanh ra làm phó thần dân. Ban đầu cái gì cũng hứa,
Nhưng khi được sanh ra làm thần dân phó rồi, thấy thần dân chánh có đủ quyền lợi, còn mình thì không có quyền lợi gì, nên sinh ra cự lộn với những thần dân chánh thức. Vì lý do như vậy nên thần và A-la-hán thường giao chiến với nhau. Ông tỳ kheo lễ Thành An nghe Đức Phật dạy xong, ông hết sức vui mừng đảnh lễ Đức Phật rồi lui ra. Vị thứ 9, ông cư sĩ Liên Trường Phát từ chỗ ngồi đứng dậy, ra trước Đức Phật quỳ gối, chắp tay bạch cùng Đức Phật rằng: Kính bạch Đức Thế Tôn, con có thắc mắc như sau. Kính xin Đức Thế Tôn dạy con. Đức Thế Tôn có dạy: người tu theo đạo của Đức Thế Tôn trước hết phải kiến tánh thì mới biết đường về Phật giới. Vậy có phương pháp nào không cần kiến tánh mà cũng vào Phật giới? Kính xin Đức Thế Tôn dạy con. Đức Phật dạy: Người tu theo đạo của Như Lai, nếu không kiến tánh mà vào được Phật giới, duy nhất là phải đọc cho được cuốn huyền ký Như Lai truyền theo dòng Thanh Tịnh Thiền. Vì sao được vậy? Vì trong tập huyền ký này, Như Lai đã nói rất rõ ràng công thức trở về Phật giới. Ngoài ra, không có pháp môn nào về Phật giới được. Ông cư sĩ Liên Trường Phát nghe Đức Phật dạy, ông hết sức vui mừng đảnh lễ Đức Phật rồi lui ra. Vị thứ 10, ông tỳ kheo Ca Chiên Diên từ chỗ ngồi đứng dậy ra trước Đức Phật, trịch vai áo, quỳ gối chắp tay bạch cùng Đức Phật rằng: Kính bạch Đức Thế Tôn, con có thắc mắc như sau. Huynh con là Xá Lợi Phất, nhìn thấy được bể tánh thanh tịnh. Vậy con phải làm sao nhìn thấy được? Kính xin Đức Thế Tôn dạy con. Đức Phật dạy: Này ông Ca Chiên Viên, ông muốn nhìn thấy bể tánh thanh tịnh, trước hết ông phải tạo ra công đức cho thật nhiều. Số công đức này chứa đầy trong vỏ bọc tánh Phật của ông, tự nhiên ông thấy được. Như Lai cũng nói cho ông rõ, việc thấy bể tánh thanh tịnh không quan trọng, mà quan trọng nhất là ông có chấp nhận tu theo pháp môn Thanh Tịnh Thiền hay không, hay ông muốn tu có chứng có đắc. Người tu Thanh Tịnh Thiền có được 4 cái lợi. 1. Hàng ngày làm việc gì cứ chăm chú làm việc đó, không nghĩ chuyện khác. 2. Không mất thì giờ đi nghe người nói chuyện trong sanh tử luân hồi. 3. Biết linh thiêng là chuyện của những vị thần làm ra để thỏa mãn lòng ham muốn của con người. 4. Không cầu khẩn quỳ lại ai cho mệt. 5. Biết được Phật tánh của mình là gì. 6. Biết được tánh người của mình là sao. 7. Tu sao giải thoát, tu sao luân hồi. 8. Biết được công thức giải thoát. Trên đây là 8 cái được của người tu Thanh Tịnh Thiền và nhiều thứ khác. Ông tỳ kheo Ca Chiên Diên nghe Đức Phật dạy mình quá rõ, ông hết sức vui mừng lễ tạ Đức Phật rồi lui ra.
Vị thứ 11, ông cư sĩ Lương Khánh Hoàng từ chỗ ngồi đứng dậy, ra trước Đức Phật quỳ gối, chắp tay bạch cùng Đức Phật rằng: Kính bạch Đức Thế Tôn, khi con biết công thức tu pháp môn thanh tịnh thiền, tự con tu tập vào Phật giới có được không? Kính xin Đức Thế Tôn dạy con. Đức Phật dạy: Này ông cư sĩ Lương Khánh Hoàng, ông muốn tu thanh tịnh thiền phải hiểu như sau. Pháp môn thanh tịnh thiền là pháp môn cực dương, đưa con người sống trong sức hút vật lý âm dương nơi thế giới này để trở về sống trong Phật giới, không phải dễ. Do đó, ông hay bất cứ ai muốn tu thanh tịnh thiền, bắt buộc phải có một vị Phật ở Phật giới theo sát giúp đỡ, thì mới trở về Phật giới được. Điển hình như Như Lai muốn trở về Phật giới cũng phải nhờ Đức Phật Nhiên Đăng trợ giúp. Ông cư sĩ Lương Khánh Hoàng nghe Đức Phật trả lời câu hỏi của mình, ông hết sức vui mừng cảm ơn, lạy tạ Đức Phật rồi lui ra. Vị thứ 12, ông tỳ kheo Úc Phương Lam từ chỗ ngồi đứng dậy, ra trước Đức Phật, trịch vai áo, quỳ gối, chắp tay bạch cùng Đức Phật rằng: Kính bạch Đức Thế Tôn, con chưa hiểu như sau. Hiện nay, trong nước ta có rất nhiều hội đạo, thầy nào cũng tổ chức cúng lại và cầu xin Thượng Đế tha tội và ban phước cho họ. Vậy, việc làm của những ông thầy và những tín đồ này có đúng sự thật không? Kính xin Đức Thế Tôn dạy con. Đức Phật dạy: Này ông cư sĩ Quốc Phương Lam, nơi trái đất này là nói hẹp, còn một tâm giới là nói nhỏ. Bất cứ ai sống nơi thế giới nhân quả vật lý âm dương này đều phải tuân theo quy luật của nó, 3 phần căn bản. 1. Làm phước thì tạo nghiệp tốt. 2. Làm ác thì tạo nghiệp xấu. 3. Muốn giải thoát ra ngoài sức hút vật lý của trái đất này thì đừng tạo nghiệp, nhưng phải biết công thức giải thoát. Hiện nay các ông thấy các nơi có những vị thầy tổ chức cúng lại và cầu xin Thượng Đế tha tội và ban phước là có nguyên do như sau. 1. Xung quanh những ông thầy này ai cũng muốn như vậy, bắt buộc các thầy phải làm để thỏa mãn lòng ham muốn của những người xung quanh. Như nói ở trên, quy luật nhân quả, mình làm phước thì tự nhiên mình có phước, được lưu vào tàng thức của mình để nó kéo mình đi hưởng phước. Mình làm ác cũng vậy, người này không xen vào việc làm của người khác được. Sở dĩ những thầy bảo là do Thượng Đế ban phước là vì xung quanh thầy này có quá nhiều người ham muốn như vậy, nên thầy này tổ chức nói và làm theo ý muốn của những người này. Trước để thỏa mãn lòng ham muốn của những người này, sau thầy này có tiền xài mà không phải lao động mệt nhọc. Các ông suy nghĩ xem, nơi trái đất vật lý âm dương này chỉ có 5 loài sống chung: thần, người, ngạ quỷ, súc sanh và địa ngục. Còn ông Thượng Đế làm Chúa ở cõi trời Thượng Đế, tần số điện từ âm dương của ông Thượng Đế rất mạnh, không thể nào đến với thế giới này được. Ở cõi trời Thượng Đế không làm mà cũng có ăn, muốn gì được nấy. Nếu ông Thượng Đế xuống đây, ông cũng không dám. Vì sao vậy? Vì tánh của con người kỳ cục lắm. Cha mẹ sanh ra mình mà còn đem ra chửi, vợ chồng là tình nghĩa trăm năm mà còn ghét. Khi ghét rồi thì dùng đủ thứ thủ đoạn,
huynh đệ là máu mủ tình thâm mà còn không ưa nhau. Như Lai dạy cho con người biết đường giải thoát mà còn chửi Như Lai là ông thầy dạy đạo tà. Loài người sống chung với nhau trên quả địa cầu này mà tìm cách giết hại nhau. Ông Thượng Đế đâu phải là người thân của mình mà đem của cho mình. Hơn nữa, trong càn khôn vũ trụ này có hàng hà sa số ông Thượng Đế. Nếu có ông nào có gan xuống đây cũng không dám lại gần con người. Vì sao vậy? Vì tánh con người kỳ cục lắm. Xin người khác cho, có khi còn không thèm cảm ơn. Còn xin mà không cho là có người chửi ngay, có khi còn rượt đánh người không cho nữa. Thử hỏi, có ông Thượng Đế nào dám xuống đây không? Ông tỳ kheo Uất Phương Lam nghe Đức Phật giải đáp câu hỏi của mình. Ông hết sức vui mừng và đảnh lễ Đức Phật rồi quay về chỗ cũ. Vị thứ 13, ông cư sĩ Lưỡng Hành Tuyền từ chỗ ngồi đứng dậy, ra trước Đức Phật quỳ gối, chắp tay bạch cùng Đức Phật rằng: Kính bạch Đức Thế Tôn, những lời của Đức Thế Tôn dạy chúng con đã hiểu rõ, nhưng còn thắc mắc nhỏ con chưa hiểu. Kính xin Đức Thế Tôn dạy chúng con. Trước kia, mỗi lần con đến nơi thờ phượng như đình, đền, vân vân, con đốt nhang khấn nguyện cái gì đó, tự nhiên con nhận được an vui kỳ lạ lắm. Không hiểu đó là gì. Kính xin Đức Thế Tôn dạy chúng con. Đức Phật dạy: Này ông cư sĩ Lưỡng Hành Tuyền, nơi trái đất này loài thần là có thần thông bậc nhất, còn phước đức thì vô lượng. Nên các nơi đình, miếu, vân vân, sau này các chùa thờ Như Lai cũng rất linh thiêng, là có nguyên nhân như sau. Tất cả các tượng thờ trong đình, miếu hay chùa, nếu nơi nào thực hiện đúng quy luật sức hút của vật lý âm dương thì nơi đó rất linh. Khi an tượng, ông thầy phải thỉnh cho được một vị thần nhập tượng, cúng kiến linh đình để các loài thần nhỏ và cô hồn đến ăn, thì đình, miếu, chùa rất linh. Nhờ linh thiêng này mà các đình, miếu hay chùa mặc tình thu nhập ngân vô kể. Ông cư sĩ Lư Hành Tuyền được Đức Phật giải thích về câu hỏi của mình quá rõ. Ông hết sức vui mừng đảnh lễ Đức Phật rồi quay về chỗ cũ. Vị thứ 14, ông tỳ kheo Ca Chiên Diên từ chỗ ngồi đứng dậy, ra trước Đức Phật quỳ gối, trịch vai áo bên phải, chắp tay bạch cùng Đức Phật rằng: Kính bạch Đức Thế Tôn, Đức Thế Tôn có dạy, tập huyền ký này xin công bố lần thứ nhất rất thuận tiện, còn khi xin công bố lần thứ hai vô vàn khó khăn. Vì sao có sự kỳ lạ này? Kính xin Đức Thế Tôn dạy chúng con. Đức Phật dạy: Này ông Ca Chiên Diên, lần đầu tiên tập huyền ký này xin được công bố ra là do một vị tổ, mà vị tổ này là thầy của một vị vua. Vị vua này lại đạt được bí mật thiền tông,
nên vị tổ xin công bố ra thì vị vua chấp thuận ngay, mà còn bảo các quan triều đình và địa phương tham dự và tạo điều kiện tốt nhất cho tập huyền ký này được công bố ra. Còn khi tập huyền ký này xin công bố lần thứ hai bị vô vàn khó khăn là có nguyên do như sau. Tập huyền ký này là do một người cư sĩ nắm giữ nên không ai đồng tình. Loài người sống vào thời này hoàn toàn lệ thuộc vào vật chất, xem vật chất là trên hết, còn giác ngộ giải thoát chỉ là phần phụ nên họ không cần đến. Điểm quan trọng nhất các ông có biết gì không? Đức Phật hỏi mà không ai biết là gì, nên Đức Phật nhắc lại lời nguyền của Ma Vương khi Ma Vương phá Như Lai không được. Ma Vương có nói: Này ông Cậu Đàm, hiện nay ta không làm gì được ông. Ông nên nhớ rằng khi ông về Phật giới, những người tu theo ông, ăn mặc theo ông, chứ sự thật họ làm theo lời dạy bảo của ta cả. Càng cách xa ông càng lâu thì đệ tử của ông hoàn toàn làm theo lời dạy bảo của ta cả. Vì các nguyên do nói trên mà tập huyền ký này khó mà phổ biến ra được. Ông Ca Chiên Viên và những vị có mặt ai cũng hiểu nguyên do, nên thương cho loài người sống vào đời mạt thượng pháp trở đi. Vị thứ 15, ông cư sĩ Lễ Trân Châu từ chỗ ngồi đứng dậy, ra trước Đức Phật, quỳ gối chắp tay bạch cùng Đức Phật rằng: Kính bạch Đức Thế Tôn, con nghe các vị tỳ kheo trình thưa hỏi Đức Thế Tôn, con đã lãnh hội được những lời của Đức Thế Tôn dạy. Nhưng còn một thắc mắc như sau, kính xin Đức Thế Tôn dạy chúng con. Khi người chết, họ phải đi theo tổng nghiệp của họ mà họ thọ mạng nơi khác. Phước dương thì lên các cõi trời hay nước tịnh độ của Đức Phật A Di Đà, còn phước âm thì được làm thần hay làm người giàu sang phú quý nơi thế giới này. Còn làm ác thì phải đi trả quả xấu. Tu theo đạo của Đức Thế Tôn mà đi lừa người thì bị làm hoa báo. Vậy khi con người vừa chết, khối nghiệp mà con người tạo ra nó đi đâu và như thế nào? Kính xin Đức Thế Tôn dạy chúng con. Đức Phật dạy: Này cư sĩ Lễ Trân Châu, phần này Như Lai dạy ông và những người có mặt tại đây hiểu rõ. Một con người khi bị chết, bắt buộc phải luân chuyển theo quy luật luân hồi nơi trái đất này, cũng như trong tam giới này, ngoại trừ người giác ngộ và giải thoát. Tất cả phải luân hồi như sau. 1. Người mang khối nghiệp dương được giảng sanh lên các cõi trời hay nước tịnh độ để hưởng phước do người đó tạo ra. Khối nghiệp này gọi là tài sản nghiệp phước dương do người đó tự tạo ra. Giống như ở thế giới này, con người tạo ra tiền vậy. Số tiền này gọi là nghiệp phước đi, mà trong đạo của Như Lai gọi là nghiệp phước giảng sanh. 2. Người có khối nghiệp phước dương này phải có lòng ham muốn tột cùng, đến nơi nào mà người đó ham muốn. Phần ham muốn này chính là lực đẩy đi đến nơi mình ham muốn. Người có nghiệp phước dương này tuần tự như sau. Ví dụ, người có một khối nghiệp phước dương thật to mà muốn giảng sanh đến cõi trời vô sắc để hưởng phước thanh tịnh, thì người này được điện từ âm dương thôi duy trì sắc thân người này. Sắc thân của người này từ từ tan rã ra.
vỏ bọc tánh người bằng điện từ âm dương của người đó, nó cũng tan rã ra theo, để hòa nhập vào điện từ âm dương nơi trái đất này. Trong vỏ bọc tánh người của người này, suốt cuộc đời của họ, họ đã quân vào trong tàng thức của họ một khối nghiệp phước đức dương. Khi vỏ bọc tánh người vừa thôi ôm khối nghiệp phước đức dương này, thì khối nghiệp phước dương này tự động bay lên và bay ra tận cùng của vành tam giới, được hút vào hành tinh vô sắc. Khối nghiệp thiện dương này được gọi là trung ấm thân dương đó. Nếu người nào đã tạo ra được khối nghiệp dương mà ham muốn, vào nước tịnh độ của Đức Phật A Di Đà sinh sống, thì được hút vào đây. Vào cõi trời hữu sắc thì được hút vào đây. Vào cõi trời thượng đế thì được hút vào đây, vân vân. Còn người nào tạo ra khối nghiệp âm, ham muốn làm thần, thì được hút vào loài thần. Làm người giàu sang thì được tội nguyện. Còn gây trọng tội thì trực chỉ xuống địa ngục. Còn người không làm thiện cũng không làm ác, không tin bất cứ thứ gì, chỉ biết thờ cúng tổ tiên ông bà cha mẹ, thì mãi mãi luân hồi trong dòng tộc để trả nhân quả nhẹ với nhau. Đây là quy luật luân hồi nơi trái đất này. Con người chủ động hai phần: một là tạo nghiệp, hai là ham muốn, để luân chuyển đi. Ông cư sĩ Lễ Trân Châu lại trình thưa hỏi Đức Phật: Kính bạch Đức Thế Tôn, thân tứ đại con người hình thành thì con biết, còn hình thành vỏ bọc tánh người như thế nào? Kính xin Đức Thế Tôn dạy con. Đức Phật dạy: Hình thành vỏ bọc tánh người như sau. Khi tinh nam noãn nữ hút cứng với nhau và chuyển động để kết thành làm một khối thật nhỏ, gọi là đầu tiên của thai nhi. Thai nhi vừa hình thành và chuyển động. Khi bắt đầu chuyển động, nó cuốn theo dòng điện từ âm dương thành một cái vỏ bọc. Khi cái vỏ bọc này chuyển động, nó có lực hút rất mạnh, kéo Phật tánh nào lại gần cái vỏ bọc này, hoặc trung ấm thân nào đến gần. Đây là cái vỏ bọc của tánh người đó. Ông cư sĩ Lễ Trân Châu nghe Đức Phật trả lời hết những câu hỏi của mình. Ông hết sức vui mừng cảm ơn Đức Phật lễ tạ, rồi lui ra. Vị thứ 16, ông tỳ kheo A Luật Đà từ chỗ ngồi đứng dậy, ra trước Đức Phật quỳ gối, trịch vai áo bên phải, chắp tay bạch cùng Đức Phật rằng: Kính bạch Đức Thế Tôn, nghe Đức Thế Tôn dạy, con đã nắm vững những lời dạy của Đức Thế Tôn, nhưng còn 4 ý sau đây con chưa hiểu rõ. Kính xin Đức Thế Tôn dạy con. 1. Như ông A bị tan rã sắc thân, thì tánh Phật và tánh người của ông này luân chuyển như thế nào? Kính xin Đức Thế Tôn dạy con. 2. Đức Thế Tôn nhờ Đức Phật Cổ Nhiên Đăng dạy, nên mới biết công thức trở về Phật giới. Ngoài phần này ra, có con đường nào khác nữa không? Kính xin Đức Thế Tôn dạy con. 3. Đức Thế Tôn có dạy, khi trái đất này bị loài người hủy diệt, gần hết sự sống, chung ấm thân và loài ngạo quỷ bị khốn khổ vô cùng. Vậy kính xin Đức Thế Tôn dạy rõ cho chúng con biết. 4. Khi Đức Thế Tôn về Phật giới, nơi trái đất này có vị Phật nào dạy giáo pháp giải thoát không?
Kính xin Đức Thế Tôn dạy con. Đức Phật dạy: Này tỳ kheo A Lục Đà, Như Lai trả lời 4 câu hỏi của ông. Câu 1. Khi sắc thân ông A không còn hoạt động, cái vỏ bọc tánh người của ông A liền xuất ra khỏi sắc thân này, tùy theo tổng nghiệp của ông A tạo ra mà luân chuyển trong tam giới này. Câu 2. Người muốn giải thoát ra ngoài sức hút vật lý âm dương để trở về với Phật giới, duy nhất phải có một vị Phật trong Phật giới phân thân đến trợ giúp thì mới mong trở về Phật giới được, chứ không có con đường nào khác. Câu 3. Khi trái đất này bị loài người hủy diệt gần hết sự sống, trung ấm thân và loài ngạ quỷ bị khổ sở như sau. 1. Trung ấm thân không luân chuyển bình thường được. Vì sao vậy? Vì làn sóng điện từ âm dương đang bao quản hành tinh này bị rối loạn, nên không hút trung ấm thân có phước dương vào hành tinh các cõi trời và nước tịnh độ hưởng phước được. Không hút trung ấm thân luân chuyển vào các loài ở địa cầu này. 2. Còn ngạ quỷ, nơi trái đất này không còn bao nhiêu người sống, nên mùi nấu nướng của con người không còn nhiều, nên trung ấm thân và ngạ quỷ phải giành giật với nhau, nên các loài này rất khổ sở. Câu 4. Khi Như Lai về Phật giới, nơi trái đất này không có vị Phật nào sống. Vì sao vậy? Vì những vị Phật sống bằng điện tự quang nên không vào địa cầu này được, mà chỉ sử dụng Phật nhãn quan sát vào địa cầu này, trợ giúp cho người nào muốn giải thoát mà thôi. Sau khi Như Lai vào Phật giới, chỉ còn có 2 giáo pháp của Như Lai mà thôi. Một là do các vị tổ truyền theo dòng Thiền Tông để giúp cho ai muốn giác ngộ và giải thoát. 2 là do các vị thầy truyền theo các kinh phổ thông để giúp cho ai muốn tu có chứng, có đắc. Ông tỳ kheo A Luật Đà nghe Đức Phật trả lời hết những câu hỏi của mình. Ông hết sức vui mừng đảnh lễ Đức Phật rồi lui ra. Vị thứ 17, thị giả của Đức Phật là ông A Nan Đà lại ra trước Đức Phật đầy đủ lễ nghi, trình thưa hỏi một loạt 5 câu. Câu 1. Kính bạch Đức Thế Tôn, khi con bị nạn mụ ma đăng già sử dụng ma thuật sai khiến con dâm dục với mụ ấy, Đức Thế Tôn sử dụng thần chú để cứu con. Vậy kính xin Đức Thế Tôn dạy chúng con câu thần chú này để chúng con phòng thân. Kính xin Đức Thế Tôn dạy chúng con. Câu 2. Khi Đức Thế Tôn về Phật giới, có trở lại thế giới này nữa không? Câu 3. Thế Tôn ở trong Phật giới, có làm gì để có công đức nữa không? Câu 4. Tại sao loài người phải hủy diệt sự sống nơi trái đất này? Câu 5. Trước khi nhập Niết Bàn, Đức Thế Tôn có dạy gì cho chúng con nữa không? Đức Phật dạy. Câu 1. Này ông A Nan Đà và đại chúng, khi ông A Nan Đà bị mụ đăng già dụ ông dâm dục với mụ ấy, Như Lai sử dụng thiên nhãn thấy được, nên nhờ một vị thần đến. Vị thần vừa đến, các cô hồn mà mụ ma đăng già sai khiến mê hoặc ông thấy vị thần đến, bọn quỷ họ bỏ đi, làm sự sai khiến của mụ ma đăng già không còn tác dụng nữa. Chứ Như Lai có bùa chú hay thần thông gì mà giải ông? Ông nghĩ xem, nếu Như Lai có thần thông, tức Như Lai là ông thần,
chứ không phải là một vị đại giác ngộ. Câu 2. Này ông A Nan Đà, nơi Phật giới, pháp thân và kim thân của mỗi một vị Phật cấu tạo bằng điện từ quang và công đức. Nơi này tự nhiên thanh tịnh, nên sự sống nơi Phật giới khác hẳn với thế giới cuốn hút của vật lý điện từ âm dương nơi trái đất này. Nên chư Phật cũng như Như Lai không trở lại thế giới này được. Tuy nhiên, Như Lai cũng như chư Phật có nhiệm vụ là sử dụng Phật nhãn, quan sát nơi thế giới này, cũng như hằng hà sa số thế giới khác có con người sinh sống. Ai muốn giác ngộ và giải thoát, Như Lai cũng như chư Phật phân thân hay ứng thân hoặc quá thân vào trợ giúp. Khi xong là trở về Phật giới, không ở lâu nơi thế giới loài người được. Câu 3. Mỗi một vị Phật ở trong Phật giới, vị nào cũng có thêm công đức nữa. Nếu vị đó phân thân, ứng thân hay quá thân giúp người nào đó trong thế giới loài người. Câu 4. Loài người thích hủy diệt loài người là có nguyên do như sau. Trong tánh của mỗi một con người có cái tưởng, tham và ác, nên sanh ra cái ngã to. Ở địa cầu này cái ngã to lên đến 10 tỷ cái, thì tự nhiên quá sức chứa của địa cầu này, tự nhiên phải tiêu diệt lẫn nhau. Đây là nguyên lý thành, trụ, hoại, diệt nơi trái đất này vậy. Câu 5. Lời sau cùng Như Lai dạy ông có 4 phần để ghi vào tập quyền ký này, để các ông cũng như loài người vào các đời sau biết. 1. Giác ngộ, tức là hiểu biết rõ ràng quy luật luân hồi nơi trái đất này, cũng như trong một tam giới. 2. Biết rõ công thức giải thoát ra ngoài sự cuốn hút của vật lý điện từ âm dương nơi trái đất này. 3. Nơi trái đất này có 5 loài sống chung. Loài thần thì có nhiệm vụ là lập ra đạo để làm thỏa mãn cái tưởng và ham muốn của con người, tức đưa cái tưởng và ham muốn của con người vào an trú trong đạo. Loài người thì có nhiệm vụ là tưởng tượng ra để dẫn con người đi trong 6 nẻo luân hồi và một con đường vào làm thực vật. 4. Thờ phượng ở trái đất này các ông phải hiểu như sau. Hiện tại, trái đất này có các nơi cất nhà thờ, đình, miếu để thờ thần nơi trái đất này. Con người có các nơi thờ phượng như vậy, yên lòng đem cái tưởng và ham muốn của mình vào cho thần giữ. Nên cái tưởng và ham muốn của con người có nơi an trú, nên được dịu lại. Sau này Như Lai nhập Niết Bàn, các ông lập chùa thờ Như Lai là để nhớ lời dạy của Như Lai là giác ngộ và giải thoát. Biết quy luật luân hồi cũng như công thức trở về với Phật giới. Nhưng những người đời sau, họ làm sai lời dạy này. Họ lợi dụng đạo của Như Lai và bịa ra như sau. 1. Như Lai ban phước. 2. Như Lai có thần thông. 3. Như Lai rất linh thiêng. Vào các đời sau, 10.000 người tu theo đạo của Như Lai, chỉ có 1 hay 2 người tu đúng thôi. Còn những người còn lại, họ lợi dụng đạo của Như Lai để kiếm danh và lợi. Họ mặc áo tu, làm bình phong để dụ những người ngu khờ đến lại và cúng tiền. Những người này là những người làm đúng theo lời nguyền của Ma Dương đó. Các ông hãy nghe rõ lời quan trọng sau cùng của Như Lai. Trái đất này là nơi 5 loài sống chung. Loài thần có nhiệm vụ làm hiện tượng lạ để cho loài người tin là có thần linh, không dám làm sai trái. Mượn xác người có sắc diện đẹp và ăn nói lưu loát, lập ra đạo để cho loài người ai thích đạo mà đem cái tưởng và tham vào đó an trú. Như Lai không đến với thế giới này được,
là dĩ như thế giới này không chịu nổi số lớn điện từ oan. Như Lai đã sống trong một tam giới này gần 8 tỷ năm là đã kinh hồn rồi. Như Lai dạy cho các ông rõ, các chùa cầu xin, cúng tụng, Như Lai không đến. Vì sao vậy? Vì Như Lai đâu phải là ông thần mà đến các chùa này để ban phước và ăn của cúng. Duy nhất, Như Lai chỉ phân thân, ứng thân hay hóa thân đến chùa Thiền Tông để trợ giúp pháp môn này truyền theo dòng Thiền Tông mà thôi. Đức Phật tiếp tục dạy ông A Nan Đà. Này ông A Nan Đà, một lần nữa, ông hãy ghi rõ ràng lời của Như Lai dạy trong tập Huyền Ký này. Có 3 phần chánh yếu để cho các người đời sau hiểu. 1. Người nào tu theo đạo của Như Lai mà tu để được giác ngộ và giải thoát, người đó tu đúng với đạo của Như Lai dạy. 2. Chùa nào lập ra dạy tu hành, người tổ chức đó dạy đúng với lời dạy của Như Lai, dạy còn đi trong luân hồi. 3. Chùa nào lập ra dạy tu tụng, chùa đó dạy tu để vui với thần. 4. Chùa nào lập ra dạy tu cúng, chùa đó dạy tu để kết thân với cô hồn. 5. Chùa nào lập ra tu sinh xăm, bói quẻ là tu để làm bạn với các vong linh. Ông A Nan Đà nghe Đức Phật dạy xong, ông khóc lạy tạ Đức Phật rồi lui ra. Lời dạy sau cùng của Đức Phật có 8 phần. Phần 1. Vào đời mạt Pháp, người tu theo đạo của Như Lai, 1 triệu người mới có một người hiểu giác ngộ, 10 triệu người mới có một người biết công thức để giải thoát. Trong 10 triệu người biết công thức giải thoát, chỉ có một người về được Phật giới mà thôi. Phần 2. Giải đáp thiền học chỉ có 3 dạng người được phép. 1. Thiền tông sư hay còn gọi là thiền sư. 2. Thiền tông gia còn gọi là thiền gia. 3. Phật gia thiền tông. Những người này được phép trả lời đối với 3 hạng người. 1. Người một lòng muốn giác ngộ và giải thoát. 2. Chấp nhận trái đất này luân chuyển theo quy luật nhân quả luân hồi, do điện từ âm dương cuốn hút và kéo đi. 3. Mỗi con người ai cũng sống với tổng nghiệp của mình, thì được phép tận tình giải thích cho người này biết. Không trả lời đối với 3 dạng người như dưới đây dù là một lời. 1. Là những người đụng đâu tin đó. 2. Những người thường cầu khẩn và lại người khác. 3. Những người không sử dụng cái đầu thực tế để tìm hiểu. Phần 3. Khi đứng ra trả lời phải trang phục đúng là một thiền tông sư, một thiền tông gia hay là một Phật gia thiền tông. Phần 4. Người tu theo đạo của Như Lai có 7 dạng người. 1. Tu để được giác ngộ và giải thoát. 2. Tu để có thần thông. 3. Tu để lý luận cho hay. 4. Tu để hưởng vui sướng. 5. Tu để được giàu sang. 6. Tu để được người đời khen ngợi. 7. Tu để được danh lớn. Phần 5. Về nhân quả và luân hồi, dù bất cứ sống đâu trên trái đất này cũng phải bị quy luật luân hồi của trái đất này kéo đi cả.
như một vị đã đại giác ngộ rồi, sống ở nơi trái đất này, nếu sống với tánh người thì cũng phải bị luân hồi như bao nhiêu người khác. Phần 6. Con người chủ động giải thoát, giảng sanh, luân hồi, nhận nghiệp quả. Con người muốn giải thoát để trở về với Phật giới thì phải học công thức và tạo công đức. Con người muốn làm dân trời thì bố thí và ham muốn sống ở cõi trời. Con người muốn làm tiên thì bố thí và ham muốn làm tiên. Con người muốn làm thần thì bố thí và ham muốn làm thần, vân vân. Phần 7. Loài thần là loài có thần thông và có nhiều phước, nên chủ động làm các việc như sau. Mượn xác người khác, nói gì cũng được, như tự xưng mình là người gì đó tùy ý. Nói mình ban phước giáng họa cho ai cũng có người nghe. Muốn làm hiện tượng lạ gì cũng được. Mượn xác người khác, nói chuyện quá khứ vị lai cũng có nhiều người tin. Trên đây là 7 phần căn bản nơi thế giới nhân quả luân hồi, vật lý âm dương trên trái đất này. Phần 8. Phần đặc biệt mà Như Lai chưa dạy các ông về người tu thanh tịnh thiền thường hay gặp phải. 1. Khi người quyết chí tu giải thoát thì có 2 hiện tượng như sau. 1. Là một vị Phật luôn theo sát và giúp đỡ người này. Khi người này thanh tịnh, tánh Phật của người này được hiển lộ, thấy xa, trong sáng, thân tứ đại như không có, vân vân. Nhưng các ông phải chú ý ở chỗ này. Những hiện tượng lạ như vậy lui xuất từ trong tánh Phật thanh tịnh của mình lưu xuất ra. Đó là tánh Phật của mình. Thấy, nghe, biết. Có lúc như mất mình và ăn vui kỳ diệu. Những trường hợp như vậy là bình thường đối với người tu thanh tịnh thiền. Cái quan trọng nhất của người tu thanh tịnh thiền có 4 cái lợi. Cái lợi thứ nhất là không còn tin sai sự thật nữa. Cái lợi thứ hai, trước kia nghe ai nói hay cũng đến nghe, chỗ nào linh thiêng cũng đến lại và cầu xin. Ai bảo cúng gì cũng cúng, mà không biết cúng như vậy có được phước đức hay bị ác đức. Cái lợi thứ ba, khi tu thanh tịnh thiền đã biết rõ ràng các phần này, không bị sai lầm nữa, còn giác ngộ và giải thoát rõ như trong lòng bàn tay. Cái lợi thứ tư là công ăn việc làm hàng ngày rất ổn định. 2. Khi người quyết chí tu thanh tịnh thiền thì bị như sau. 1. Là xung quanh mình có rất nhiều những vị thần. Có những vị thần đến giúp mình, có những vị thần đến phá mình. Những trường hợp ấy như sau. Thần đến giúp, nói chuyện, khuyến khích, ca tụng, làm cho mình vui tươi. Những vị thần này đưa mình vào cảnh giới của loài thần ở khung cảnh rất rực rỡ, huy hoàng. Thần đến phá, hiện ma, làm quỷ, hù dọa, chửi, nói xấu, cho thấy cảnh rùng rợn, cho thấy cảnh khổ nạn của cha mẹ mình, vân vân. Nhất là cảnh khi mình vừa cảm nhận được Phật tánh thanh tịnh của chính mình, thần níu kéo không cho mình vào trong ấy. Cái chú ý nhất là thần gài bẫy mình, cho mình rơi vào thế giới chư Phật. Để không cho các ông bị lạc vào các cảnh này, nên trong Kinh Kim Cang Như Lai có dạy các ông và các người đời sau, dù gặp trường hợp nào cũng không màng đến, bằng các câu gặp Phật giết Phật, gặp ma giết ma, hoặc là câu những hình ảnh nơi thế giới này đều là giả dối. Các ông phải lấy những lời của Như Lai dạy trong Kinh Kim Cang làm đuốc chỉ nam, là các ông tu theo pháp môn Như Lai thanh tịnh thiền không bị lầm. Đây là đường căn bản để các ông về với Phật giới. Lời khẳng định của Như Lai với những môn đồ.
Này các môn đồ, người sống nơi thế giới nhân quả do điện từ âm dương cuốn hút, không ai thoát ra ngoài quy luật của nó được, kể cả Như Lai. Con người sống nơi thế giới này dù có dụng công tu hành, đạt được thần thông cao đến cỡ nào, cũng chỉ là những hạt bụi bay lơ lửng trong không gian mà thôi. Con người đừng vì chút danh ảo, lợi bóng mà tự xưng mình ông này bà kia, lường gạt người khác để có danh và lợi, thì người này tự mở con đường qua báo để đi vào. Như Lai cũng cho các ông biết, mỗi lần vào làm qua báo ít nhất cũng phải 3 tỷ năm. Vậy các ông đừng vì chút danh và lợi mà lường gạt người khác. Thích Ca Văn. Đức Phật dạy thêm về tập huyền ký. Này các tỳ kheo, hôm nay Như Lai trao tập huyền ký này cho ông Mahakayip, là vị tổ thiền thanh tịnh đời thứ nhất, để ông truyền theo dòng thiền thanh tịnh. Vì sao Như Lai không truyền theo các kinh điển phổ thông? Vì tập huyền ký này, Như Lai dạy rất rõ ràng về con người, trái đất, tam giới, Phật giới, càn khôn vũ trụ, luân hồi và công thức giải thoát. Nó có cường lực công phá rất mạnh, gọi là cực dương. Nó phá đi tất cả sự hiểu biết mê lầm của con người. Nên Như Lai phải truyền ngoài kinh điển phổ thông là vậy. Còn con người sống hoàn toàn vào vật chất và giới tánh của con người. Mà tánh của con người có 4 thứ hoạt động mạnh nhất là thọ, tưởng, tham và sợ. Nên không thể nào chịu nổi sức công phá của tập huyền ký này. Vì lẽ đó mà Như Lai phải truyền riêng cho các vị tổ, để đợi đến đời Mạt Thượng Pháp trở đi, rồi người văn minh lên thật cao, họ mới chấp nhận tập huyền ký của Như Lai dạy là rất thực tế và khoa học. Nhờ vậy, mê tín được giảm 50%, còn dị đoan hoàn toàn được xóa sạch. Tại sao những năm tháng ban đầu Như Lai dạy 5 pháp môn tu thành tựu trong vật lý? Như Lai cũng nói rõ cho các ông biết. Ban đầu Như Lai cũng có dạy, nhưng không ai chịu nghe, mà còn nói Như Lai bị ma ám. Vì vậy Như Lai phải dùng phương tiện dạy 5 pháp môn có chứng và đắc, để dụ nhiều người đến. Xem trong số đông này coi có ai muốn giải thoát không? Nếu có người muốn thì Như Lai dạy riêng. Vậy hôm nay Như Lai trao tập huyền ký này cho ông Mahakayip. Ông cố gắng truyền theo dòng thiền thanh tịnh, và ông phải hết sức cẩn thận khi phổ biến pháp môn thanh tịnh thiền này. Các vị tổ Thiền Tông, tổ Ấn Độ. Trong 28 vị tổ Thiền Tông của nước Ấn này, duy nhất
Chỉ có vị tổ thứ 12 là tổ Mã Minh có để lại kệ Kính Mừng Phật Đản, nói về cuộc đời tu hành và dạy đạo của Đức Phật. Bài kệ như sau: Ngày xưa tại nước Ca Tỳ, có vua Tịnh Phạn trị vì muôn dân. Đức Thanh trọng nghĩa xa gần, Ma Gia hoàng hậu xa gần kính cung. Mùng 8 tháng 4 lâm bồn, đản sanh thái tử, khôi ngô vẹn toàn. Đặt tên là Tất Sĩ Hiền, thông minh xuất chúng không ai hơn ngài. Lớn lên hiện rõ người tài, ở trong hoàng tộc không ai hơn người. Người trong hoàng tộc vui tươi, ở ngoài thiên hạ nhiều người lầm than. Phần nhiều đau khổ vô vàn, nhiều người cùng cực không an muôn phần. Ngài hỏi hoàng tộc xa gần, cách nào để giúp hết người lầm than. Hoàng tộc nói ở thế gian, đây là số phận đã an mọi người. Thái tử nghe vậy không vui, mà nghe trong dạ bùi ngùi không an. Ngài trình với Đức Phụ Hoàng, xin cha giải rõ các phần con nghi. Đức vua không biết nói gì, liền mời hoàng tộc giải thì cho con. Hoàng tộc trên dưới không còn, không ai giải được lời nghi của ngài. Thiên hạ giáo sĩ người tài, giải được thắc mắc ở ngoài thế gian. Đức vua nghe vậy liền mời Uất Đầu Lam Phất đứng đầu thánh nhân. Giáo sĩ khi đến hoàng triều, đức vua liền nói những điều hoàng cung. Nếu thầy giải được tôi mừng, sẽ được ban thưởng, thầy đừng ngại chi. Còn không biết được tức thì, xin rời đại sảnh thăm dì vua thôi. Giáo sĩ nói dễ như chơi, kính mời bệ hạ hỏi thời ý đi. Vua rằng không phải ý tôi, mà của thái tử tên thời Đạt Đa. Giáo sĩ liền nói ý ra, bất luận ai hỏi thì ta giải liền. Dù cho cao tận trên thiên, tôi đây sẵn liền giải đáp ra ngay. Thái tử liền có trình bày, ở trong thiên hạ có hai hạng người. Người khôn, người dại hai nơi. Người giàu kẻ khó sinh thời giảng phân. Tại sao trời lại bất công, người ăn không hết, kẻ lần không ra. Thầy biết thầy cứ nói ra, còn nếu không biết xin ra cửa về. Giáo sĩ tâm trí nặng nề, làm sao giải được, phải về tu thêm. Đức vua đành phải lặng im, để cho thái tử tìm đường giải thông. Ngài liền từ giả vua cha, cùng là thê tử xuất gia tu hành. Khởi đầu khổ hạnh bị sanh, đến khi kiệt sức không sanh đạo màu. Ngài liền chứng chỉnh không cầu, tạm dùng ít sữa của nàng mục chăng. Bỗng nhiên sức khỏe có tăng, dụng công tu tưởng để tìm cho ra. Thành công quán tưởng rất xa, những thứ thắc mắc không ra chút nào. Tìm học lý luận tuyệt cao, lý luận tuyệt đỉnh không ai hơn ngài. Những thứ mà ngài đã nghi, dụng công thêm nữa để tri cho tường. Nhìn được ở tận 10 phương, cũng chưa biết được tỏ tường 4 nghi. Ngài liền thanh tịnh tức thì, bỗng tâm phát sáng tỏ tường 4 nghi. Thử đi thử lại không nghỉ, rơi vào bể tánh các nghi không còn. Đứng lên tìm các bạn hiền, chỉ pháp tu thiền để về nhà xưa. Chính bạn tu thiền trước kia, dạy những vị ấy pháp tu bụi trần. Chính vị ngộ được trọn phần, trình ngộ của mình với sĩ Đạt Ta. Thái tử liền nói hết ra, cổ nhiên đăng Phật chứng ta chỗ này. Các ông phụ giúp
ta xây, giáo đoàn Phật giáo bài đây tu thiền. Các vị bạn cũ nói liền, đồng ý nhưng phải chư thiên chứng giùm. Thái tử phải nhờ vị thần, xác nhận ngài chứng tuyệt phần tam minh. Chính vị tu trước vững tin, lập ra giáo đoàn giảng dạy thiền thanh. Thái tử dạy rõ tu thiền, chính vị nhận được thấy thiên vô cùng. Các vị trình ngộ của mình, chính tâm thanh tịnh là đây cội nguồn. Chính vị nhận được lệ tuôn, chảy ra nước lệ không buồn không vui. Chính vị ai cũng ngậm ngùi, không ngờ mình chứng tuyệt mùi thiền thanh. Nhìn trong tam giới như tranh, ai thích ngắm nhìn là bị trầm luân. Do vậy Đức Phật dạy dừng, chỉ cần thanh tịnh là đây niết bàn. Để cho những người thế gian biết cách tu thiền của Phật Thích Ca. Các ông nói lại lời ta, không theo vật lý được ra luân hồi. Tu thiền đơn giản vậy thôi, nếu tìm hay kiếm vào đời trầm luân. Lần nữa ta dạy chỉ dừng, chính tâm thanh tịnh là đây cội nguồn. Thiền thanh thiên hạ bảo cuồng, ngài dạy tu thiền quán tưởng cầu mong. Tu quán tu tưởng trong lòng, thành tựu được rồi là có thần thông. Các thầy nhận được thông dong, đi ra nhiều nước dạy xong pháp này. Tiếp theo ngài dạy luận bàn, nói ra cạn lẽ thế gian không bì. Ở trong thiên hạ nói gì, cũng không bì được lời ngài nói ra. Vì đây triết lý Thích Ca, thiên thượng thiên hạ chỉ ra lẽ này. Kế tiếp ngài dạy tu tìm, dụng công nghi tìm ở khắp thế gian. Khi tâm được định thênh thang, thấy trong vũ trụ thế gian là vậy. Ba pháp thiên hạ chưa vừa, cầu mong Phật dạy con ưa an bình. Phật rằng các ông lặng thinh, khi được thanh tịnh niệm liền danh A. A đó là Phật Di Đà, có siêu thần lực rước người thích vui. Về nơi tịnh độ thật vui, chim muôn ca hót qua thời ngọc sang. Mặt đất tương tự như vàng, đợi chân người bước vô vàng êm chân. Sáng ra không phải đi mần, chỉ cần đi cúng các tầng Phật xưa. Nhiều người nghe vậy rất ưa, niệm Phật đến nỗi quên trưa quên chiều. Được vậy thành tựu rất nhiều, nhiều người ham muốn cũng chưa vừa lòng. Làm sao có được thần thông mà thật kỳ bí ở trong núi rừng. Vì vậy ngài dạy mật truyền, niệm câu thần chú linh thiêng vô cùng. Người niệm thấy rất lạ lùng, khi niệm liên tục thì bùng quyền linh. Năm pháp ngài dạy tận cùng, tất cả đều bỏ vì trong luân hồi. Sau cùng ngài dạy pháp thôi, chỉ cần thanh tịnh ở nơi tâm mình. Tu thiền Phật dạy núi linh, là thiền thanh tịnh tuyệt linh cõi này. Thiền thanh Phật dạy như vậy, khi thấy chỉ thấy vậy mà thôi. Thiền thanh không đứng không ngồi, không quán không tưởng, luân hồi lìa ngay. Thiền thanh Đức Phật chỉ bài, chỉ cần thanh tịnh vào ngay niết bàn. Tất cả những chuyện thế gian, không dính không mắc không màng đến chi. Ngày xưa Đức Phật dạy thì, tâm mình thanh tịnh là y niết bàn. Ngài dạy như vậy rõ ràng, sống với tánh biết là an muôn đời. Trực nhận tánh thấy tức thì, luân hồi nhiều kiếp làm chi theo mình. Tu thiền không phải lặng thinh, khi thấy cứ thấy mình đừng chạy theo. Tu thiền đừng sợ giàu nghèo, không gieo nghiệp quả làm sao theo mình. Thiền thanh không phải lặng thinh,
mà cứ thấy cái nhìn để yên. Những chuyện phiền não triền miên, không dính không mắc là yên được liền. Thiền thanh Đức Phật dạy riêng, những ai đại phúc nhận liền thiền thanh. Niết bàn là ở trong lòng, không theo vật lý là xong luân hồi. Thế kỷ 30 đến rồi, qua thiền chấm dứt hết rồi tại đây. Chúng con nghe dạy của Thầy, cúi đầu ba lại xin Thầy chứng minh. Hồi hướng, kính mừng Phật đản xong rồi, nguyện đem công đức vào đời chúng con. Chúng con nhất quyết lòng son, quyết tu thanh tịnh không còn trầm luân. Phật dạy chúng con chỉ dừng, tâm con thanh tịnh luân hồi dừng ngay. Hôm nay tại Tiểu Linh Đài, kính xin Đức Phật nhận ngay lời này. Chúng con kính nguyện tại đây, luân hồi sinh tử đứt dây buộc ràng. Đời con đã hết gian nan, cũng nhờ Đức Phật chỉ đàn thiền tông. Tâm con hiện tại đã không, chúng con một lòng thực hiện thiền tông. Dù cho thế giới hoại không, hư không có hoại, lòng con vẫn bền. Nhờ Phật con đã đứng lên, luân hồi sinh tử vượt lên được rồi. Đời con đại phúc Phật ôi, hôm nay sinh tử dứt rồi với con. Nam mô Giáo chủ Ta Bà Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Tổ Trung Hoa. Ở nước Trung Hoa có 5 vị tổ. Đức Lục Tổ Huệ Năng là vị duy nhất được Đức Phật huyền ký, cho phép ông công bố huyền ký này lần thứ nhất. Xin trình bày buổi lễ công bố huyền ký của Đức Phật mà Đức Lục Tổ Huệ Năng cho công bố lần thứ nhất như sau. Đúng 8 giờ sáng, ngày 10 tháng 5 năm Nhâm Tý, niên hiệu Thái Cực Diên Hòa, nhằm ngày 25 tháng 6 năm 712 dương lịch. Đức Lục Tổ Huệ Năng lên bục cao trân trọng nói: Thưa Ngài Bộ trưởng Văn hóa Tiết Giảng, đại diện Đức Vua Anh Minh Võ Tắc Thiên. Thưa Ngài Tỉnh trưởng tỉnh Quảng Châu Lâm Trọng Khánh. Thưa Ngài Huyện trưởng huyện Tân Châu Châu Thành Quận, cùng tất cả những vị có mặt hôm nay. Tôi là Lưu Huệ Năng, Tổ Thiền Tông đời thứ 33, dâng lời Đức Thích Ca Văn. Hôm nay, ngày 10 tháng 5 năm Nhâm Tý, nhằm ngày 25 tháng 6 năm 712 theo Tây lịch. Ngày 10 tháng 1 vừa rồi, tôi có trình thư lên Đức Vua Anh Minh Võ Tắc Thiên về việc công bố tập huyền ký của Đức Thích Ca Văn, dạy tôi phải công bố ra. Đức Vua Anh Minh Võ Tắc Thiên có đề cử 3 vị. 1. Bộ trưởng Văn hóa là Ngài Tiết Giảng. 2. Tỉnh trưởng tỉnh Quảng Châu là Ngài Lâm Trọng Khánh. 3. Huyện trưởng huyện Tân Châu là Ngài Châu Thành Quận. Trên 60 chùa xung quanh và những vị tu theo lời dạy của Đức Phật Thích Ca, số lượng người tham dự hôm nay có khoảng 700 người. Tôi xin trân trọng nói về nguồn gốc của mạch nguồn Thiền Tông như sau. Mạch nguồn Thiền Tông này Như Lai không truyền theo kinh điển thông thường, mà Đức Thế Tôn truyền theo dòng Thiền Tông. Đầu tiên tại hang núi Kỳ Sầu Quật bên nước Ấn Độ xa xôi, Đức Thế Tôn trao cho tổ Thiền Tông đời thứ nhất
là Ngài Ma Ha Ca Diếp. Các tín vật như sau để truyền theo dòng Thiền Tông. 1. Bát ăn cơm và uống nước của Đức Thế Tôn. 2. Áo choàng của Đức Thế Tôn khi Ngài đi ra ngoài thất. 3. Và tập huyền ký này. Hôm nay tôi trân trọng công bố tập huyền ký của Đức Thế Tôn truyền theo dòng Thiền Tông, có 3 mục đích chánh như sau. 1. Là để các vị tu theo đạo Phật biết. 2. Là để các người đời sau hiểu. 3. Là khi đến đời mạt Pháp, ở tại đất Rồng, có một long nữ nhận được tập huyền ký này, sau đó cho phổ biến khắp năm châu. Suốt 8 tháng trời, các đệ tử của tôi chép lại được 600 tập huyền ký này, để trong buổi lễ hôm nay phân phát lại cho mỗi vị đại diện một tập. Đức Lục Tổ Huệ Năng nói đến đây, những vị trong ban tổ chức lễ phân phát cho mỗi vị một tập huyền ký. Khi các đệ tử của Đức Lục Tổ phân phát tập huyền ký xong, Đức Lục Tổ nói tiếp. Thưa quý vị, tập huyền ký này do chính Đức Phật dạy cho 15 đệ tử của Ngài và những vị cư sĩ đã đạt được bí mật thanh tịnh thiền nghe, biên chép lại và trao cho tổ Ma Ha Ca Diếp truyền theo dòng Thiền Tông. Vị tổ Thiền Tông đời sau cùng ở nước Ấn Độ là Ngài Bồ Đề Đạt Ma, truyền sang nước Trung Hoa. Tôi là người thứ 5 ở nước Trung Hoa này đạt được bí mật Thiền Tông, nên tiếp nhận tổ vị đời thứ 33 theo dòng Thiền Tông. Sở dĩ tôi được mọi người gọi là Lục Tổ là có nguyên do như sau. Tổ Bồ Đề Đạt Ma sang nước Trung Hoa này được mọi người gọi Ngài là Sơ Tổ Thiền Tông. Vì vậy, Tổ Bồ Đề Đạt Ma được nhân dân chúng ta gọi là Tổ. Do đó, Tổ Bồ Đề Đạt Ma được gọi là Tổ thứ nhất, nên tôi được xếp vào hàng tổ vị Thiền Tông đời thứ 6. Trong tập huyền ký này, Đức Thích Ca Văn có dạy riêng tôi. Khi tôi gần diệt độ, tập huyền ký này phải công khai công bố ra cho nhiều người cùng biết. Năm nay tôi đã 74 tuổi, còn 1 năm nữa là tôi tịch. Gần 1 năm qua, tôi cho các môn đồ của tôi chép ra thành 600 tập, để hôm nay phân phát cho mỗi vị một tập. Đồng nghĩa pháp môn Thiền Tông tuyệt mật này hôm nay được công bố ra thì không còn là tuyệt mật nữa. Vì sao vậy? Vì toàn tập huyền ký này nay đã được công bố ra thì những gì bí mật trong tập huyền ký này không còn là bí mật nữa. Những vị nhận được tập huyền ký này, nếu ai có khả năng nên biên chép lại càng nhiều càng tốt, để truyền lại cho người cùng biết, cũng như hậu thế, để phá đi những mê lầm mà loài người hiểu không đúng sự thật về nhân sinh và vũ trụ. Đức Lục Tổ Huệ Năng nói tiếp. Ông Thần Hội là đệ tử lớn của tôi, được các huynh trưởng phân công đọc tập huyền ký này để nhiều người nghe và chép lại. Hôm nay, tập huyền ký này chỉ có 600 quyển, nên không đủ phân phát cho quý vị. Những vị chưa nhận được tập huyền ký này, xin ghi danh với ban tổ chức, để ban tổ chức biết số lượng, biên chép thêm để biếu. Đức Lục Tổ Huệ Năng dạy thêm. Trong tập huyền ký này, Đức Thích Ca Văn có dạy, loài người đã văn minh lên cao rồi, thì những mê tín dị đoan sẽ được xóa sạch. Nhờ vậy mà người giác ngộ yếu chỉ Thiền Tông không tính hết được, đạt được bí mật Thiền Tông vô số, trở về bể tánh thanh tịnh nhiều nhất từ khi Đức Thế Tôn dạy pháp môn Như Lai thanh tịnh thiền này. Trong kinh Diệu Pháp Liên Hoa ở phẩm 12, Đức Thích Ca Văn có dạy, vào thời mạt Thượng Pháp, ở tại đất Rồng có một người nữ nhận được tập huyền ký này, sau đó cho phổ biến khắp các châu lục.
là cũng nhờ đức vua anh minh Võ Tắc Thiên cho phép tôi công bố ra hôm nay. Nhờ vậy, vào các đời sau, người giác ngộ yếu chỉ thiền tông đạt được bí mật thiền tông, được vào Phật giới rất nhiều. Đức Lục Tổ Huệ Năng giải thích về công đức. Giúp người giác ngộ yếu chỉ thiền tông là người này được một phần công đức. Giúp người đạt được bí mật thiền tông là người này được công đức nhiều. Giúp người khác được trở về với Phật giới là người này được công đức vô lượng. Đức Lục Tổ cảm ơn Đức Vua Võ Tắc Thiên. Tập huyền ký này hôm nay đã được công bố ra là nhờ ân đức của Đức Vua Anh Minh Võ Tắc Thiên cho phép tôi công bố ra, và đề cử 3 vị đứng đầu: Bộ trưởng Văn hóa Tôn giáo, Tỉnh trưởng Quảng Châu, Viện trưởng Tân Châu. Tôi xin thay mặt Đức Thích Ca Văn chân thành cảm ơn Đức Vua và 3 vị. Cũng từ giờ phút này, Tổ Thiền Tông đời thứ 33 cũng như tất cả quý vị đây, vị nào đọc tập huyền ký mà nhận được tánh Phật thanh tịnh của chính mình, hằng sống được với tánh Phật thanh tịnh ấy, vị này được ngang bằng với các vị tổ Thiền Tông vậy. Nhưng vì đến đời tôi làm tổ vị Thiền Tông không còn được truyền nữa, mà những vị hiểu pháp môn Thiền Tông được phân chia ra làm 3 phần. 1. Hiểu tổng quát pháp môn Thiền Tông. Vị này được gọi là giác ngộ yếu chỉ Thiền Tông. Nếu muốn cấp giấy chứng nhận, chùa Thiền Tông chúng tôi cấp để xác nhận sự hiểu biết của vị này, và được danh là Phật tử Thiền Tông, được cấp cho giấy phái Phật tử Thiền Tông. 2. Vị nào đọc tập huyền ký mà hiểu tất cả những lời dạy của Đức Phật, có thơ hay kệ lưu xuất ra từ trong tánh Phật thanh tịnh của chính người đó, ít nhất là 12 câu, nói lên chỗ sâu màu của pháp môn Thiền Tông học này. Nếu có yêu cầu, chùa Thiền Tông Quốc Ân cấp bằng chứng nhận đạt được bí mật Thiền Tông, thì chùa Thiền Tông Quốc Ân sẽ cấp bằng chứng nhận và hành lễ truyền bí mật Thiền Tông, cung cấp đầy đủ những gì mà Như Lai truyền theo dòng Thiền Tông. Vị này được danh là Phật gia Thiền Tông. Danh hiệu Phật gia Thiền Tông đầu tiên tại nước Trung Hoa này là Đức Vua Anh Minh Võ Tắc Thiên nhận được. 3. Vị nào được cấp giấy giác ngộ yếu chỉ Thiền Tông và đạt được bí mật Thiền Tông mà giúp cho trên 30 người giác ngộ yếu chỉ Thiền Tông và trên 15 người đạt được bí mật Thiền Tông, thì người này đủ tư cách phong Thiền Tông sư, gọi tắt là Thiền sư nếu là tu sĩ. Còn cư sĩ gọi là Thiền Tông gia, gọi tắt là Thiền gia, nếu các vị này có yêu cầu. Đặc biệt, có 2 trường hợp như dưới đây cũng được phong Thiền Tông sư hay Thiền Tông gia. 1. Người mới được cấp yếu chỉ Thiền Tông mà có lòng rất cao, muốn pháp môn Thiền Tông học này cho nhiều người cùng biết, cũng được phong là Thiền Tông sư hay Thiền Tông gia, để họ có đủ tư cách giúp người khác. 2. Người mới đọc sách Thiền Tông hay tập huyền ký của Đức Phật mà có lòng nhiệt quyết với pháp môn Thiền Tông học này, cũng được phong Thiền Tông gia mà không cần qua thứ lớp. Đức Lục Tổ nói: Còn 1 năm nữa là tôi rời bỏ thế giới nhân quả vật lý âm dương này. Tất cả những gì có mặt hôm nay, sau này ai đọc tập huyền ký này mà đạt 3 phần nói trên, nếu có yêu cầu cấp giấy, cấp bằng hay phong thiền, chùa Thiền Tông Quốc Ân sẽ thực hiện, mà quý vị không mất 1 đồng nào. Đức Lục Tổ nói lời sau cùng: Thưa quý vị, khi tập huyền ký này được phân phát ra, thì người giác ngộ yếu chỉ Thiền Tông không thể tính hết được. Đạt được bí mật Thiền Tông cũng rất nhiều. Được phong Thiền Tông sư hay Thiền Tông gia cũng rất đông. Vì vậy, các đệ tử hãy chuẩn bị 3 phần. 1 là cấp giấy, cấp bằng cho những người đến yêu cầu, giải đáp những thắc mắc về pháp môn Thiền Tông học này. Cũng từ hôm nay, các đệ tử tập trung biên tiếp tập huyền ký này
để cung cấp cho những ai cần. Kính thưa quý vị, buổi lễ công bố tập huyền ký của Đức Phật truyền theo dòng Thiền Tông đến đây xin kết thúc. Một lần nữa tôi xin chân thành cảm ơn Đức Vua Anh Binh Võ Tắc Thiên, Ngài Tiết Giảng, Ngài Lâm Trọng Khánh, Ngài Châu Thành Quận đến dự buổi lễ hôm nay. Trước khi quý vị ra về, chùa Thiền Tông Quốc Ân chúng tôi có thiết đãi quý vị một bữa cơm chay. Xin quý vị vui lòng dùng với chùa Thiền Tông Quốc Ân chúng tôi. Trân trọng kính mời. Tổ Việt Nam. Còn ở Việt Nam chúng ta có 3 vị tổ Thiền Tông đóng góp vào dòng Thiền Tông học này, mà may mắn nhất của nước Việt Nam có vị vua tu theo pháp môn Thiền Tông được thành Phật, hiệu là Phật Hoàng Trần Nhân Tông. Ngài có để lại bài kệ 204 câu nói về dòng chảy của mạch nguồn Thiền Tông này như sau. Đầu tiên Đức Phật truyền thiền, Maha Diếp biết liền hoa sen sáng tỏ hơn đèn, phá tan màn tối nhận liền quê xưa. Thiền Tông Đức Phật truyền xưa, Ca Diếp nhận được quê xưa của mình. Ngài thấy như vậy lặng thinh, chỉ mỉm miệng cười Đức Phật truyền trao mất hẳn chim bao, bước qua hàng rào của hải triều âm. Ca Diếp nhận được âm thầm, lần lượt truyền người làm tổ thứ hai. Tổ hai nhận được căng tay, nhận được cười hoài vì hết trầm luân. A Nan nhận biết pháp dừng, luân hồi sinh tử, Ngài đừng chạy theo. Tổ vị Ngài truyền tiếp theo, Thương Na Hòa Tu làm tổ thứ ba. Tổ ba đã biết nhận ra, kế đến Cúc Đa nhận ra pháp thiền. Thứ năm Đa Ca có duyên, chính thức nhận liền tổ vị thứ năm. Ca Đa lặng lẽ âm thầm, truyền lại pháp thiền ông Di Giá Ca. Tổ vị thứ sáu nhận ra, bà tu mật hiểu sâu xa nguồn thiền. Thiền Tông chính thức được truyền cho ông Phật Đà làm tổ tiếp theo. Nan Đề nghe huyền Phật xưa, tìm ông Phục Đà truyền pháp Thiền Tông. Tổ chính nhận được ngóng trong, tìm tổ 10 tôn giả Thiền Ca. Ngày xưa huyền ký Thích Ca, 11 là ngài Phú Na được truyền. Phú Na tìm người có duyên, Mã Minh mong thiền của Phật Thích Ca. Tổ vị 12 nói ra, 13 là tổ Ma La tiếp mình. Ca Tỳ nhận được lặng thinh, đợi ngài Long Thọ cùng mình truyền riêng. Lớn tuổi ở một mình riêng, tìm người hiểu đạo trao liền Thiền Tông. Ở nước Tỳ La có ông, La Hầu La Đa chính tông danh ngài. 15 tổ đến nhận ngay, vị ấy đáng được nhận ngay nguồn thiền. 16 biết được huyền thiên, chính thức được truyền tổ vị Thiền Tông. Xuống Nam gặp được Nan Đề, hoàng tử Nan Đề biết tủy Thiền Tông. Tổ vị 17 là ông, đi qua khắp xứ cũng mong truyền thiền. Gặp được già dạ có duyên, nên được truyền thiền làm tổ tiếp theo. 19 là ông Cưu Ma, gia tộc cao quý dòng Bà La Môn. Ngài La Đa lại có duyên, hiểu được gốc thiền của Phật Thích Ca. Vị tổ 18 nhớ ra, ở trong huyền ký của Phật Thích Ca. 19 là ông Cưu Ma, tổ vị nối tiếp Thích Ca lưu truyền. Lớn tuổi ngài hết trần duyên, chính thức truyền thiền tổ vị 20. Nhận thấy xa dạ hơn người, rõ môn thiền học không ai sánh bằng.
Tổ trước huyền ký nói rằng bà tu bàn đầu làm tổ tiếp theo. Vì vậy tổ trước nghe theo, truyền ông bàn đầu làm tổ Thiền Tông. Tổ vị 21 đã xong, bàn đầu tìm người để mong tiếp thiền. Tìm người phong cách trao riêng, Thiền Tông mầu nhiệm linh thiên xứ này. Manoa mong muốn dựng xây pháp môn thiền học tại đây lưu truyền. Hạt lạc chính thức đủ duyên, Noa La truyền thiền trao đủ Thiền Tông. Chánh pháp bí mật trong lòng, có ngài sư tử chờ mong nguồn thiền. Bà La Môn có đại duyên, chính thức nhận thiền làm tổ 24. Tâm mong đã được như tổ sư tử được y như lời truyền. Tìm người có đủ phước duyên, chính thức truyền thiền làm tổ 25. Bà Xá Tư Đa kế tân, nguyện theo sư tử cầu mong pháp thiền. Sư tử thấy ông đủ duyên, chuyển giao pháp thiền làm tổ 25. 26 bất như Mật Đa, dòng sát đế lợi lại mong Phật Đà. Phật Đà là của Thích Ca, vì lòng ham muốn vua cha bằng lòng. Khi ngài nhận được pháp xong, Bát Nhã Đa La rất mong gặp ngài. Suy cùng kiếp trước và nay, có duyên tiền định nhận ngay pháp thiền. Thiền Tông nước Ấn Bảo Điên, do vậy pháp thiền phải đến phương Đông. Vượt sông qua biển đi vòng, lần theo eo hồng cập biển Việt Nam. Bồ đề 28 gian nan, tìm người duyên lớn chuyển sang pháp thiền. Gặp vua Võ Đế trình riêng, vị vua nói liền thầy đã bị điên. Tổ xuống thuyền đành ra khơi, tại đất Bắc Ngụy thông thả nghỉ ngơi. Đông Nhạc mắt thời Thần Quang, khi Thần Quang nhận được lệ tuôn tràn. Trình làng tổ vị phương Đông, Tăng Sáng bị bệnh không dám cầu mong. Cầu xin Huệ Khả chữa xong, bệnh tình khổ sở không mong thứ gì. Ở trong huyền ký có ghi, Tăng Sáng nhận thì tổ vị 30. Khi nhận tổ vị vui tươi, phụ đi khắp chốn người người an vui. Đến khi lớn tuổi tìm người để trao tổ vị cho người tiếp theo. Bất luận người giàu hay nghèo, miễn nhận đạo màu của Phật Thích Ca. Đạo tính tìm ngài hỏi qua, còn làm sao được vượt qua luân hồi. Tăng Sáng dạy đạo tính thôi, nhiều đời sanh tử hết rồi với ông. Đạo tính nhận được thông dong, con xin một lòng phụng thiền Thích Ca. Tuổi già lần lượt hiện ra, tìm người tiếp tục Thích Ca lưu truyền. Hoàng Nhẫn vị thầy có duyên, đem về nuôi lớn truyền thiền cho ông. Hoàng Nhẫn nhận pháp vừa xong, tìm trong thiên hạ ai mong tu thiền. Do vậy phổ đi các miền, tìm người duyên lớn truyền thiền tiếp theo. Có anh bán củi rất nghèo, nghe người tụng đọc lần theo hỏi liền. Kinh gì lời kệ rất thiên, tôi vừa nghe đến nhận liền tánh không. Hoàng Nhẫn phổ khắp núi sông, bài kinh tôi đọc là Thiền Kim Cang. Một mình khổ sở gian nan, đông thiền xa quá, lên đàn mà đi. Khi đến tổ hỏi cầu chi, con xin làm Phật, cầu chi không cầu. Tổ bảo không Phật mà cầu, Huệ Năng liền nói Phật đâu bên ngoài. Ngũ tổ thấy năng người tài, sợ người hãm hại, chỉ ngay nhà trù. 8 tháng ngài phải lưu bu, giả gạo gánh nước, không xu không tiền. Ngộ thiền ngài chỉ biết riêng, ngũ tổ truyền thiền làm tổ 33. Đến đây huyền ký Thích Ca, pháp thiền thanh tịnh phải xa nơi này. Truyền thiền chấm dứt tại đây, dòng chảy nguồn thiền tại đây chảy hoài. Chảy đi khắp chốn trần ai, chảy về Nam Quốc, dừng ngay Long Thành. Hôm nay trẫm nhận rõ rành, pháp thiền thanh tịnh trụ thành Thăng Long. Thiền tông không phải dụng công, chỉ cần thanh tịnh là xong luân hồi. Thiền tông đơn giản vậy thôi, nếu tìm hay kiếm vào đời trầm luân. Do vậy Đức Phật dạy dừng, không theo vật lý, luân hồi dừng ngay. Hôm nay tại Yên Tử Đài, ta nay phổ biến ý ngài Thích Ca. Nếu ai duyên lớn nhận ra, Thiền tông chánh pháp Thích Ca lưu truyền. Vị nào hữu phúc đại duyên, ta sẽ truyền thiền làm tổ tiếp theo. Thiền tông lội suối qua đèo, theo đường hiểm nghèo để xuống phương Nam.
đất Việt gặp lúc gian nan, ở yên Trung Việt đợi an quê nhà. Thiền tông chánh tức bùng ra, ở tại đất rồng phổ khắp năm châu. Thiền tông đến lúc khởi đầu, xóa đi đạo cầu, quán tưởng và sinh. Tại đây lời dạy tối linh, phổ đi thiền học của mình Thích Ca. Các ông nghe kệ của ta, viết ra huyền ký Thích Ca lưu truyền, giúp người hữu phúc đại duyên, nhận được nguồn thiền là hết trầm luân. Chỉ dạy hậu nhân biết dừng, vì đây sứ mạng nhớ đừng lãng quên. Người dân Việt biết đáp đền, những lời Phật dạy đừng quên trong lòng. Phổ đi khắp chốn núi sông, cho người duyên lớn cầu mong pháp thiền. Người nhận được hết đạo điên, biết cách tu thiền của Phật Thích Ca. Thiền tông nước Việt bùng ra, năm châu bốn biển, nhà nhà an vui. Ai nhận được tự tươi cười, vì đã về được quê tươi của mình. Chùa Thiền Tông Tân Diệu. Còn tại nước Việt Nam chúng ta, chùa Thiền Tông Tân Diệu là nơi duy nhất có tập quyền ký của Đức Phật truyền theo dòng Thiền Tông. Hiện nay, người đang giữ tập quyền ký này là soạn giả Nguyễn Nhân, viện chủ chùa Thiền Tông Tân Diệu, cũng là trưởng ban quản trị chùa này. Thiền sư Ni Đức Thảo có dạy về pháp môn thiền tông học này, có 4 phần. Phần 1, chùa Thiền Tông Tân Diệu là nơi duy nhất phổ biến pháp môn thiền tông học này mà Như Lai truyền theo dòng Thiền Tông. Phần 2, pháp môn thiền tông là pháp môn cực dương nên mới dẫn người tu tập đến giác ngộ và giải thoát được. Phần 3, khi pháp môn thiền tông âm thầm phổ biến ra, có nhiều người biết, phải xin phép chính quyền phổ biến ra để đúng với luật pháp. Phần 4, không đem mê tín dị đoan vào chùa Thiền Tông. Vì sao? Vì mê tín dị đoan làm con người không còn sáng suốt, đồng nghĩa thân và tâm mình không làm chủ được, thì làm sao giữ gìn nhà cửa, làng xóm và quốc gia mình được. Phần 5, pháp môn thiền tông học này Như Lai dạy cho toàn nhân loại, chứ không phải cho một người nào hay gia đình nào. Do vậy, pháp môn thiền tông học này khi đã công khai phổ biến ra, nếu vị nào đạt được ý sâu màu của Đức Phật dạy trong tập quyền ký này, thì người này được xem là thầy giảng pháp môn thiền tông học. Nếu người này muốn đứng ra giúp cho nhiều người khác cùng biết, thì người giữ tập quyền ký này phải có bổn phận sau cùng như sau. Phong và cấp bằng công nhận là thiền tông sư nếu là tu sĩ. Phong và cấp bằng công nhận là thiền tông gia nếu là người cư sĩ hay bình thường. Người giữ tập quyền ký này xem như đã hết nhiệm vụ và phải trao nhiệm vụ lại cho người khác. Trước khi trao nhiệm vụ, người này phải làm tiếp 2 việc sau cùng. 1. Đứng ra lập ban quản trị chùa, ghi rõ tôn chỉ, cương lĩnh, tu tập và nội quy, để ban này có phương hướng chuẩn hoạt động và nối tiếp cho các thế hệ sau. 2. Đứng ra xây một núi Kỳ Xà Quật, mô tả lại 2 việc. Một là ghi lại tất cả những lời dạy của Đức Phật về pháp môn thiền tông học này. 2 là đắp hình tượng của Đức Phật và 15 đệ tử của Đức Phật, viết tập quyền ký này và hình tượng cảnh Đức Phật trao tập quyền ký có ông Ma Ha Ca Diếp để truyền cho hậu thế.
Người được phong thiền tông sư hay thiền tông gia phải có 3 tiêu chuẩn và 2 việc làm. Tiêu chuẩn 1. Người này phải có tâm sáng là đã nhận ra tánh Phật thanh tịnh của mình và hằng sống với tánh Phật ấy. Tiêu chuẩn 2. Phải có tiền tài hơn người để giúp người sau họ muốn tu theo pháp môn thiền tông học này. Tiêu chuẩn 3. Phải có sức khỏe dồi dào để làm nhiệm vụ một thời gian dài, ít nhất 20 năm. 2 việc làm. 1. Phát triển chùa Thiền Tông ở nơi nào có trên 500 người yêu cầu. 2. Phải triệt để chấp hành tôn chỉ, cương lĩnh, tu tập và nội quy từ tổ đình chùa Thiền Tông Tân Diệu. Nhưng chùa này phải cách xa tổ đình Thiền Tông Tân Diệu ít nhất 100 cây số. Thiền sư Ni Đức Thảo, người sáng lập chùa Thiền Tông Tân Diệu dạy: Thực hiện theo lời dạy của Thiền sư Ni Đức Thảo, hậu nhân chúng tôi dự kiến ban quản trị chùa Thiền Tông Tân Diệu như sau và kêu gọi người tự nguyện gia nhập. Trưởng ban, phó ban thường trực giao tiếp bên ngoài, phó ban thường trực quản lý tài sản chùa, phó ban giải đáp thiền tông, phó ban cấp giấy và truyền thiền 1, phó ban cấp giấy và truyền thiền 2, các ủy viên phụ trách tài chính, ủy viên kiểm soát tài chính 1, ủy viên kiểm soát tài chính 2, các thành viên phụ giúp các ban. Tôn chỉ, cương lĩnh tu tập tại chùa Thiền Tông Tân Diệu. Tôn chỉ có 4 phần. Phần 1 nói lại ý nghĩa 6 pháp môn tu của Đức Phật dạy để giúp cho những người tu theo đạo của Ngài rõ thông. Phần 2 phân tích rõ 6 pháp môn tu và thành quả của mỗi pháp môn. Phần 3 nói rõ tại sao con người bị luân hồi. Phần 4 muốn thoát ra ngoài vòng sinh tử luân hồi phải làm sao. Cương lĩnh có 4 phần. Phần 1 giải thích cho bất cứ ai muốn tìm hiểu danh từ giác ngộ là gì. Phần 2 giải thích cho bất cứ ai muốn tìm hiểu danh từ giải thoát là sao và đi về đâu. Phần 3 giải thích cho bất cứ vị nào đến tìm hiểu chữ mê tín của Đức Phật dạy. Phần 4 tuyệt đối chùa Thiền Tông Tân Diệu không chủ trương cúng lạy hay cầu xin. Ban quản trị chùa Thiền Tông Tân Diệu. Nội quy, chùa Thiền Tông Tân Diệu có 6 điều. Điều 1, chùa Thiền Tông Tân Diệu duy nhất chỉ tu theo pháp môn Thiền Tông, không đem các pháp môn khác vào chùa Thiền Tông Tân Diệu.
Điều 2. Không đem mê tín dị đoan vào chùa Thiền Tông Tân Diệu. Điều 3. Pháp môn Thiền Tông Đức Phật dạy chung cho loài người, không một người nào, một gia đình nào hay một quốc gia nào lấy làm của riêng tư. Điều 4. Điều hành chùa Thiền Tông Tân Diệu này là do tập thể quyết định. 1. Ban quản trị 5 năm bầu một lần. 2. Người vào ban quản trị phải có lời thề trước bản nội quy này. Nếu vì cá nhân và lợi ích riêng tư thì tự động rời ban quản trị, đừng để người khác mời mình ra. Điều 5. Số tiền do người cúng dường cho chùa Thiền Tông Tân Diệu để tạo công đức, sau khi sử dụng cho các chi phí như: 1. Điện nước. 2. Lộ phí đi lại cho ban quản trị và các thành viên. 3. Trợ giúp cho các thành viên gặp khó khăn. 4. Các chi tiêu do ban quản trị đề xuất. Khi còn dư tiền phải sử dụng các mục đích như sau: 1. Phát triển tại chùa Thiền Tông Tân Diệu. 2. Yểm trợ các địa phương khác, nơi nào có chùa Thiền Tông do tổ đình chùa Thiền Tông Tân Diệu phát triển ra. 3. Liên hệ chính quyền địa phương giúp đỡ những người có hoàn cảnh khó khăn và làm công ích do địa phương khi địa phương có đề nghị. Điều 6. Tất cả những thành viên trong ban quản trị cũng như những người tu tập tại chùa Thiền Tông Tân Diệu phải triệt để chấp hành nội quy này. Nếu ai không triệt để chấp hành thì tự động rút lui. 6 điều nội quy này là luật áp dụng cho tất cả các chùa tu theo pháp môn Thiền Tông mà Như Lai truyền cho hậu thế. Thiền Sư Ni Đức Thảo ghi lại lời dạy của Đức Thích Ca Văn. Lời giải bày của viện chủ chùa Thiền Tông Tân Diệu hiện tại. Kính thưa độc giả, nguyên do chúng tôi nhận được tập quyền ký của Đức Phật truyền theo dòng Thiền Tông như sau. 1. Vào năm 1952, năm Nhâm Thìn, tôi được ông Đông Y Sĩ Quỳnh Thạch, là chủ tiệm thuốc bắc hiệu Hoa Nam, tọa lạc tại nhà số 82, đường Trần Quý, quận 11, Sài Gòn, bên hông chợ Thiết tặng cho tôi. 2. Vào Chủ nhật ngày 15 tháng 10 năm 1958, nhằm ngày 3 tháng 9 năm Mậu Tuất, Thiền Sư Ni Đức Thảo là viện chủ chùa Thiền Tông Tân Diệu, tọa lạc tại số 273, ấp Chánh Hội, xã Tân Mỹ, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An tặng cho tôi. Như vậy, tôi có được tập quyền ký của Đức Phật truyền theo dòng Thiền Tông nhờ hai vị nói trên. Căn cứ vào hai tập quyền ký này, tôi đi khắp trong nước tìm xem coi có chùa nào biết pháp môn Thiền Tông học này không. Nhưng tôi tìm không thấy nơi nào có tập quyền ký này, cũng như không thấy có vị thầy nào dạy pháp môn Thiền Tông học này. Để cho nhiều người cùng biết pháp môn Thiền Tông học này, nên tôi âm thầm viết ra 9 quyển sách nói về pháp môn Thiền Tông học của Đức Phật dạy. Trước, để cảm ơn Đức Phật dạy cho loài người pháp môn Thiền Tông học này. Sau, cảm ơn ông Đông Y Sĩ Quỳnh Thạch và Thiền Sư Ni Đức Thảo đã trao cho tôi quyển tập quyền ký tuyệt quý của Đức Phật dạy. Đặc biệt hơn, cảm ơn Thiền gia Chánh Huệ Phong đã giúp đỡ và cho phép tôi thu âm lại tất cả những câu hỏi mà khách thập phương đến chùa hỏi về pháp môn Thiền Tông học này. Hôm nay, tôi xin xuất bản tập quyền ký của Đức Phật truyền theo dòng Thiền Tông có hai mục đích chánh.
Một là giúp cho những người nào muốn tìm hiểu đạo Phật, họ biết được danh từ giác ngộ là gì. Hai là người tu theo đạo Phật muốn giải thoát, họ biết công thức mà thực hành. Chúng tôi xin có lời khuyên như sau. Vị nào đọc sách hãy xem cho thật kỹ. Nếu thấy thuận lý hãy tin, còn không thuận lý đừng tin lời của chúng tôi viết ra. Vì sao? Vì Đức Phật có dạy, người muốn tu theo đạo của Ngài hãy sử dụng trí tuệ bát nhã ba la mật để xem xét. Không tin liền, thấy thuận lý mới tin, còn chưa hiểu mà tin là mê tín vậy. Đức Phật dạy trong tập quyền ký này có hai phần căn bản. Một, vị nào dạy tu hành thì không giải thoát được. Hai, vị nào tu tập thì có thể đúng được 50%. Còn vị nào nhận ra tánh Phật thanh tịnh của chính mình, hằng sống với tánh Phật ấy, biết tạo ra công đức nữa, thì chắc chắn được giải thoát. Vì vậy hôm nay chúng tôi xin xuất bản tập quyền ký này để góp phần vào kho tàng kinh điển Phật giáo để nhiều người tham khảo. Chúng tôi đọc và hiểu tập quyền ký của Đức Phật dạy có 6 phần căn bản. Một, ai muốn hưởng phước ở các cõi trời và nước tịnh độ thì làm phước thật nhiều và ham muốn tột độ. Khi hết duyên sống nơi thế giới này thì chắc chắn được giảng sanh đến các cõi trời hay nước tịnh độ hưởng phước. Hai, ai muốn làm thần hay muốn giàu sang nơi thế giới này thì phải làm phước thật nhiều và ham muốn tột độ. Khi hết duyên sống nơi thế giới này thì chắc chắn được hút vào một trong hai nơi nói trên. Ba, ai làm ác sẽ bị luật nhân quả luân hồi kéo đi trả quả. 4. Ai muốn ở mãi trong dòng tộc thì đừng dính vào phước hay ác. 5. Ai muốn giác ngộ thì học hỏi những lời chân thật của Đức Phật dạy. 6. Ai muốn giải thoát thì tìm học công thức và tạo ra công đức. 7. Ai muốn làm thực vật thì không làm thiện, cũng không làm ác. Không biết giải thoát là gì, nói là mình biết. Dụ nhiều người đến nghe mình dạy để lấy tiền. Tập quyền ký này khi được xuất bản thì có 3 cái lợi cho nhiều người. 1. Người mê tín không còn mê tín nữa. 2. Người muốn giác ngộ, đọc hết sách là giác ngộ ngay. 3. Người muốn giải thoát, biết công thức rõ ràng, thực hành nữa là giải thoát. Trên đây là lời dạy của Đức Phật viết trong tập quyền ký của Ngài. Nhưng vì tập quyền ký trải qua nhiều đời và nhiều vị dịch, không biết có đúng với lời của Đức Phật dạy ban đầu hay không. Xin quý vị hãy xem xét cho kỹ rồi hãy tin. Chúng tôi nhớ lại, Ngài Thiền Sư Ni Đức Thảo trao tập quyền ký này cho tôi. Ngày ấy đúng vào 8 giờ sáng Chủ nhật ngày 15 tháng 10 1958, nhằm ngày mùng 3 tháng 9 năm Mậu Tuất. Thiền Sư Ni Đức Thảo và hai huynh trưởng của tôi là Thiền Tông Gia Chánh Huệ Luân và Thiền Tông Gia Chánh Huệ Phong. Thầy trò chúng tôi quỳ trước chính điện Thiền Tông chùa Thiền Tông Tân Diệu. Thầy chúng tôi có lời dạy chúng tôi như sau. Pháp môn Thiền Tông mà Đức Thế Tôn dạy và truyền theo dòng Thiền Tông trải qua 36 đời tổ Thiền Tông. Hôm nay thầy đã nhận được tập quyền ký này do một vị cao niên tặng cho thầy. Sau 6 tháng thầy đọc, thầy nhận được tánh Phật thanh tịnh của chính thầy. Nên những lời dạy của Đức Phật trong tập quyền ký này thầy đã hiểu rất rõ. Hôm nay tại chánh điện chùa Thiền Tông Tân Diệu, thầy muốn trao tập quyền ký này lại cho các con mà Như Lai truyền lại cho hậu thế. Vậy trong các con, đứa nào đảm nhận được trọng trách này? Câu hỏi của sư phụ Đức Thảo, 3 huynh đệ chúng tôi không ai dám đưa tay lên xin nhận. Thầy chúng tôi nói, như vậy trong 3 đứa không đứa nào dám đưa tay lên nhận.
Vậy sư phụ sẽ hỏi ý kiến của chư Phật bằng cách là thầy đánh dấu vào 3 đồng tiền, thầy bỏ vào chuông. Mỗi đứa rửa tay vào chuông lấy ra 1 đồng tiền. Đứa nào nhận được đồng tiền có chữ HK thì đứa đó nhận tập huyền ký này. Tình thế như vậy, 3 huynh đệ chúng tôi phải dâng lời. Tôi là người nhỏ nhất, được bốc đồng tiền sau cùng. 2 huynh tôi là Chánh Huệ Lưng và Chánh Huệ Phong, bốc ra không thấy đồng tiền nào có dấu HK. Thế là tập huyền ký của Đức Phật truyền theo dòng Thiền Tông, tôi phải nhận lấy. Sau đó, buổi lễ bàn giao tập huyền ký được tiến hành. Và cũng từ lúc này, sư phụ tôi chính thức phong tôi là Thiền Tông gia Nguyễn Nhân, và hành lễ phong Thiền Tông gia cho tôi giống như 2 huynh của tôi vậy. Thầy tôi đọc bài phong Thiền Tông gia cho tôi như sau: Nam mô Giáo chủ Ta Bà Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Kính bạch Đức Thế Tôn, hôm nay ngày 15 tháng 10 năm 1958, nhằm ngày 3 tháng 9 năm Mậu Tuất, tại Chánh điện Thiền Tông chùa Thiền Tông Tân Diệu, chúng con có hành lễ phong Thiền Tông gia cho cháu là soạn giả Nguyễn Nhân, sinh ngày 17 tháng 9 năm 1938 tại Chợ Lớn, cư ngụ nhà số 72, đường Hùng Dương, xã Thạnh Mỹ Tây, tỉnh Gia Định. Chúng con có hương đăng, hoa, trà, quả và nhiều phẩm vật dân cúng trong buổi lễ này. Kính xin Đức Thế Tôn và 10 phương chư Phật chứng minh. Theo huyền ký của Đức Thế Tôn, mạch nguồn Thiền Tông sẽ bùng lên tại đất Rồng vào thế kỷ 20. Theo lời dạy của Đức Thế Tôn, tập huyền ký của Đức Thế Tôn truyền theo dòng Thiền Tông do long nữ, tức con nhận được. Đức Thế Tôn có huyền ký rằng pháp môn Thiền Tông học này phải đợi đến đời Minh Triết mới bắt đầu phổ biến ra. Con xin dâng lời Đức Thế Tôn dạy, nên hôm nay tại Chánh điện Thiền Tông chùa Thiền Tông Tân Diệu, con chính thức phong Thiền Tông gia cho cháu là soạn giả Nguyễn Nhân, và cũng trao tập huyền ký này cho cháu để cháu Nguyễn Nhân thực hiện lời dạy của Đức Thế Tôn. Buổi lễ hôm nay chúng con có hương, đăng, hoa, trà, quả và nhiều phẩm vật dân cúng. Kính xin Đức Thế Tôn và 10 phương chư Phật chứng minh. Trước khi hành lễ, chúng con xin dâng hương. Khói hương bay khắp bầu trời xanh, rốt ráo tâm con bổn nguyện lành. Trên khói hương này xin Phật ngự, chứng cho đệ tử phong Thiền Tông này. Lễ Phật. Kính lễ Phật từ bi cứu thế, đem đạo thiền phổ tế chúng sanh. Trần gian biết nẻo tu thiền, nhờ tâm thanh tịnh quang minh soi đường. Lễ Pháp. Kính lễ Pháp là phương giải thoát, gốc tu thiền chánh pháp ngày xưa. Nhiều người giác ngộ có thừa, vì đã biết được quê xưa của mình. Lễ Tăng. Kính lễ Tăng nghiêm trì giới luật, hạnh tăng vô nhất vật thanh bằng. Tự mình giác ngộ lý chân, giúp người giác ngộ trọn phần Thiền Tông. Tôn kính Phật bảo. Phật là đấng tối cao giác ngộ, lập đạo thiền tế độ chúng sanh. Luật nghiêm giới cấm ban hành, là người dẫn lộ chỉ rành nẻo tu. Cõi trần thế mịt mù tăm tối, biết đâu là đường lối thoát thân. Đầu tiên một bậc siêu nhân, cất mình thoát tục, bước chân lìa đời. Đây đệ tử là người mong mỏi, dứt trần duyên theo dõi học hành. Kính dâng một tấm lòng thành, phụng thờ Đức Phật, đạo thiền cao siêu. Tôn kính Pháp bảo. Pháp của Phật giáo điều chánh lý, theo Thiền Tông học Pháp tu thiền. 3 y một thất tùy duyên,
pháp môn thanh tịnh, hữu duyên rõ lời. Pháp giải thoát khỏi nơi thế sự, được rơi vào bể tánh an nhàn. Sống trong thanh tịnh dễ dàng, thiền thông thanh tịnh mở đàn quyền môn. Lời giải pháp hùng hồn cảnh tỉnh, giúp chúng sanh dứt bệnh hôn trầm. Quý thai diệu pháp thậm thâm, chúng con hết dạ thành tâm tu thiền. Tôn kính Tăng bảo, Tăng là các nhà sư thanh tịnh, tâm thể không không chẳng dính bụi trần. Ly gia các ái kinh thân, dứt trừ bản ngã, lãnh phần độ sanh. Tăng là người thừa hành Phật Pháp, đem đạo thiền dạy khắp thế gian. Hồng trần đám lửa cháy lan, nước mưa thiền học xối tràn tắt ngay. Chư Thánh Tăng công dày vô hạn, độ chúng sanh bao quảng nhọc nhằn. Đội ơn cảm đức không ngần, chúng con thờ kính chẳng hằng dám sai. Cúng dường Tam Bảo, kính lại Phật Pháp Tăng Tam Bảo. Chứng lòng con hiếu thảo cúng dường, của này vốn của thiện lương. Chúng con tạo sắm bằng phương pháp lành. Nay phát nguyện lòng thành dân cúng, xin ơn trên hưởng dụng chứng minh. Nguyện cầu tất cả chúng sinh, tu theo thiền học không còn trầm luân. Thiền tông Phật dạy con mừng, mừng vì sanh tử đã dừng với con. Chúng con nhất quyết lòng son, quyết tu thanh tịnh không còn trầm luân. Hiện tại chúng con biết dừng, không theo vật lý là dừng lại ngay. Hôm nay tại Điện Phật Đài, kính xin Đức Phật nhận ngay lời này. Chúng con kính nguyện tại đây, thiền tông Tân Diệu tại đây thệ nguyện. Chúng con nay dứt các duyên, tu theo thiền học không còn trầm luân. Chúng con đã biết pháp dừng, để tâm thanh tịnh luân hồi dừng ngay. Hôm nay tại Điện Phật Đài, chúng con hành lễ xin Ngài chứng minh. Chúng con cố gắng giữ gìn pháp môn thiền học ở cùng chúng con. Chúng con nhất quyết lòng son, pháp môn thiền học luôn còn thế gian. Giúp nhiều người hết gian nan, pháp môn thiền học thế gian còn hoài. Lưu truyền đi khắp trần ai, giúp người giải thoát hiện ngay đời này. Chúng con thệ nguyện tại đây, pháp môn thiền học tại đây lưu truyền. Chúng con cố gắng trợ duyên, giúp người đại phúc nhận liền thiền tông. Chúng con thệ nguyện trong lòng, giúp người giác ngộ thiền tông nơi này. Thiền tông Tân Diệu tại đây, chúng con cố gắng tại đây phổ thiền. Giúp người có đủ phúc duyên, tu theo thiền học hết liền trầm luân. Thiền tông Phật dạy chỉ dừng, luân hồi nhiều kiếp sẽ dừng lại ngay. Tại nơi chánh điện của Ngài, chúng con hành lễ xin Ngài chứng minh. Chúng con đem hết sức mình, phổ môn thiền học quang minh lưu truyền. Kính xin Đức Phật trợ duyên, giúp con truyền pháp trợ duyên người cần. Dù cho cực nhọc muôn phần, chúng con quyết giúp người cần rõ thông. Thiền tông phổ khắp núi sông, giúp người giải thoát nội trong đời này. Thiền tông Tân Diệu tại đây, ai muốn giải thoát nơi đây giúp liền. Chúng con thệ nguyện thiêng liêng,
pháp môn thiền học lưu truyền về sau. Chúng con thệ nguyện với nhau, pháp môn thiền học muôn sau còn truyền. Bài kệ Phong Thiền Tông Gia cho soạn giả Nguyễn Nhân. Ngày xưa sen nở Linh Sơn, Như Lai dạy thiền quý hơn ngọc vàng. Truyền qua nhiều nước gian nan, đi qua khắp chốn hiện an nơi này. Chúng con nghe dạy của Thầy, tìm nhiều phương cách thiền đây lưu truyền. Hôm nay họ Nguyễn có duyên, chúng con phong thiền cấp giấy cho nhân. Nhân kia biết được không mong, cứ để Phật tánh của mình làm thôi. Chúng con như vậy phải rồi, không xen vào lời tánh Phật của ta. Những vị được phong thiền gia, phải theo lời dạy Thích Ca lưu truyền. Hôm nay nhân có đại duyên, nhận được nguồn thiền của Phật Thích Ca. Theo như lời dạy Thầy ta, vị nhận chức vụ thiền gia được truyền, là người đã có đại duyên, phải giữ pháp thiền để giúp người sau. Hôm nay trước đấng tối cao, chánh thức phong thiền cấp giấy cho con nên giữ lấy trong lòng, giúp người hết khổ để về nhà xưa. Từ nay dù sớm hay trưa, nếu ai cần giúp sớm trưa không màng, tận tình giúp người thế gian, người được giác ngộ về an quê nhà. Dạy rằng họ ráng nhận ra, sống với Phật tánh mới ra luân hồi. Người tu thanh tịnh là thôi, thôi tìm, thôi kiếm, hết rồi trầm luân. Vì vậy Đức Phật dạy dừng, không theo vật chất luân hồi dừng ngay. Thiền tông chỉ dạy cho ai, quyết tâm giải thoát dạy ngay pháp này. Hôm nay tại Tân Diệu đây, chính thức phong thiền chứng nhận cho nhân. Chúng con xin hồi hướng. Lễ phong thiền đã xong rồi, nguyện đem công đức vào đời chúng con. Chúng con nhất quyết lòng son, quyết tu thanh tịnh, không còn trầm luân. Phật dạy chúng con chỉ dừng, tâm con thanh tịnh luân hồi dừng ngay. Hôm nay tại điện Phật đài, kính xin Đức Phật nhận ngay lời này. Chúng con kính nguyện tại đây, luân hồi sinh tử đứt dây buộc ràng. Đời con đã hết gian nan, cũng nhờ Đức Phật chỉ đàn thiền tông. Tâm con hiện tại đã không, nhất quyết một lòng thực hiện thiền tông. Dù cho thế giới hoại không, hư không có hoại, lòng con vẫn bền. Nhờ Phật con đã đứng lên, luân hồi sinh tử vượt lên được rồi. Đời con đại phúc Phật ơi, hôm nay sinh tử dứt rồi với con. Nam mô Giáo chủ Ta Bà Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Giáo chủ Ta Bà Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Giáo chủ Ta Bà Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật.
Đức Phật dạy riêng cho vị được phong Thiền Tông gia. Pháp môn Thiền Tông học này được phép chỉ dạy có hai dạng người như sau. Một, người lúc nào cũng muốn giác ngộ và giải thoát nên tìm nhiều phương tiện dạy họ. Hai, người lúc nào cũng muốn tìm hiểu cốt tủy của Như Lai dạy nơi thế giới này là gì, phải cố gắng giúp họ. Còn 5 dạng người sau đây không nói với họ một chữ hay một lời gồm: 1. Người lúc nào cũng sống với tánh người. 2. Người thích ca tụng người khác. 3. Người thích làm con hay tôi tớ cho người khác. 4. Người thích làm thầy thiên hạ. 5. Người thích danh, lợi và địa vị. 6 phần việc của một thiền tông gia. 1. Thường sống với tánh Phật của chính mình. 2. Tánh người cũng sử dụng tùy theo trường hợp, nhưng phải sử dụng ít thôi. 3. Vật chất có phải giữ lấy, không phung phí, sử dụng hợp lý. Vì còn mang thân tứ đại, việc sống trước kia như thế nào thì hôm nay cũng vậy. Nhưng những gì có hại cho người khác không làm, không tranh luận với người khác. 4. Phải khiêm nhường với tất cả mọi người. 5. Không khoe mình là một thiền gia. 6. Những gì trong tập huyền ký của Như Lai nêu nên học cho thuộc lòng. Có chỗ nào không hiểu, hỏi vị đứng ra phong Thiền Tông gia cho mình. Chùa Thiền Tông Tân Diệu, ngày 15 tháng 10 năm 1958, nhằm ngày mùng 3 tháng 9 năm Mậu Tuất. Tiếp theo, sư phụ tôi có đọc bài kệ 24 câu cho chúng tôi nghe như sau. Hoa thiền nở tại Linh Sơn, thầy đã nhận được quý hơn ngọc vàng. Quê hương chưa được bình an, thiền tông chưa được mở mang nơi này. Các con ghi nhớ lời thầy. Giang Sơn nói lại nơi đây phổ thiền, vạn dân sum họp bình yên. Mạch chảy nguồn thiền phải phát bùng xa. Lòng từ của Phật Thích Ca 25 thế kỷ hiện ra nơi này. Các con ghi nhớ lời thầy, đến đời minh triết nên xây chùa thiền. Khởi đầu tuy có não phiền, nhiều người muốn phá chớ phiền mà chi. Kim Cang giúp đỡ tức thì, tiền thầy thầy chỉ sau này chẳng lo. Dù cho chùa nhỏ chùa to, miễn sao ghi lại để cho mọi người. Thiền tông lợi ích mọi nơi, nhiều người ngộ đạo tươi cười thiền tông. Chánh pháp nhãn tạng trong lòng, niết bàn vi diệu hiện phòng nơi đây. Tiền thầy thầy để gốc cây, đến đời minh triết đem xây Phật đài. Tôi và hai huynh tôi nghe sư phụ chúng tôi đọc 24 câu kệ mà chúng tôi khóc. Khóc đây vì chúng tôi không phải sợ nhận trách nhiệm, mà là không biết mình có gánh vác nổi và làm tròn nhiệm vụ này hay không. Tôi chưa dứt khóc, huynh trưởng tôi là thiền gia Chánh Huệ Luân cũng khóc và quỳ xuống, trình với sư phụ chúng tôi bài kệ 20 câu trong lời nghẹn ngào. Chúng con ghi nhớ lời thầy, Thiền tông nguyện mở nơi đây lưu truyền. Xin thầy yên dạ ngủ yên, chúng con xin chọn lời nguyền không sai. Những người đến tiểu linh đài, nhìn thấy sen nở biết ngay ánh thiền. Chúng con quyết chọn lời nguyền, làm tròn tâm nguyện môn thiền vươn xa. Chúng con nguyện trước Thích Ca, giúp người mê muội nhận ra nguồn thiền. Từ đây hết đảo hết điên, làm trọn lời nguyền trước Phật Thích Ca. Chúng con xin nguyện bày ra, cùng nhau chung sức nói ra lời thầy. Chúng con xin nguyện lời này, lập nhiều phương tiện xin thầy đừng lo. Dù cho thiền nhỏ thiền to, người đến linh thú phải lo tu thiền. Mong rằng chư Phật trợ duyên, con nguyện ước nguyền mãi mãi không thôi. Khi tôi được phong Thiền Tông gia và nhận tập huyền ký, kế tiếp tôi không biết làm gì, cứ đi tìm hết chỗ này, hết chỗ kia, mong trao lại cho những vị thầy có đức hạnh tập huyền ký này.
Nhưng tôi đi khắp cùng trong nước, không ai biết pháp môn thiền tông học này là gì, nên tôi không trao tập huyền ký này cho ai được. Mãi đến năm 2006, chúng tôi mới xây lại chùa Thiền Tông Tân Diệu. Năm 2009, hoàn thành chùa Thiền Tông Tân Diệu. Và năm 2012, hoàn thành Thiền Tông Phật Đài. Sư huynh tôi là thiền gia Chánh Huệ Phong, đến lúc phải ẩn mặt, không tiếp xúc với ai nữa, có để lại bài kệ 16 câu từ giả như sau. Linh sơn sen nở thiền tông, ở tại đất rồng đã mọc núi linh. Qua sông vượt biển một mình, trải qua nhiều nước đã dừng tại đây. Chúng con nghe dạy của thầy, tìm nhiều phương cách mạch đây trải hoài. Thiền tông trải khắp trần ai, chạy đến đất rồng lưu lại thiền tông. Chúng con nguyện mãi trong lòng, mạch tại đất rồng phải trải đi xa. Ngày xưa huyền ký Thích Ca, 25 thế kỷ hiện ra đất rồng. Chúng con xin nguyện trong lòng, lập nhiều phương tiện, mạch rồng trải đi. Ngưỡng mong trên đấng từ bi, giúp người duyên lớn ngộ thì như con. Kể từ đây, một mình tôi nhận nhiệm vụ, không biết làm gì hơn, đành phổ biến pháp môn này bằng sách. Hôm nay tôi hoàn mãn được 9 quyển. Theo huyền ký của Đức Phật, khi pháp môn thiền tông được nhiều người biết, thì tập huyền ký này phải được công khai phổ biến ra. Hiện nay, giác ngộ yếu chỉ thiền tông trên 3.000 vị, đạt được bí mật thiền tông trên 300 vị, thiền tông gia gần 40 vị. Do vậy, tập huyền ký này chúng tôi phải công bố ra để tìm người kế thừa tôi. Tôi xin nói rõ lại, khi tôi nhận tập huyền ký này, tôi không ngủ được, vì tôi có 3 điều lo. Một là làm gì với tập huyền ký này? Hai là tìm vị nào để trao đây? Ba là đi đâu để tìm? 3 điều nói trên làm tôi mất ngủ. Dần dần rồi cũng ngủ được. Mấy năm nay tôi có tìm người trên mạng thiền-tông.com. Nếu vị nào hiểu rõ pháp môn thiền tông học này, tôi sẽ bàn giao chùa Thiền Tông Tân Diệu và tập huyền ký này tùy nghi sử dụng. Nhưng 3 năm nay, có rất nhiều người đến trình bày pháp môn tu thiền tông. Tôi có hỏi quý thầy tu thiền tông là tu làm sao? Mỗi thầy trả lời một cách. Tức quý thầy không biết khái niệm của pháp môn thiền tông, chứ nói chi là tu. Vì vậy hôm nay tôi quyết định công bố tập huyền ký này ra, để cho nhiều người cùng biết. Vị nào muốn tu thiền tông biết công thức mà thực hành. Trong huyền ký Đức Phật có dạy, khi loài người văn minh lên cao, trí óc đủ sức hiểu biết về khoa học, người giữ tập huyền ký này phải công bố ra để cho nhiều người cùng biết. Hiện nay tôi đã lớn tuổi rồi, nên xin công bố tập huyền ký này ra, mong được nhiều người hiểu, để giáo pháp thiền tông của Đức Phật dạy nhiều người rõ thâm. Thiền gia soạn giả Nguyễn Nhân. Đây là di ảnh sư phụ chúng tôi là Thiền sư Ni Đức Thảo. Tôi xin trưng bằng chứng nhận thiền tông gia của tôi là soạn giả Nguyễn Nhân, được phong ngày 15 tháng 10 năm 1958. Ban quản trị chùa Thiền Tông Tân Diệu xin nói gọn, lời dạy của Đức Phật có 4 phần.
Phần 1. Người tu theo đạo Phật nếu sử dụng thân và tâm duyên hợp của vật lý dụng công tu hành thì có chứng và đắc theo luân chuyển của vật lý điện từ âm dương. Vì có chứng và đắc nên phải giữ lấy, không giải thoát được, gồm có 5 pháp môn. 1. Thiền quán của phái Tiểu Thừa có 37 pháp quán trợ đạo. Phần 2. Người tu theo đạo Phật chỉ cần biết công thức và tu tập, lần lần sẽ nhận ra tánh Phật thanh tịnh của mình, biết tạo ra công đức nữa thì trở về Phật giới mới được. Phần 3. Tập quyền ký này truyền theo dòng Thiền Tông nên được xếp vào hàng tuyệt mật của Phật giáo. Vì sao được xếp hàng tuyệt mật như vậy? Xin kính thưa, vì pháp môn Thiền Tông học này là pháp môn cực dương, tức cực mạnh. Nó phá đi tất cả mê lầm của con người là cầu sinh lại lục người khác. Vì vậy, Đức Phật mới nhờ ông Maha Ca Diếp truyền theo dòng Thiền Tông để khi loài người văn minh lên thật cao, pháp môn Thiền Tông học này mới được phổ biến ra. Phần này Đức Phật có dạy trong tập quyền ký, trong kinh Diệu Pháp Liên Hoa nơi phẩm 12, Long nữ thành Phật, tức người nữ ở đất Rồng nhận được tập quyền ký này, sau đó các đệ tử của bà mới cho phổ biến ra. Vì phần tuyệt mật này, các nơi tu theo 5 pháp môn của Đức Phật dạy, dụng công tu hành có chứng đắc trong vật lý không biết được. 5 pháp môn tu hành thành tựu trong vật lý là: 1. Dụng công tu hành quán tưởng và cầu mong, mà Đức Phật gọi là nguyên thủy hay nam truyền, cũng gọi là tiểu thừa. 2. Học hỏi lý luận cho hay, Đức Phật gọi là trung thừa, các đệ tử của Đức Phật gọi là triết lý Phật Thích Ca. 3. Dụng công nghi tìm hay kiếm để biết được vật nhỏ nhất hay mênh mông trong càn khôn vũ trụ, Đức Phật gọi là đại thừa, các thầy sau gọi là phát triển. 4. Niệm Phật để thấy hình bóng của Đức Phật A-di-đà, mà Đức Phật gọi là pháp môn Tịnh Độ Tông. 5. Niệm chú để sai khiến vật chất và điện từ âm dương, mà Đức Phật gọi là pháp môn Mật Chú Tông. Vì 5 pháp môn tu hành nói trên, ai dụng công tu hành niêm mật thì có kết quả theo sự ham muốn của mình. Cho nên hiện nay, từ Đông sang Tây, từ Bắc xuống Nam, ai cũng thích tu hành 5 pháp môn nói trên. Có ai hỏi, những người dụng công tu hành này, giác ngộ là gì? Họ không trả lời được. Giải thoát để đi về đâu? Họ cũng không biết đâu mà trả lời. Vì sao dụng công tu hành đã chứng đắc mà không trả lời được? Chúng tôi xin trình bày 3 nguyên nhân như sau. Trong 12 bộ kinh Đại Thừa, Đức Phật đã dạy rất rõ. Chúng tôi chỉ đem 3 quyển kinh Đại Thừa sau đây trình bày cho quý vị. Tự nhiên quý vị sẽ biết. 1. Bộ kinh Thủ Lăng Nghiêm. Đức Phật dạy rất rõ về tánh Phật là thấy, nghe, nói và biết, cũng như các phần khác. 2. Bộ kinh Diệu Pháp Liên Hoa. Đức Phật dạy rõ Phật tánh của mỗi người, không chịu nhận mà đi cầu xin và lại người khác. 3. Bộ kinh Kim Cang. Đức Phật dạy phá bỏ tất cả chứng đắc của người dụng công tu hành bằng 2 câu. Người dụng công tu hành mà thấy bất cứ hình tướng gì đều là hư dối. Người tu theo đạo của ta mà nhìn hình ta, cầu lại ta, người đó hành đạo tà. Sau cùng, Đức Phật khẳng định bằng câu: suốt 49 năm, ta chưa hề nói một lời hay một câu nào về Phật tánh cả. Tất cả những người tu theo đạo Phật, ai cũng biết rõ ràng các câu dạy của Đức Phật nói trên, nhưng không chịu nghe theo lời dạy của Ngài, mà lại làm theo lời dạy của Ma Dương. 4. Đức Phật dạy về luân hồi. Con người đóng vai chánh về giác ngộ và giải thoát cũng như luân hồi, nhưng chúng ta tu theo đạo của Ngài.
Ngài dạy chúng ta không chịu nghe, mà lại nghe lời của Ma Dương dạy. Chúng tôi đưa ra lời dạy cụ thể của Đức Phật như sau. 1. Đức Phật dạy ai cũng có Phật tánh, mà không chịu nhận Phật tánh của chính mình, sống với Phật tánh ấy mà đi cầu khẩn lại lục người khác, ban Phật tánh cho mình. Trong Kinh Diệu Pháp Liên Hoa, Như Lai dạy rất rõ về 3 anh chàng ngốc. Anh chàng cùng tử, anh chàng ta đã giàu có mà đi làm thuê, hốt phân cho người khác để làm giàu. Nếu xét về ngu, anh này thật là đại ngu. Anh chàng có hạt châu trong chéo áo. Anh chàng này, trong chéo áo của anh ta đã có hạt châu quý, tức anh ta rất giàu mà không biết. Ngày đêm sáng tối cứ cắm đầu lại người khác, đổ phước vào đầu mình. Nếu xét về ngốc, anh này được xếp vào đại ngốc. Anh chàng trong búi tóc có hạt châu. Anh chàng này trong búi tóc anh đã có hạt châu, tự anh đã giàu có. Anh không nhận mình là người giàu có, cứ lang thang xứ này lê chân đến xứ kia, cầu xin người khác cho lọc mình để anh ta được giàu. Nếu xét về khờ, anh này được xếp vào đại khờ. Dẫn chứng về con người là trung tâm luân hồi. Đức Phật dẫn chứng và dạy như sau. Tánh của con người có 16 thứ. Chính 16 thứ này mà nó dẫn con người đi trong 6 nẻo luân hồi và một con đường vào làm thực vật. Một là thọ. Con người có cái thọ nên nghe ai nói gì cũng thọ nhận, mà không cần biết đó là đúng hay sai, đem chứa vào trong tàng thức của tánh người, rồi đi dạy lại cho người khác. Hai là tưởng. Con người có cái tưởng, cũng vì cái tưởng này mà nó tưởng tượng ra đủ chuyện trên đời, cũng để đi dạy người khác. Như tưởng mình cầu xin và lại ai đó để giúp mình giải thoát, tưởng mình cầu xin ai đó để ban phước và lộc cho mình, tưởng mình nương tựa ai đó để người này cứu khổ mình, vân vân. Ba là hành. Con người có cái hành, nhờ cái hành này mà làm theo cái tưởng của chính mình. Nhưng cái dở của con người là không biết cái nào là chân thật, nên hành đại. 4 là tham. Con người có cái tham, nên nghe ai nói đúng lòng tham của mình là nghe và làm theo, dù có dâng hết tài sản của mình cũng không màng. 5 là sợ. Con người có cái sợ, cũng vì cái sợ này mà ai hù cũng sợ. 5 phần nói trên là căn bản dẫn con người đi luân hồi nơi trái đất này, trong một tam giới cũng như làm thực vật không ngày cùng. Việc làm duy nhất của Đức Phật là muốn giúp cho loài người biết 2 phần. Một là giúp loài người thấu hiểu sự sống nơi trái đất này, cũng như trong một tam giới, mà danh từ chuyên môn của Đức Phật dạy gọi là giác ngộ. 2 là giúp cho loài người biết công thức, vượt ra ngoài sức hút vật lý, điện từ âm dương nơi trái đất này. Danh từ chuyên môn có 2 cách gọi. 1. Giải thoát, tức dãy dùng để vượt ra ngoài cuốn hút của vật lý âm dương. 2. Trở về bệ tánh thanh tịnh là nơi 10 phương chư Phật sống. Thế mà trong suốt 45 năm dạy đạo của Đức Phật, chỉ giúp được có 15 người. 1. Ông Kiều Trần Như. 2. Ông Kiều Trần Na. 3. Ông Kiều Trần Thi. 4. Ông Kiều Trần Nhi. 5. Ông Kiều Trần Nga. 6. Ông Ma Nam. 7. Ông Ác Bệ. 8. Ông Thực Lực. 9. Ông Mã Hiền. 10. Ông Ma Ha Ca Diếp. 11. Ông Duy Ma Cật. 12. Ông A Nan Đà. 13. Ông Thân Thể Chí Phương.
14. Ông Phát Trường Mạnh Quân. 15. Bà Lam Thi Phương Vũ. Và cũng có nhiều người hiểu rõ những gì mà Đức Phật dạy trong tập Quyền Ký này. 45 năm dài đằng đẵng như vậy, mà chỉ có 15 người đạt được bí mật thanh tịnh thiền, và một số hiểu căn bản về pháp môn Như Lai thanh tịnh thiền. Đức Phật gọi là giác ngộ, yếu chỉ thanh tịnh thiền. Vì chỗ cực kỳ khó đó, nên Đức Phật phải nhờ ông A Nan Đà và 14 vị nữa biên kép tập Quyền Ký này để truyền cho các thế hệ sau. Đức Phật có dạy: Tập Quyền Ký này phải đợi đến đời Mạt Thượng Pháp trở đi, khi loài người đã hiểu về khoa học, về trái đất này, trong một tam giới và càn khôn vũ trụ, thì họ mới chấp nhận lời của Như Lai dạy trong tập Quyền Ký này là đúng với sự thật. Vì vậy, Đức Phật phải nhờ ông Ma Ca Diếp truyền theo dòng thiền thanh tịnh, để đến đời Mạt Thượng Pháp trở đi, loài người mới chấp nhận tu tập. Đức Phật có dạy ẩn ý trong kinh Diệu Pháp Liên Hoa: khi nào long nữ thành Phật, thì tập Quyền Ký này phải xin chính quyền cho phép công bố ra cho nhiều người cùng biết. Khi được phép công bố ra, thì người nắm tập Quyền Ký phải cẩn thận hoặc không lưu lại dấu vết. Vì sao vậy? Vì loài người tin tuyệt đối vào vị thánh nào đó lập ra càn khôn vũ trụ, cũng như ban phước giáng họa cho loài người, nên họ rất sợ, không tin những gì mà trong tập Quyền Ký này viết ra. Tập Quyền Ký này, Đức Phật không giấu giếm một điều gì, đồng nghĩa Ngài nói sự thật nơi thế giới này rõ ràng và thuận lý, nên phá đi tất cả những mê tối của loài người. Đức Phật cũng có dạy rõ: khi tập Quyền Ký này chỉ vừa hé mở ra thôi, thì có vô số người chống đối. Vì sao? Vì những người chống đối này, họ bị mất quyền lợi, nên bất cứ giá nào họ cũng phải ngăn cản cho bằng được. Ở trái đất này có hai dạng người. Một, người đụng đâu tin đó chiếm rất cao. Hai, người khôn lanh thì cũng quá nhiều. Những người khôn lanh, họ thấy người khờ nhiều quá, nên họ tìm đủ cách dạy người khờ này bằng cách là cầu xin người nào đó họ giúp giải thoát, lại lục người nào đó họ cho phước. Đức Phật nhìn thấy chỗ sai lầm này, nên có nói cho họ biết. Nhưng Như Lai vừa mở miệng ra là nhiều người chửi. Những người chửi này, trong đó có những đệ tử lớn của Ngài nữa. Tình thế như vậy, Đức Phật không biết nói sao, nên Như Lai dạy ra kinh Diệu Pháp Liên Hoa để nói chỗ ngu khờ của con người. Điển hình có 3 trường hợp. Một là anh chàng cùng tử. Đức Phật dạy anh chàng này, anh ta là người giàu có mà không biết tận hưởng sự giàu có của mình, mà lại đi làm thuê là hốt phân cho người khác để kiếm tiền nuôi thân qua ngày. Hai là anh chàng có hạt châu trong chéo áo. Đức Phật bảo trong túi áo của anh ta có hạt châu rất quý, mà không biết đem ra sử dụng để giàu như bao nhiêu người khác. Anh khờ đến nỗi ngày đêm đi cầu và lại người khác cho anh giàu có. Ba là anh chàng có hạt châu trong búi tóc. Anh chàng này được ban vua thưởng cho hạt châu, mà không biết đem ra hưởng vinh hoa phú quý, mà ngày đêm đi tìm chỗ này, đi kiếm chỗ kia, đào móc chỗ này, môi chỗ kia để tìm hạt châu đem về nhà. Cả 3 anh chàng nói trên quá khờ. Đức Phật không biết nói gì hơn, nên Ngài đành nói ra kinh Diệu Pháp Liên Hoa để dạy mấy anh này. Bộ kinh này được xếp vào hàng tối thượng thừa của Đức Phật dạy. Thế mà con người không ai thực hành, mà cứ đem ra tụng cho tượng xi măng, tượng gỗ nghe. Đức Phật thấy vậy không biết dạy lời gì nữa, nên Ngài đành bỏ đi, mặc tình mấy anh này làm gì mặc kệ.
Đức Phật dạy rõ, Sở dĩ con người không chịu từ bỏ mê lầm của mình là do quy luật nhân quả nơi thế giới này như sau. Đời trước mình lường gạt người khác, đời này mình phải trả. Đời trước mình hại người khác, đời này mình phải trả. Đời này mình thề làm con hay tôi tớ cho ai đó thì mình phải giữ lời. Đức Phật dạy về quy luật nơi trái đất này có 2 phần. Phần 1, tánh của con người là nguyên nhân chánh dẫn đi luân hồi trong 6 nẻo. Phần 2, tánh của loài thần chỉ làm 2 việc. Một là làm ra những hiện tượng lạ để cho loài người thích. 2 là gìn giữ những lời thề do con người thề thốt với nhau một điều gì đó. Vì vậy, ở trái đất này, ai đã thề rồi mà không giữ lời thì loài thần sẽ xử ngay. Còn ai phản lại lời thề của mình, tự mình chuốc họa vào thân. Vì vậy, các đình, miếu mọc lên để loài người đến đó thề thốt với nhau. Nhưng vì loài người hiểu sai nên đến các nơi này cầu xin và lại. Còn con người dụng công tu hành có chứng có đắc rồi, cũng không dám từ bỏ chứng đắc của mình. Bởi vậy, khi Đức Phật dạy pháp môn Như Lai thanh tịnh thiền là không dụng công, không chứng đắc, mọi người cho Đức Phật bị ma ám. Đức Phật có dạy rõ, thời của Đức Phật đang sống, trái đất này vừa ổn định được 7 triệu năm. Sau một thời gian dài bị loài người sử dụng phản ứng hóa học của vật chất, tiêu diệt sự sống trên trái đất này gần hết. Khi Đức Phật dạy pháp môn giải thoát gọi là thời kỳ thượng pháp, được phân chia như sau. 1. Thượng pháp, từ 0 đến 1.000 năm. 2. Trung pháp, từ 1.000 đến 2.000 năm. 3. Hạ pháp, từ 2.000 đến 2.500 năm. Rồi chuyển qua thời kỳ mạt pháp. Thời kỳ này được phân chia 5 phần. 1. Mạt thượng pháp, từ 2.500 đến 2.600 năm. 2. Mạt trung pháp, từ 2.600 đến 2.700 năm. 3. Mạt hạ pháp, từ 2.700 đến 2.800 năm. 4. Mạt mạt pháp, từ 2.800 đến 2.900 năm. 5. Hạ màn pháp, từ 2.900 đến 3.000 năm. Sự sống trên trái đất này bị tiêu diệt gần hết, gồm có 4 nguyên nhân như sau. 1. Bị loài người đánh nhau rồi tiêu diệt nhau. 2. Bị nhiễm khí độc do loài người tạo ra. 3. Bị thiên tai bão lụt cũng do con người thử vũ khí làm trái đất chấn động nên bị lệch vòng quay hoàng đạo, nên thì tí không còn tự nhiên. 4. Động đất, vì con người rút tài nguyên dưới lòng đất quá nhiều. Chu kỳ của trái đất này cứ 10.000 năm bị bệnh một lần là do loài người gây nên. Sau 7.000 năm mới bình phục lại được. Trái đất này phải bị bệnh 1 triệu lần như vậy mới hoàn toàn tan rã thành bụi không gian. Như vậy, tuổi thọ của mỗi trái đất trong tam giới này là 10 tỷ năm. Khi trái đất Nam Diêm Phù Đề này bị tan rã, ban bề trời Tứ Thiên Dương mới cho ra một hành tinh khác để thế chỗ trái đất Nam Diêm Phù Đề này như sau. 1. Đầu tiên, ban bề trời Tứ Thiên Dương điều khiển hành tinh lửa cho chui qua lỗ đen vũ trụ, đưa vào trung tâm sản xuất hành tinh, để hành tinh lửa này quay theo sự cuốn hút của điện từ âm dương. Khi nào hành tinh lửa này quay đạt chuẩn thì ban bề trời Tứ Thiên Dương. 2. Điều khiển hành tinh đất chịu nhiệt, chui vào lỗ đen vũ trụ, cho vào trung tâm sản xuất hành tinh, phủ bao hành tinh lửa lại. Khi đạt chuẩn cách nhiệt thì ban bề trời Tứ Thiên Dương. 3. Điều khiển hành tinh đất và các loại cát, chui vào lỗ đen vũ trụ cho vào trung tâm sản xuất hành tinh, rải đều trên mặt hành tinh chịu nhiệt này.
để làm sự sống cho muôn loài về sau, khi đạt chuẩn ban bệ trời tứ thiên dương. 4. Điều khiển hành tinh nước và muối chui vào lỗ đen vũ trụ, cho vào trung tâm sản xuất hành tinh, rải đều trên mặt hành tinh này, khi đạt chuẩn ban bệ trời tứ thiên dương. 5. Điều khiển hành tinh không khí chui vào lỗ đen vũ trụ, cho vào trung tâm sản xuất hành tinh, bao phủ hành tinh này lại để trở thành hành tinh đất, nước, gió, lửa và điện từ âm dương. Khi hành tinh tứ đại và điện từ âm dương này đạt chuẩn rồi, ban bệ trời tứ thiên dương. 6. Điều khiển hành tinh này ra ngoài trung tâm sản xuất hành tinh, đưa vào vòng hoàng đạo 1 của hệ mặt trời, để chịu quy luật sức hút âm dương và thời tiết của tam giới. Khi thời tiết đạt chuẩn, mưa đúng mùa, tức đạt chuẩn cho sự sống. Ban bề trời tứ thiên dương quan sát trong bụi không gian, có mảnh bụi nào thực vật còn sống, liền điều mảnh bụi đó vào hành tinh này. Khi nào bề mặt trái đất này thời tiết ổn định, 4 mùa rõ rệt, sự sống thực vật sinh sôi nảy nở được. Ban bề trời tứ thiên dương canh chừng các hành tinh tứ đại và điện từ âm dương chung quanh, xem hành tinh nào sắp bị loài người hủy diệt sự sống, mà có người muốn chạy thoát hành tinh này, thì ban bề trời tứ thiên dương điều khiển điện từ âm, phụ giúp hút những phi thuyền và số người này đến hành tinh mới này sinh sống, để làm thủy tổ loài người. Tuổi thọ của mỗi hành tinh là 10 tỷ năm, nhưng trong 10 tỷ năm này, nó bị loài người tranh giành hơn thua, sát hại nhau. Khi loài người bị tiêu diệt gần hết, hành tinh mang bệnh, loài người cứ hủy diệt như vậy 1 triệu lần. Sau cùng, hành tinh mới bị tan rã thành bụi không gian. Đức Phật lại dạy rõ: khi địa cầu này bị loài người hủy diệt sự sống gần hết, đồng nghĩa nhân quả luân hồi bị chậm lại, nên những trung ấm thân ở thời kỳ này bị khốn khổ vô cùng. Còn khi địa cầu bị tan rã ra, trung ấm thân phải di chuyển sang các hành tinh có sự sống khác ở tạm. Đợi khi nào hành tinh này hình thành trở lại thì mới trở về sống. Các ông biết rồi đó, không có nơi ở mà sang ở tạm nơi khác thì khổ sở còn gấp mấy ngàn lần. Đây là quy luật của thế giới này vậy. Như Lai thấy và biết rõ như vậy, nên dạy pháp môn Như Lai thanh tịnh thiền, để giúp cho loài người thoát ra ngoài luân hồi, để trở về với Phật giới, không còn bị sanh lão bệnh tử nữa. Như Lai vừa dạy công thức này không ai chịu nghe, mà nói Như Lai dạy đạo tà. Như Lai cũng cho các ông và hộ thế biết, khi loài người bắt đầu vào sống thời kỳ mạt thượng pháp rồi, trí khôn loài người rất thông minh, chia ra làm 3 nhóm. Nhóm 1, sản xuất vật chất cung phụng cho loài người rất dồi dào. Nhóm 2, sản xuất khí cụ để giết người hàng loạt. Nhóm 3, sản xuất dụng cụ và thuốc cứu người rất dễ. Vì loài người sử dụng cái tưởng, tham và ác, nên sinh ra tranh giành chém giết với nhau. Ai cũng muốn mình là cao hơn hết. Vì vậy mà loài người chạy đua, khí cụ lên đỉnh cao, rồi tự tiêu diệt với nhau. Nhờ trí khôn loài người lên cao, nên tập quyền ký này đến lúc phải công bố ra cho loài người hiểu. Nhờ vậy mà cường độ loài người tranh giành và chém giết với nhau được kìm hãm lại bớt, nên trái đất này được kéo dài tuổi thọ thêm đến đời mạt hạ pháp hay thêm nữa. Cũng nhờ trí khôn loài người lên cao, nên tập quyền ký này mới được người có trí khôn chấp nhận và tu tập. Người nào chịu tu tập pháp môn thanh tịnh thiền mới trở về Phật giới để tránh 2 thứ. 1 là sanh tử luân hồi,
hai là thảm họa khủng khiếp do loài người tạo ra, nhưng cũng không có bao nhiêu người biết mà thực hành. Vì sao? Vì có đến 3 nguyên nhân. Một là loài người tạo nghiệp quá nặng, không dám lại gần pháp môn này, thì làm sao biết mà tu tập. Hai là loài người bị dính vào vật chất quá nhiều, thì làm sao rời bỏ vật chất được. Ba là một số lớn loài người có lời thề với ai đó chưa được phá bỏ, thì làm sao lại gần pháp môn giải thoát này. Khi tập quyền ký được công bố ra, đồng nghĩa pháp môn Như Lai thanh tịnh thiền được trưng bày ra ánh sáng. Người nào muốn giải thoát ra ngoài sự cuốn hút của nhân quả luân hồi, thì chỉ cần có một niệm thật nhỏ như sau: tôi muốn giải thoát ra khỏi trần gian này. Sẽ có một vị Phật biết, phân thân đến người này, hướng dẫn người này tìm đến nơi có tập quyền ký của Như Lai truyền cho hậu thế. Nhờ vậy, giác ngộ được thông, giải thoát biết được rõ ràng. Như Lai nhắc lại, khi nào long nữ nhận được tập quyền ký này, cũng là lúc pháp môn Thiền Tông đã bắt đầu chuyển mình trải lại. Khi minh triết ngự trị đất rồng, pháp môn Như Lai thanh tịnh thiền này mới có nơi an trụ. Nhờ có nơi an trụ chánh thức, nên pháp môn thanh tịnh thiền này mới được âm thầm len lỏi trong đại chúng, sau đó được bùng lên. Khi pháp môn Thiền Tông học chánh thức được phép phổ biến công khai, cũng là lúc mê tín của con người mới xóa bỏ được. Tuy tín ngưỡng được sắp xếp đúng mức lại rồi, nhưng cũng không có bao nhiêu người hưởng được chân thật do pháp môn này mang lại. Vì sao vậy? Vì khi pháp môn Như Lai thanh tịnh thiền được phổ biến ra nhiều ngôn ngữ khác nhau, cũng là lúc loài người tranh giành danh lợi với nhau lên đỉnh cao, cũng là đến lúc trái đất này bị hủy diệt sự sống, gần hết theo chu kỳ của nó. Như Lai cũng dạy cho các ông rõ thêm, người chịu trách nhiệm phổ biến tập quyền ký này xin phép công bố ra không phải dễ. Vì sao? Vì có rất nhiều nguyên do. Nguyên do thứ nhất, tập quyền ký này nói lên tất cả sự thật nơi thế giới này. Nguyên do thứ hai, phá đi những mê tín dị đoan. Nguyên do thứ ba, trước nay loài người sống hoàn toàn cầu sinh và lại người khác. Hôm nay, tập quyền ký này được công bố ra, ai cũng biết, muốn giải thoát là tự mình thực hiện, thì có rất nhiều người bị mất quyền lợi. Cũng vì vậy mà có nhiều người ngăn cản. Đức Phật dạy thêm, Tập quyền ký này lần đầu xin công bố ra rất thuận lợi. Vì sao được như vậy? Vì vị vua nước này đạt được bí mật thanh tịnh thiền, nên nhà vua hiểu rất rõ về pháp môn Như Lai thanh tịnh thiền này. Cho nên khi tổ Thiền Tông xin phép phổ biến ra, vị vua chấp nhận ngay và đề cử quan phụ trách văn hóa và tôn giáo của quốc gia, cũng như các quan địa phương đến dự lễ công bố. Còn khi tập quyền ký này xin công bố ra lần thứ hai, cũng là lần sau cùng, bị vô vàn trở ngại. Vì sao? Vì tập quyền ký xin công bố lần thứ hai, loài người đã văn minh lên rất cao, vật chất rất dồi dào, nên ai cũng sống vì vật chất, nên tập quyền ký này khó mà công bố ra được. Đức Phật lại dạy rõ thêm, con người ai cũng sống với cái ngã chấp của mình, nên bất cứ ai nói ngoài sự hiểu biết của họ là họ phản bác ngay. Vì vậy vào đời mạt thượng pháp, người nào nắm được tập quyền ký này phải thật là thận trọng. Khi tập quyền ký này được công bố ra, thì loài người được 4 cái lợi rất lớn. Một là mê tín được giảm 50%, hai là dị đoan hoàn toàn được xóa sạch, ba là đường giác ngộ được phơi bày ra, bốn là đường giải thoát được mở cửa rõ ràng. Có một cái được lớn nhất của con người là ai cũng là người trí thức cao dậy.
Các ấn phẩm cùng tác giả đã xuất bản. Quyển 1. Tu theo pháp môn nào của đạo Phật dễ giác ngộ? Nhà xuất bản Tôn giáo. Quyển 2. Những câu hỏi về Thiền tông. Nhà xuất bản Hồng Đức. Quyển 3. Hành đúng lời Phật dạy chắc chắn được giải thoát. Nhà xuất bản Tôn giáo năm 2015. Quyển 4. Những câu hỏi về Thiền tông. Nhà xuất bản Tôn giáo. Quyển 5. Khai thị Thiền tông. Nhà xuất bản Tôn giáo. Quyển 6. Huyền ký của Đức Phật và những vị ngộ thiền. Nhà xuất bản Tôn giáo. Quyển 7. Đức Phật dạy tu Thiền tông. Nhà xuất bản Tôn giáo Hà Nội năm 2012. Quyển 8. Cuộc đời và ngộ đạo của 36 vị tổ sư Thiền tông Ấn Độ, Trung Hoa, Việt Nam. Nhà xuất bản Tôn giáo Hà Nội năm 2013. Quyển 9. Sách trắng Thiền tông. Đức Phật dạy 8 phần tuyệt mật truyền theo dòng Thiền tông. Nhà xuất bản Hồng Đức.